Thui chặt. Tối này. Nó đi thui à? Kỳ à? Ủa? Rồi đó em chỉnh cho. Đúng rồi. Rồi sáng rồi. Chào cô chú hết nha cô chú. Chúc cô chú buổi tối bình an, tinh tấn tu học, gia đạo bình an, cầu gì được đó hết nha. Chào cô chú. Tại sao mình bị gì chị? Đầu tiên vô like là Yến sẽ gieo duyên kể chuyện nhân quả với cách tu học trổ phước. Đúng sai mấy câu hồi hướng của cô chú nha. Rồi xong hỏi Yến mới gì trời. Rồi đi. Con mới kể chuyện, con mới coi bình luận của chú sau nha. Rồi cô chú nghe rõ hết không cô chú? Nghe rõ hết rồi ha. Mấy trang cũ Quỳnh Yến của Tây Ninh của em, từ Quỳnh Yến mấy trang cũ của em là bị sập hết rồi cô chú. Tụi nó phá, tụi nó thuê người phá trang Yến là đang report trang Yến, nhà mạng đang phá. Nên là tạm thời cứ để mấy trang đó vậy đi. Giờ cô chú cứ trang Facebook nào mở thì cô chú theo dõi được thì theo dõi, còn không được thì cứ vô YouTube Quỳnh Yến hết nha. YouTube thì cái không mất đâu. Yến sẽ gieo duyên những câu chuyện nhân quả bổ ích cho cô chú nha, và cách tu học cô chú bị lầm đường lạc lối và hay bị trổ nghiệp ha. Rồi chào chú hết nha. Không chị, Yến không có like bên top mấy đứa sàm vô Yến làm Yến trả lời để nào xét xử xong nè Yến đăng mấy idol nó lên mạng rồi nó mới quê Yến mới lên top Yến like lại, như vậy Yến làm Yến like đó, không cãi với mấy người cùng. Rồi giờ Yến giao duyên với cô chú nha. Rồi cảm ơn cô chú. Yến sẽ kể những trích những bài trổ phước và những câu hỏi hay ý nghĩa về nhân quả Phật pháp của các cô chú gieo duyên với Yến. Cái nào hay Yến lựa lại Yến gieo duyên với cô chú lại nha. Rồi chào cô chú hết nha. Hỏi chị Yến, vợ chồng của em lúc trước làm ăn cũng khấm khá, có làm rất nhiều trang trại. Trước đợt dịch Covid, vợ chồng em đã làm ăn cũng rất là suôn sẻ. Sau hậu Covid, bắt đầu vợ chồng em làm ăn thất thoát xuống và đã đổ nợ 20 tỷ. Sau khi biết chị, gần đây vợ chồng em có tu học, nhưng chồng em vẫn còn chăn nuôi ếch để cung cấp cho nhà vườn. Thôi đừng đóng, anh đóng lại ngợp lắm, đóng lại gió không vô ngợp chứ, mở đi, kéo khỏi đi, mở đi ngợp lắm, ở trong nhà còn đốt nhang rồi, mở ra. Mưa đóng, không mưa đóng chi. Hiện tại em có tu học theo chị nhưng vẫn còn nợ.
Từ khi Covid qua rồi, vợ chồng em đã đổ nợ 20 tỷ. Bây giờ làm đâu thất bại đó. Trước Covid vợ chồng em cũng chăn nuôi gà, nuôi cá, nuôi ếch. Bây giờ sau hậu Covid vợ chồng em cũng chăn nuôi như vậy, nhưng làm đâu thất bại đó hoàn toàn. Hiện giờ tụi em đang ôm số nợ lên 20 tỷ. Chị cho em biết nhân quả gì mà tại sao tụi em trước đó vẫn chăn nuôi nhưng vẫn khá giả, nhưng sau hậu Covid tụi em lại đổ nợ nhưng vẫn chăn nuôi như vậy, y như công việc cũ, nhưng tụi em lại đổ ra 20 tỷ. Từ lúc đó tới bây giờ vợ chồng em chỉ cần làm tới cái gì là banh cái đó, nợ tứ văn. Vậy loại báo ứng của tụi em là như thế nào? Yến giao duyên câu chuyện này ha. Rất nhiều cô chú sẽ bị trùng duyên vô, giống như cái cặp vợ chồng chị này hỏi Yến là tại sao tôi có làm nghề sai nhân quả, sắc xanh chăn nuôi cho dai ghi đề, làm nghề mua gian bán lận, hoặc là những nghề không lương thiện bất thiện vân vân. Tại sao trong lúc tôi làm một thời gian rất dài không trổ nghiệp, nhưng bây giờ lại trổ nghiệp? Và tại sao nếu tôi ác lúc đầu khởi nghiệp lên tôi không suy sụp, mà sau khi tôi làm một thời gian lại là mất phước từ từ? Thì Yến trả lời ha. Những người đời này chúng ta lưng hồi lên gọi là sống cỡ kiếp người này, mà cô chú á, làm đâu tháng đó, giàu sang phú quý, bất kể công việc gì, bất thiện, chăn nuôi, sắc xanh cho dai ghi đề, ăn tiền xương máu bá tánh, hoặc là làm những nghề cho dai nặng lãi vân vân. Ngay cả những nghề ma mị thầy bà phép tắc luôn, những nghề sai từ bên luật cho tới bên đời luôn, nhân quả cho tới luật pháp luôn. Nhưng chúng ta vẫn trơn tru suôn sẻ thuận lợi. Đây không phải là ông trời không có mắt. Đây là những loại phước báo đời trước cô chú đã từng tích lũy hành thiện, mót giác từ tiền kiếp vị lai đời quá khứ kiếp nào đó, dư sót lợi của hiện thời. Nên đời này khi cô chú lưng hồi lên, cô chú sẽ là có thể nói làm chơi ăn thiệt, và chính xác là phước báo này của đời trước vị lai còn sát lợi nha. Trường hợp có người họ làm tới 10 năm họ hết phước, bắt đầu họ tán gia bại sản. Có người họ làm cỡ tầm 1 tới 2 năm cũng sẽ tán gia bại sản. Có người làm tới ngày họ già đi, bắt đầu nó trổ nghiệp lên là thân tàn ma dại, nhà tan cửa nát, con cái biêu đứng. Nhất là họ không có người nuôi dưỡng hậu về sau và không có nhà cửa để ở. Rất là kinh khủng. Vì suốt thời gian đầu thai lên kiếp này của người này đã thọ hưởng hết và đốt hết phước báo của kiếp trước, nên đời này khi chúng ta lưng hồi lên, chúng ta may mắn hơn người khác, giàu sang, cơm no áo ấm, quyền cao chức trọng, thông minh, đẹp đẽ, trí tuệ gì đó vân vân. Đó là một phước báo rất là khó tìm, và trong một đời quá khứ nào đó cô chú đã tu hành khổ hạnh rất cực khổ, thì cô chú hãy nên trân quý. Đừng bao giờ nghĩ nó sẽ tồn tại theo chúng ta mãi mãi, không bao giờ có điều đó. Phước báo sẽ mất và xài nhanh hơn cả tiền bạc. Vì tiền bạc cô chú bỏ trong tài khoản, bỏ trong nhà kho, bỏ trong bóp, bỏ trong nhà mình, cô chú còn biết cái giá cố định nó là bao nhiêu. Hôm nay tôi bỏ vô 30 triệu, tháng này tôi xài hết 10 triệu là tôi còn 20, tháng sau tôi xài 10 triệu nữa là tôi còn 10 triệu, tháng thứ 3 tôi xài hết nữa là tôi đã sạch 30 triệu. Nhưng phước đức chúng ta không nhìn thấy. Chúng ta sẽ thấy được sự giàu sang hưng thịnh đề huề, con cái nhà cửa, sự nghiệp chúng ta hay nghĩ là hên và khôn, và chúng ta không bao giờ biết gầy dựng được. Từ tâm thân khẩu ý chúng ta, lời nói hay hành động, chúng ta đều cho là chúng ta một tay che trời được, thì phước sẽ xài rất là nhanh. Nhưng ngược lại, phước nó nằm trong thế giới vô hình, không có hình tướng và không nắm được, nên từ chỗ đó chúng ta xài phước rất là nhanh. Ở trong quê của Yến có cái câu dân gian như thế này: trời cho thì không thấy, nhưng trời lấy thì không có hay. Thì đó là giống như trường hợp nãy giờ. Khi chúng ta hưng thịnh giàu sang phước báo, chúng ta hay nghĩ là hên và khôn. Đa số hay nói là khôn, đúng không? Tôi khôn lắm, tôi mới là giàu sang phú quý hơn anh chị ABC đấy. Nhưng Yến nói với cô chú á, đây là phước báo dư thừa từ đời quá khứ vị lai, chứ không phải là khôn hay là ngu. Có nhiều người họ sanh ra trong một gia đình cực kỳ giàu sang, nhưng họ vẫn là ngu, hèn và đần độn.
y như họ bị thiểu năng vậy đó, thiểu năng trí tuệ. Đâu cần có trí khôn đâu, họ vẫn sướng, vẫn cơm ăn, cơm no áo mặc, người bưng kẻ hầu vân vân. Đó là người đó trong đời trước họ với chủ gia nhà đó, tức nghĩa đứa con này với gia đình giàu sang đó, đời trước cái đứa con này nó đã dùng công việc bất thiện, có thể lấy mạng người khác, ăn mồ hôi xương máu người khác để nuôi cha mẹ của người đó, kiếp đó tái sinh luân hồi lại. Sau khi thọ địa ngục ở trần gian, ở dưới địa ngục xong luân hồi lên, cái người chủ chốt làm những việc sai nhân quả để nuôi hết gia đình, thì bây giờ nó sẽ luân hồi lại. Người đó sẽ là ỉa tray đáy dầm, nằm yên bất động đó, để cho những cái người được thọ hưởng ơn nghĩa từ quá khứ ở nhà ăn những đồng tiền bất thiện đó, kiếp này đời này sẽ làm thân trâu ngựa trả lợi cho chủ nợ kiếp trước. Đó là quy định tự nhiên của lực nhân quả báo ứng, nó có dòng xoay tròn. Rồi kế nữa, những người mà khi đời này chúng ta làm ăn giàu sang phú quý, danh nhân, nhà cao cửa rộng, trí tuệ hoặc là quan quyền chức phận, đây không gọi là hên, cũng không gọi là khôn. Vạn sự đều theo sự định mệnh an bài của tạo hóa và của nhân duyên, gọi là phước phần của bản thân mình kiếp trước còn sót và dư thừa lại. Câu chuyện của chị này, trước khi chưa tới dịch Covid, hai vợ chồng dẫn chăn nuôi cá, nuôi ếch, nuôi gà, làm ăn suôn sẻ. Đó là phước anh chị đời trước và đang tạo nghiệp chưa có hết phước nha. Nếu cỡ dịch Covid có đến hay không đến và anh chị có tu hay không tu thì anh chị cũng sẽ xài phước rất là nhanh. Vì cái công việc của chúng ta là công việc sát sanh, chăn nuôi đồ tể. Các trang trại thì thường chúng ta sẽ chăn nuôi, cung cấp cho các lái chài mới đem về bán ra cho các tiểu thương bắt đầu mới mẫu xẻ bán ra cho các người ngồi ở ngoài chợ, các buôn lái vân vân. Thì mỗi một người nó có một dòng xoay nhân quả từng đợt và cá nhân sẽ thọ hưởng riêng ha. Thì Yến nói sau khi hậu Covid đến, gia đình này bắt đầu là làm ăn thất bát. Kế nữa, khi bắt đầu hết dịch Covid, chị nói chị cũng làm ăn y như vậy, cũng là nghề chăn nuôi ếch, cá và gà. Nhưng ngược lại càng làm càng nát, làm tới đâu nát tới đó, dạ đổ ra tới 20 tỷ nha. Thì đây gọi là cạn phước chứ không gọi là xui. Chị này đang nói với hình thức là bị xui. Nhưng Yến nói nếu cô chú có tu học hay không có tu học, cô chú đã có làm nghề sai nhân quả đều có báo ứng. Đừng đổ thừa xui hay hên, sẽ có đến thôi nha. Kế nữa, khi tu học là chúng ta ngừng nghiệp, không được tiếp tục làm công việc bất thiện dù lời nói hay hành động. Tâm thân khẩu ý chúng ta phải phối hợp đi chung với nhau. Tâm là cái lương tâm mình đó, thân là tay chân mình mẩy mình, khẩu là cái miệng, ý là cái đầu của mình. Tâm thân khẩu ý chúng ta phải phối hợp cho nó nhịp nhàng, để cho nó có nhiều người á, cái miệng họ nói rất là tốt là cái khẩu á, nhưng cái đầu họ rất là ác. Các bạn chưa có phối hợp được thì các bạn là lừa người chứ không lừa trời Phật và không lừa được vô duyên nhân quả. Nên Yến cần cô chú là tu học chúng ta phải cần có phối hợp nhịp nhàng, tâm thân khẩu ý đi chung hết nha. Cái bụng mình á ghét người đó, muốn hại người đó, nhưng lúc nào cũng nói lời qua mỹ và làm như kiểu là mình là người mang ơn nghĩa tới người khác. Cái đó là các bạn cũng đang là lừa thần lừa Phật. Những người này họ rất là thâm độc. Thì Yến nói khi tu học chúng ta cần phải là từ lời nói, hành động, suy nghĩ nó cần chân chính. Không làm việc lớn cũng được, không cần hô hào cũng được, không phô trương cũng được, nhưng mà phải chân chính là được. Và nhất là chúng ta phải hiểu, làm một người tốt nó cực kỳ là khó, nhưng làm một người ác nó cực kỳ là dễ lắm, dễ dàng. Suy nghĩ hành động một ý niệm thôi nó sẽ sanh ra một cái nghiệp chướng này. Thí dụ như giờ y như mấy hôm nay Yến coi lướt trên mạng, những người tu học mà đọc dăm ba bài kinh rồi bán hàng bầu chai, bán sâu chuỗi, bán hàng online, bùa ngải Phật tắc, tụi nó cũng dựa vô drama Yến dậy sống. Nhưng mấy lúc trước thì Yến còn bận tâm, chứ lúc này Yến không bận tâm. Mỗi lần suy nghĩ về Yến niệm Ngài Địa Tạng, Nam Mô Địa Tạng Vương Bồ Tát vài trăm câu, hoặc là có khi đọc một phẩm kinh, hoặc là 100 bài chú đại bi. Xin cho con chân chính tu học, nguyện cho con là tự sửa bản thân và độ được nhiều người khác, không nhìn vô người khác hơn hay thua, và người đó giỏi hay là
sai là Yến không có nhìn mấy người đó. Còn nếu chúng ta mà tu học, chúng ta luôn là cái miệng nói một đằng, cái đầu suy nghĩ một ngã, dạ cái bụng chúng ta làm một việc thì phước nó cũng không có. Nên Yến nói chị này dù tu học nhưng chị Yến quên là hôm qua chị nói với Yến là tu học mấy tháng rồi Yến quên rồi. Nhưng Yến nói chị nói từ ngày tu học với Yến tới giờ chắc cũng gần 1 năm. Dù đã xoay sở được nhưng mà chưa trả hết, tức nghĩa là đã an lòng các chủ nợ nhưng mà chưa trả hết, vì 20 tỷ số nợ này nó rất là lớn, nó kinh khủng. Nhưng chị lại hỏi tại sao từ ngày em tu học tới giờ chồng em vẫn nuôi cá, nuôi ếch và nuôi gà nhưng em vẫn chưa có trả hết nợ nần, bạn có ngừng nghiệp đâu nha. Vậy Yến nói Yến không biết bạn chăn nuôi cái nghề này trước khi gặp Yến là bao nhiêu năm, và trong bao nhiêu năm đó cô chú đã sát sanh bao nhiêu con vật. Chúng ta tu ngày bữa làm gì hết. Chị này tu kiếp này chưa chắc là hết. Yến khẳng định một câu với cô chú, người này tu học kiếp này nó ngừng nghiệp và cố gắng buông ác thành thiện, tạo nhiều cái giữ giới để tạo nhiều phước duyên, và nhiều kiếp về vị lai sau chỉ còn trả nghiệp tiếp, hai vợ chồng chỉ còn trả nghiệp tiếp, chứ không nằm ở góc độ là một kiếp này mà tu hết tất cả loại nghiệp là không có. Vì nghiệp người này nó rất là nhiều chứ không phải là ít. Nhưng khi đời này chúng ta tu học, phước có và chúng ta có đọc kinh giữ giới vân vân, có hành thiện, thì luân hồi lại đời sau những chủ nợ, những cái con vật chúng ta sát sanh nó sẽ luân hồi, nó kiếm chúng ta. Nhưng mà 10 phần nó chỉ còn báo ứng có 1-2 phần thôi. Thay vì đời này chúng ta cứ cung cấp con vật cho các lò mổ tiểu thương phanh thây xẻ thịt, giặt cổ nhổ lông gì đó vân vân, nhưng đời sau á cô chú á, thay vì đời này chúng ta sát sanh là 1000 con bò trong, đời sau luân hồi cô chú phải gặp 1000 chủ mạng, chủ đòi nợ mạng, người lại cắn xé giật hoặc là chửi mắng đấm đá gì đó vân vân. Nhưng do đời này chúng ta có đọc kinh giữ giới, mất rồi xuống địa ngục chúng ta cũng giảm được cái mức hành hạ ở dưới. Và sau khi luân hồi 1000 cái chủ nợ đó có thể gặp, nhưng mà họ không còn cấu xé đánh đập hay là làm chúng ta thân kêu bằng gì thịt nát xương tan nữa, nhưng họ chỉ là kéo nhau lại để chửi mắng, hoặc là họ hùa nhau vô một trận đó để họ sỉ giả mình, là nó có thật. Tức nghĩa là tu là để chúng ta trả nghiệp và chúng ta đối diện, chứ còn nói tu mà để thoát toàn tập hoặc là cứ lấy mạng người ta, cứ làm sai nhân quả ngồi xuống tu học là chúng ta sẽ nhá hào quang ra, Bồ Tát sẽ che chở chúng ta vân vân. Cái đó là chúng ta bị mê tín và tôn sùng. Nói vậy thì thôi vậy bữa nay tôi lấy mạng anh đó, ngày mai tôi tu, cái ngày mốt Bồ Tát độ, cái bữa kia cái tôi ghét bà đó nữa, cái tôi làm tiếp, thì chúng ta không có lực sám hối và chúng ta không cảnh tỉnh được bản thân nghe. Nên Yến nói cô chú, vợ chồng chị này á bây giờ đã tu học theo Yến 1 năm, Yến nhớ hình như là năm hay gì đó, mà những con nợ nó đã ngừng lại, nó không có làm khó làm dễ nữa, coi như là cũng có phước báo. Còn nói mà trong một kiếp này mà anh chị mà trả hết nợ của kiếp này tạo ra chăn nuôi các trang trại, mà nói hết là Yến nói không có hết. Yến nói hết là Yến nói dốc á nha. Yến không giống những người khác mà cô chú á, cứ làm bao nhiêu chuyện ác, chiều tắm rửa sạch sẽ phát lên cái áo màu sòng hoặc là ngồi xuống gõ mõ tụng kinh là cô chú buông gọi là gì, tiêu trừ nghiệp chướng về thế giới Tây Phương Cực Lạc. Những người nào giảng như vậy là cô chú đang ma mị trần gian, làm cho bá tánh không hiểu được báo ứng là gì, nhân quả là gì, tổn mạng con người con vật nó sẽ đau đớn và nó tổn thương tới cỡ nào. Đâu phải buổi sáng mình làm ác, buổi chiều mình đọc kinh cái mình quề vốn mai làm nữa. Cái đó không gọi là sám hối, mà cái đó là chúng ta mua chuộc nhân quả và luồn lách nhân quả nha. Nên Yến nói, Yến giải thích câu chuyện của vợ chồng chị này. Đời trước có tạo dựng công đức rất lớn nên đời này giàu sang phú quý, nhưng bắt đầu khi cạn phước trùng duyên vô làm ăn thất bát, bây giờ vẫn làm y như nghề cũ, các trang trại nhưng đã đổ ra 20 tỷ, hoàn toàn không có hướng xoay chuyển. Thì là nếu đời trước vợ chồng anh chị này số phước 20 tỷ này là đời trước công đức cúng dường, có hành thiện giúp cho bà con nghèo hay xây chùa tạc tượng gì đó, đây là công đức cúng dường. Nhưng nếu cô chú không biết đọc kinh giữ giới thì đời sau cô chú luân hồi, cô chú sẽ không có sự là giác ngộ và có sự chân chính tu học. Khi chúng ta chỉ lo tập trung làm việc thiện, chúng ta sẽ giàu sang. Thì khi giàu sang không có đọc kinh giữ giới thì không có khai mở được trí tuệ, các giới gì chúng ta cũng phạm vô hết. Thì Yến nói thí dụ đời này Yến đi giật chồng là lừa gạt bá tánh lấy tiền thiên hạ 20 tỷ, 2 tỷ thôi, 2 tỷ. Yến lấy 2 tỷ đó ra bắt đầu Yến ăn 1 tỷ, còn tỷ đó Yến đi cúng dường.
Yến đi cúng dường, Yến làm việc thiện gì đó vân vân, xong đời sau lên nó có báo ứng liền. Đừng có nghĩ huề vốn nha, nếu huề vốn thì không có thiên đường địa ngục, vì trong cảnh giới nhân quả là tối cao nhất. Nhân quả là không bỏ sót một hạt bụi, chứ đừng có nói là một cái mảy may cái nghiệp chướng gì hết. Thì khi luân hồi lên á, đời trước á, Yến có lừa gạt bá tánh, ăn tiền mồ hôi xương máu, hoặc Yến đi ma mị chồng của ai đó, Yến lấy 2 tỷ đó ra, Yến chỉ tính là Yến ma mị một người khác, giật chồng người khác để lấy tiền người khác, lấy tiền của chồng người ta 2 tỷ, 1 tỷ Yến làm từ thiện xây chùa tạc tượng. Đời sau lên Yến giàu nha cô chú. 1 tỷ này có thể đời sau Yến nhân rộng ra rất lớn, gấp lên 10 hoặc 100 lần. Nhưng ngược lại, cái người vợ chồng, nhất là người vợ của người tình Yến kiếp đó, mà Yến giật chồng người ta, Yến lấy tiền 2 tỷ đó, thì đời sau người đó, một là chồng của Yến kiếp sau sẽ quýnh Yến lên bờ xuống ruộng, phá nhà phá của, hoặc nghiện ngập rượu chè be bét. 2, người đó sẽ trở thành đứa con của Yến, pháp lực, nghiện ngập, lì lợm vân vân, cái gì nó cũng dính vô. Yến sống với chồng hoặc đứa con đó là chủ nợ kiếp trước Yến đã vay. Giàu thì có giàu đó, nhưng mà Yến sẽ sống trong nước mắt đau khổ, hoặc là trả bằng mồ hôi xương máu qua từng ngày tháng năm dài cho tới ngày Yến nhắm mắt. Thì chúng ta hay nói ủa bà nó giàu quá sao bà khổ dữ ta, có nhân có quả hết chứ. Nên Yến nói cô chú, Yến khuyến khích cô chú rất nhiều, nghèo khỏi làm từ thiện, hãy ráng đọc kinh giữ giới, để cái phước giữ giới và đọc kinh khai mở trí tuệ. Từ đời này cho tới nhiều vị lai đời sau, cô chú sẽ là không có sự là trả báo một cách vô nghĩa nha. Có nhiều người họ trả báo đến nỗi mà họ còn không biết nghiệp ở đâu đến. Rồi có những người họ không phải là quả báo của đời trước, nó là quả báo của đời này luôn. Đời này lên là đáng lẽ là nhận được 20 tỷ đó, làm ăn đời trước mình cúng dường đi, thí dụ vậy. Đời này lên mình giàu sang phú quý. Vừa lên đầu thai kiếp này từ trẻ tới năm 30 tuổi thôi, làm nghề chăn nuôi sát sanh. Rồi xong 2 chồng ung thư hết trơn, 20 tỷ đó trị không hết bệnh ung thư nữa, ngủm. Còn mấy đứa con toàn là phá gia chi tử không. Thay vì cái 20 tỷ đó, cô chú chỉ cần lên đầu thai làm ăn lương thiện chứ, tiền sẽ đẻ ra tiền, và không bao giờ bị tổn mạng, tổn tài, tổn giận gì hết vân vân. Nên là phước và nhân quả nó đi tới 2-3 đời, nên gọi là nhân quả 3 đời chứ không phải chỉ thấy trước mặt nha. Nên Yến khuyến khích cô chú, hiện giờ ai đang giàu sang phú quý, hãy nên biết ơn đời trước chúng ta đã khổ hạnh tu hành rồi, thì hãy ráng trân trọng. Dù là hạt cơm, cái quần, cái áo, mạnh khỏe hơn người khác, bình an hơn người khác, thông minh hơn người khác, đẹp hơn người khác, trí tuệ hơn người khác, lời nói có quyền lực hơn người khác, là cô chú coi như là đã thắng thù hơn người khác cả một đoạn đường đời. Có người luân hồi lên nghèo, cơm không đủ ăn, quần không đủ mặc. Có người lên vợ chồng đánh đập thôi ở, quýnh trầy da tróc vải. Có người con cái lì lợm, bất hiếu, đánh đập luôn cả cha mẹ. Có người tán gia bại sản, có người bệnh thập tử nhất sinh, có người sẽ dính vô hết 5 loại nghiệp Yến đưa ra luôn. Thì cô chú tưởng tượng người này là nghiệp như thế nào. Là nghiệp người này đời trước rất lớn rộng. Còn chúng ta không nổi tiếng nhưng chúng ta khỏe mạnh là ngon hơn người khác nha. Chúng ta không giàu sang nhưng vợ chồng hạnh phúc là chúng ta đã có phước báo hơn người khác. Chúng ta không giàu sang nhưng con cái chúng ta ngoan hiền, vợ chồng hạnh phúc là chúng ta đã bình an hơn người khác. Chúng ta ăn cơm uống nước chúng ta khỏe mạnh, nhưng mà chúng ta làm tiền ngày nào là ăn hết ngày đó, thì chúng ta cũng may mắn hơn người khác nha. Còn có những người á, họ một cái hơi thở mà thôi họ ung thư đó chú, họ ung thư với những căn bệnh lạ mà bác sĩ bó tay chỉ uống thuốc cầm cự qua ngày, thì những điều này đối với họ rất xa xỉ, nó giống như đi lên trên trời vậy, kiếm không có ra nha. Còn khi chúng ta có và thọ ơn rồi, chúng ta hãy nên trân trọng nó, chứ đừng có tìm những cái chuyện quá xa vời. Có người á, mình không nói là mình sống theo cái hướng lùi, mình sống theo cái hướng là tiến tới, nhưng đừng vì cái sự mưu cầu tiến tới nó nằm ngoài cái khả năng và ngoài cái trí thông minh và cái tài năng của mình mà chúng ta làm những việc bất thiện. Thí dụ như là cái khả năng của Yến là đi làm xí nghiệp, một tháng chỉ có 6 triệu thôi nha, là Yến yếu ớt, Yến làm tháng 6 triệu. Nhưng Yến làm bắt đầu là Yến thuần thạo, tuy Yến làm không có sức lực nhưng Yến làm thuần thạo, thì Yến tăng lương lên, nó tăng sản lượng. Yến làm mấy năm Yến lên được 10 triệu. Đây một việc kỳ tích đó với Yến. Yến mơ Yến cũng không nghĩ ra. Thay vì Yến bệnh đau eo uột nằm nhà không ai mướn hết. Nhưng ngược lại người tham họ không bao giờ thấy đủ. 10 triệu về không đủ nha các cô chú, họ sẽ nghĩ điều khác. Bà kia ở gần nhà mình bà ăn bớ không mà bà đi cặp ông kia, hoặc bà đi đào mỏ người nào đó, một tháng được 40-50 triệu thôi, mình bắt trước bà. Rồi bắt trước rồi người ta
quýnh gan xong bắt đầu là có khi gãy tay gãy chân nằm bệnh viện, rồi bệnh thập tử nhất sinh, còn mắc cỡ quá đủ thứ chuyện trên đời. Cái đó là người tham cầu. Nên Yến nói với chú, tu học là chúng ta hãy nhớ, đầu tiên là chân chính lương thiện, kế nữa là sống chậm, ba nữa là hãy nhìn theo khả năng của mình mà phát huy tài năng, chứ không được tham cầu. Có rất nhiều người họ tham cầu. Tài năng của mình nó chỉ nằm ở cái góc độ là giới hạn, nhưng chúng ta nghĩ là vô giới hạn, thì các bạn đó là tự chúng ta đang dẫn chúng ta vô một lối cục. Như vợ chồng chị này, khi phước báo tu học đã trổ rồi 20 tỷ, nợ nần ti trả không hết, nhưng đã làm an lòng các con nợ. Nó không có rối loạn, nó tranh chấp thư kiện, hoặc nó không có đến nhà để mà hằng học nữa. Nhưng chị lại lo lắng là không biết đời này có tu trả hết hay không, thì nói không là không nha. Vì nếu các bạn nghĩ quá đơn giản, nửa đời người các bạn, hoặc 5 năm, 10 năm, các bạn làm bao nhiêu việc sai nhân quả, các bạn chỉ ngồi tu 1-2 năm mà các bạn nói về vốn hết, cái chuyện này không thể nha. Nên cô chú hãy nhớ, bây giờ có cơ hội ngồi xuống tu học, đọc kinh ít đọc kinh nhiều gì cũng được, nhưng hãy ráng giữ giới và ráng tạo nhiều phước duyên. Vì một khi chúng ta đã làm nghiệp mà chúng ta ngồi xuống tu học rất là khó. Giống như là cái tay chúng ta có vết thương lành lặn như thế này là khỏe là nghe, ngon lành rồi đó, muốn lặt, muốn bẻ, muốn làm gì cũng được. Nhưng một khi tay chúng ta có vết thương, thí dụ một vết dài, dù nó lành cỡ nào, nhưng thí dụ cần có thời gian lành rất đau. Nhưng ngược lại, trái gió trở trời, vết thương này cũng sẽ đau. Và tay chúng ta nó có cái thẹo thì nó cũng không có đẹp đẽ gì. Tu hành cũng giống như vậy, hãy tạo cho mình một phiên diện hoàn hảo. Đừng để tới khi sức mẻ rồi mới chịu ngồi xuống tu nha. Sức mẻ ngồi xuống tu khó dữ lắm nha cô chú. Rồi thì Yến khuyến khích như vậy để Yến nói cô chú là những người nào đang làm ăn khá giả, giàu sang, trơn tru, thuận bờm xuôi gió, đầu tiên là chính xác 100%, đó là phước đức của cô chú trong đời kiếp trước là chuẩn 100%. Và đời kiếp này cô chú có phước nữa là cần nên sống tốt nữa, để cái đức này nó mới duy trì và lâu dài. Vì phước báo nó là vô hình, không thấy được nó, nên chúng ta xài rất là nhanh, và chúng ta sẽ là bị quan tưởng rất là nhiều. Tiền trước mắt, vật chất cái gì nó có hình tướng chúng ta còn dễ phân biệt. Còn phước báo và quả báo nó vô hình, nó mất thì nó đến, nó mất thì nó đi. Chúng ta không bao giờ mà có một vật gì có thể cản nó lại được hết nha. Nên Yến khuyến khích cô chú. Nhiều người nói công việc chăn nuôi, sát sanh gì đó vân vân, nó phù hợp để cung cấp cho những người ăn uống hay là sinh sống mưu sinh gì đó, thì Yến không có nói hết. Tại vì đây là dùng cho những người chúng ta chưa trổ nghiệp. Và Yến nói cô chú nếu chúng ta một khi đã trổ nghiệp rồi, chúng ta mới thấm nhân quả là như thế nào nha. Còn thêm một điều nữa, thuận theo nhân quả, khi chúng ta hại người hại vật thì chúng ta đều có báo ứng, chứ không phải là tôi nghèo quá giờ tôi bắt buộc tôi phải đi chăn nuôi thì các bạn trổ nghiệp. Cái đó là phải chấp nhận rồi, chứ không đổ thừa. Nhưng Yến thấy hôm qua tới giờ có nhiều tin nhắn tàn của chú đổ thừa không? Bữa nay tin nhắn đổ thừa rất nhiều. Nên Yến hồi trưa Yến mới đăng một bài lên trên mạng của Yến để Yến giao duyên với cô chú là tu học trổ phước để làm gì. Đây là khi sáng mở ra điện thoại Yến thấy rất nhiều tin nhắn đọc kinh 6 tháng, 1 năm rưỡi, trổ phước hết rồi, nhưng các bạn lại là đổ thừa. Thì giờ Yến qua câu chuyện tu học mà đổ thừa cho cô chú nghe. Hôm nay Yến nhận Yến nói tổng đi ha. Chị thì nói Yến là em đọc kinh chú Đại Bi được 7 tháng trổ phước rồi, hai vợ chồng làm ăn khá giả rồi, nhưng bắt đầu tự nhiên là chồng em nó chơi cờ bạc lại, hoặc là nó có ghi đề lại. Chỉ còn nói Yến là ghi để có tiền để sinh sống nữa, thì Yến cũng là không phải là Yến không biết cách trả lời đâu, nhưng Yến nản là Yến không muốn nói. Yến nói tùy duyên nha, tùy duyên là Yến đã hướng rất nhiều và đã tu học Yến 7 tháng rồi mà còn nói vậy nữa thì thôi Yến cũng không có biết nói gì nữa hết. Rồi người thì hai vợ chồng em tu học, chồng em không có tu học, mà chồng em là thuận thảo hạnh phúc được 1 năm rồi. Trước khi chưa tu học hai chồng em cũng gây lộn dữ lắm, chồng em làm lấy tiền riêng. Sau khi tu học
nửa năm là chồng em đem tiền về đưa cho em cất giữ và không có chơi bời nữa. Nhưng gần đây 2-3 ngày chồng em đó là có đi hát hò karaoke trai gái bên ngoài với những bạn làm chung. Em nản quá, là 2 trường hợp rồi đúng không, còn trường hợp nữa. Em đọc kinh cho con của em là chí mua Phật chí thú làm ăn ngoan hiền đạo đức, thì con em xưa giờ là nó làm nó đem nợ vậy không, em trả là rất nhiều lần. Nhưng mà em đọc kinh theo chị là gần 1 năm là trổ phước, 2 năm nay là con em bước qua năm thứ 2 tới giờ là con em làm đem tiền về. Nhưng mà 2 tháng trở lại đây thì con em lại là chơi cờ bạc trên mạng đỏ đen, làm cho em phải chi tiền túi ra 4-50 triệu để trả. Em nản quá. Yến chỉ nói tổng thôi là 3 câu chuyện này thì cô chú sẽ bị gặp trùng duyên vô cái này rất là nhiều, thì nói như vậy. Trong cuộc sống của chúng ta đó là chúng ta là sinh lão bệnh tử nè, chúng ta đều phải gặp, chứ không phải là chúng ta tu rồi chúng ta là mình đồng da sắt ốc bê tông mà tất cả mọi sự là bất khả xâm nhập, là không có nghe. Không phải chúng ta tu học rồi chúng ta mình đồng da sắt, chúng ta không bị gì trái gió trở trời là không có. Là người phàm chúng ta đều có sinh lão bệnh tử, loại thứ nhất. Loại thứ hai, chúng ta là người phàm tu học là để chúng ta đọc kinh, giữ giới, buông ác thành thiện, lập công bồi đức, ngừng lại tất cả những nghiệp vừa qua chúng ta đã tạo ra, cho giai sắc sanh ghi đề ngoại tình hay là làm những chuyện sai nhân quả vân vân, để chúng ta có cơ hội làm những việc thiện lành để bù trừ vô những cái nghiệp chúng ta đã vừa tạo qua. Tu học là để cho chúng ta nhìn thấy cái lỗi của mình hoặc nhìn thấy cái lỗi người khác, để chúng ta tự cảnh tỉnh bản thân chúng ta, để chúng ta có thể là sống bình an hơn, tốt đẹp hơn và không tạo nghiệp hơn. Kế nữa, chúng ta là người tu học, những người xung quanh chúng ta từ công ty, xí nghiệp, gia đình, bạn bè, nhất là người thân, vợ chồng, con cái, cha mẹ, anh chị, hoàng thân quốc thích trong gia đình cô chú, họ không có tu, cô chú mới là người tu. Thì khi chúng ta ngồi xuống tu học á, chúng ta đang lấy cái phước của mình á để độ cái người đó, chứ không phải là chúng ta đang lấy cái phước của người đó độ lại mình. Tức nghĩa là cô chú vừa tiêu trừ nghiệp của cô chú mà cô chú còn phải tu phụ hồi hướng cho người thân ngừng nghiệp để sống lương thiện, thì cô chú phải biết phước báo này nó rất là thấp. Khi nào cả hai cùng đồng tâm ngồi xuống tu học thì lực sám hối cả hai cầu mai mới có sự xây chuyển. Còn một người tu, chồng mình không có tu, mình tu, con mình không tu, mình tu cả công ty nó không có tu, mình tu cả cái xóm này nó không có tu, thì nó ghét mình, nó nói xấu, nó làm đủ thứ chuyện là chuyện rất bình thường. Nhưng các cô chú hay bị là tôn sùng và ma mị. Tôi tu một cái là tôi là thánh luôn rồi đó, không có cái gì mà bất khả xâm nhập tôi hết trơn. Không bệnh, không đau, không buồn, không rầu, vợ chồng ABCD, chỉ khi nào chết là mới hết thở là ngừng hết tất cả mọi xoay chuyển hoạt động con người trần gian, là chết là hết phim nha. Chết nằm dưới đó là xong rồi đó, xong theo cái kiểu người phàm phu chúng ta, nhưng sẽ bước qua một thế giới khác. Chúng ta sẽ đi theo cái linh hồn chúng ta xuống, nhập vô sổ sinh tử. Có phước thì luân hồi sanh giờ cỡ nào là do cách sống ở trần gian chúng ta. Còn đời ở trên đây có tạo nghiệp thì si mất xuống rồi chúng ta nhập vô sổ sinh tử, thì chúng ta phạm nghiệp gì thì sẽ là vô cửa địa ngục đó nha. Nó là như vậy. Nhưng cô chú hay bị mắc hút vô lỗi này rất là nhiều. Yến quay là câu chuyện của ba hoàn cảnh hồi nãy. Khi cô chú tu học, như chị đầu nói, khi em tu học, hai vợ chồng em đã là không có còn ăn chơi nữa, không bạn bè nữa. Gần 1 năm nay, bắt đầu 2-3 ngày nay là đi hát hò trai gái với bạn bè. Cái này là chuyện rất bình thường. Vì chuyện này gọi là chúng ta tu, chứ chồng chúng ta chưa có tu. Thêm một trường hợp nữa, chúng ta tu 1-2 năm, không phải là chúng ta thành Phật đâu, nghiệp nó đứng lại, chứ nó không phải tiêu trừ hết nghiệp hàng xa nha, nhớ kỹ. Rồi thêm một điều nữa, con người của chúng ta tham cầu trục lợi, tham sân si rất là mạnh. Người đang tu là bản thân chúng ta đang tu, còn giữ giới không ở cấp độ cao thì đừng muốn người thân và những người xung quanh chúng ta thành thánh nhân, là điều này không có. Thì chúng ta càng ép buộc vô như vậy, chúng ta sẽ là nản lòng, chúng ta sẽ thối thắt, không có kiên định và bỏ cuộc. Và đó là một cái sự lạc khảo trong tu học. Ma dương nó khảo cô chú. Lạc khảo là cái gì? Thứ nhất, cô chú hay chấp cái đó là của tôi, anh phải nghe theo tôi, anh là của tôi, gia đình này là của tôi, xã hội này là của tôi, tiền này là của tôi, ABC. Cái gì cô chú còn chấp là cô chú còn khổ nha. Nhưng chúng ta lấy chồng lấy vợ thì chúng ta có thể nói là người đó có thể là nằm trong cái tầm nhắm của chúng ta và trong cái sự quản lý, nhưng mà
nói người đó nghe lời chúng ta và sống vì cái suy nghĩ chúng ta là điều này nó không có nha. Vợ chồng là sống với nhau là có phước dữ lắm, biết bao nhiêu đời mới gặp nhau, mới biết thương, mới biết gì nhau. Còn nói bạn suy nghĩ trong đầu bạn muốn chồng bạn đi là đi, muốn nó ngồi là ngồi, muốn nó chạy là chạy, muốn nó đứng là đứng, điều này không có. Điều này không, vì tại vì người ta có cuộc sống riêng của người ta, và người ta cũng là một người bằng xương bằng thịt, có lý trí, có linh hồn, chứ không phải là một con robot nó theo sự điều khiển của mấy bạn nha. Và ảnh không có tu, chị tu nghe, nhớ kỹ lại. Còn chị này nói con của em lúc trước làm ăn không có chí thú làm ăn và làm nợ. Em đọc kinh 1 năm là nó mê, nó chịu đi làm, nó cho tiền em lợi. Nhưng mấy 2 tháng nay bắt đầu nó lên mạng nó chơi cá cược gì đó, nó thua lợi. Thì Yến nói cũng như vậy. Vì cơ bản phước của chị tu 1-2 năm nó đứng nghiệp lại, chứ nó không phải là giải quyết hết tất cả nghiệp hàng xa. Và Yến chưa biết đời trước chị mắc nợ đứa con chị như thế nào, và Yến còn chưa biết đời này chị đã tạo nghiệp gì trong đời này. Các bạn đừng nghĩ tu học một vài năm mà các bạn có thể là sống một cách là bình an trong một cái bức bình phong. Dạng vật bất khả xâm nhập các chúng ta là không có. Chúng ta vẫn bình thường, hoạt động bình thường, sinh lão bệnh tử, gia chạm vân vân, tham sân si đồ vân vân, có đủ hết. Cái đó cũng là sự khổ hạnh trong tu hành nha. Rồi nên Yến nói tại vì con chị không có tu, chị là người tu, chị đang hồi hướng cái phước của chị chút đỉnh. Bản thân chị cũng biết tiêu trừ hết nghiệp hay không, nhưng chị cũng đang kéo con chị để nó tiêu trừ nghiệp, thì nó bớt được cái nào là mừng cái đó. Rồi kế nữa, Yến cũng không biết thời gian 1-2 năm qua các cô chú có giữ giới hay không, nhưng Yến nói như thế này, như trải nghiệm chính bản thân Yến, thì Yến cũng giống như cô chú, mọi việc đều xảy ra với Yến. Nhưng Yến khác cô chú là Yến không quán trách cao sanh. Yến thường hay nghĩ là một là nhân quả đời trước Yến trả chưa hết, 2 có thể ở trên cái nghiệp của Yến hồi xưa Yến giai là 1.000 người, thí dụ 1.000 người, nhưng bây giờ một kiếp luân hồi này á, mà Yến á, tài hèn sức mọn, Yến tu không có đầy cái lá mít nữa, mà làm gì Yến trả nợ được lực tới 1.000 người. Thì Yến có xin ở trên là xin cho con là có cơ hội tu học và tiêu trừ nghiệp chướng. Thì ở trên á, thay vì cái góc độ của Yến từ 1 tới 10 năm đầu Yến tu dở, ở trên chỉ đưa cho Yến á, nhã nhữ ra cỡ tầm 10 con nợ xuất hiện thôi. Trước là cho Yến không có là bị thối lui khi nghiệp nó ập đến, kế nữa rèn luyện ý chí và cơ bản, và cho Yến nhìn sâu nhân quả. Khi bắt đầu 10 năm sau Yến tu học, Yến đủ lý trí rồi, và Yến đủ bình tĩnh nhìn đón nhận hết tất cả những loại báo ứng nhân quả rồi, thì bắt đầu còn lại là 990 con nợ còn lại nó sẽ xuất hiện trong cuối đời của Yến. Bắt đầu lúc đó nghiệp nó mới tới ngang, nó mới ầm một cái tới nữa. Thì Yến nói cô chú tu học cũng như vậy. Nên Yến mới nói cô chú khi tu học chúng ta đừng vội vàng là xin cho con là quá lớn rộng, xin nhiều trả nghiệp nhiều là cô chú thở không có nổi. Còn thật sự ra đó, có nhiều người á, không phải một kiếp người chúng ta lên mà chúng ta trả hết một kiếp, là chúng ta trả hoàn toàn hết, vô thủy vô lượng vô số kiếp nào đó cô chú giai là không có. Nên Yến có nói hoài với cô chú, có một bài kinh Hàng Bồ Tát đã nói Phật A La Hán khi tu đắc thành quả A La Hán, ngài phải quay lại 300 kiếp để trả lại tất cả vị lai. Lên tới tu mà đã giác ngộ trí tuệ thần thông tối cao lên tới Phật A La Hán, phải tu lại 300 kiếp để trả những cái tiền kiếp vị lai mà ngài đã tạo ra nha. Bên Facebook của chú nghe lớn của chú. Thì cái đó chính ngài A La Hán tu đắc quả rồi còn phải quanh lại. Thì chúng ta cũng vậy, có đôi khi một kiếp của chúng ta luân hồi lên á, chúng ta chưa chắc là trả vô lượng vô thủy vô số kiếp mà chúng ta đã liền kiếp đâu. Nhưng nếu trong cái lực tu học của chú có lực sám hối, có lực giác ngộ, và cô chú muốn hành pháp hay là muốn trả nợ đời hay là trả những cái tiền kiếp thì chắc chắn nó sẽ đến nha. Nên Yến nói cô chú là tu học giống như là chúng ta đi học hoài, học mãi, tu học cũng vậy. Hãy ráng tạo phương tiện cho chúng ta là kiên định, mạnh mẽ, quyết đoán. Kiên định là chúng ta không dễ bị thối lui, không có ai xây chuyển được chúng ta. Mạnh mẽ là tất cả sóng gió đến chúng ta đều bình tĩnh, không phải như kiểu mà gió tới cũng đau bụng, mà thấy sấm chớp cũng xỉu ngang. Rồi chúng ta luôn là kiên định rồi hắn mạnh mẽ, và chúng ta không bao giờ thối lui. Khi cô chú tu học mà cô chú luôn mong cầu
và mong đợi bình an là cô chú rất khó tu học. Vì đa số những người tu học thường là ta nói khổ hạnh trong tu hành, chứ không ai nói sung sướng đi tu, không ai nói đi tu sung sướng hết. Tu học là khổ hạnh trong tu hành. Còn có nhiều người hay nghĩ là hay ở ngoài đời mình làm gì đó, trộm cắp hay là giật chồng giật hội, chủ nợ kiếm nó chạy vô chùa trốn. Cô chú giờ cô chú kêu đó, cô chú trốn công an là tới chỗ đó bắt cô chú không? Bắt luôn nha. Nên là Yến nói cô chú, tu học không phải là tìm một thế giới vô hình chui vô đó ngồi dạng nghiệp chướng hay là mọi việc xung quanh bất khả xâm nhập chúng ta là sai. Cái đó là dùng cho những người yếu hèn trốn chạy. Còn người tu học, người ta giác ngộ và người ta trí tuệ rồi đó, thì người ta khi mà nghiệp đến, người ta biết đây là trong đời vô thủy vô lượng vô kiếp nào đó của tôi hoặc của con đã tạo ra, hôm nay nó xuất hiện để con trả. Và họ rất mừng khi chúng ta có trí tuệ rồi và bình tâm giác ngộ rồi, chúng ta cũng bình tĩnh. Không ngờ là nghiệp của mình ngày xưa nó lớn rộng tới như vậy, hôm nay nó đã đến rồi, chúng ta vẫn bình tĩnh và cũng được trời Phật chư thiên gia hộ cho chúng ta có cơ hội để trả và vượt qua một cách là bình an. Còn mấy người mà yếu đuối không có, trời ơi tôi đọc kinh 2 năm rồi tôi đang giàu, tự nhiên giờ chồng tôi lấy tiền tôi chạy ra mất tiêu không nên nha. Nên nói chú hôm nay có rất nhiều câu chuyện nó xoay quanh về vấn đề là tu học. Cô chú hay nghĩ tu là trổ phước, là cô chú sẽ là mình đồng da sắt, ốc bê tông, không có trổ nghiệp gì hết, không bệnh không đau không sầu không khổ là sai. Thêm nữa, khi tu học cô chú không giữ giới thì cô chú hay bị trổ nghiệp. Kế nữa, những người thân của chúng ta họ không có tu, chúng ta là người tu cảm hóa cho họ, tu giùm hoặc là tu hộ họ, thì công đức của mình chưa chắc đã cho họ được bao nhiêu. Và kế nữa, họ không có lực sám hối, họ không có giữ giới, họ không có sự là buông ác thành thiện, nên những cái công đức 10 cô chú tu cho họ, họ hưởng có 1% thôi nha. Nên cô chú hãy nhớ không nên nản lòng. Mà nếu cô chú tu học mà cô chú hay là cân đo đong đếm số phước là cô chú khó tu cực kỳ. Tu học không có đong đếm, không có hơn thua đong đếm vậy. Bà kia bà tu tự nhiên giờ bà giàu quá, mà cô chú biết ta giàu chứ người ta có bình an hay không? Và trong khi đó cái thời gian khổ hạnh của người ta tu như thế nào cô chú biết hay không? Rồi thêm một chuyện nữa, bà đó bà tu tự nhiên giờ bà đọc kinh, giờ bà hết bệnh. Tu hoài tôi không hết bệnh. Mà trong khi đó người ta chưa có tu á, người ta không có chăn nuôi, người ta không ngoại tình, người ta không đi lấy mạng người khác, không có xài buồn ngải phép tắc, người ta chỉ dính vô là đời trước người ta là giật nợ nhiều người, đời này lên á là người ta nghèo, thiếu ăn thiếu mặc, ta suy dinh dưỡng, ta bệnh đau thôi. Giờ ta đọc kinh cái là ta cơm no áo ấm, người ta ăn đủ chất, người ta mạnh đây thôi. Nhưng mình hay chấp, tôi nuôi mấy trang trại, tôi chăn nuôi mấy chục năm, thí dụ vậy, tôi đọc kinh 2 năm chưa tỉnh, bà kia đọc kinh 3 tháng bà tỉnh mất tiêu, thôi dẹp chúng tôi. Cái đó là chúng ta đong đếm đo lường công đức. Và Bồ Tát rất là công bằng, và công đức cũng rất công bằng, không có cho thêm và lấy bớt của cô chú đâu, tùy theo số phước báo của cô chú nha. Nhớ là tu học không nên đong đếm hơn thua công đức và nghiệp chướng. Thấy mỗi một lần phước nghiệp báo nó đến mà cô chú bình tĩnh, cô chú trải qua và cô chú có được sự mạnh mẽ hơn, trí tuệ hơn, bản lãnh hơn là cô chú biết là cô chú có phước báo rồi đó. Phước báo thứ nhất là đó là nghiệp tiền kiếp đến chúng ta mới trả xong, và kế nữa chúng ta may mắn quá có tu học, có tí phước báo nên là nghiệp đến tới chân chúng ta vẫn là qua một cách bình tĩnh nha. Rồi những giao viên vậy với cô chú nha. Rồi giờ những giao viên câu chuyện khác. Câu chuyện này là nghe lời thầy bà nghe cô chú. Dạ em có phá và hư thai 5 lần. Em có đi thầy nói gỡ người ta phá em, và thầy có cho em cái phép làm ăn và có cho em uống cái lá phép nữa. Em có trả lại hết, nghĩ xài lâu rồi, và em hay dễ bệnh, đang khỏe mạnh hễ cái là em bệnh. Em ngủ hầu như lúc nào cũng thấy người ta không làm gì em hết, mà cứ mơ thấy có con nít thường xuyên trong giấc ngủ. Chồng em thì đang nuôi gà đá, vừa bán vừa chơi, vừa cá độ đá gà luôn á, và làm thịt gà ăn luôn. Giờ em thiếu nợ cũng rất nhiều, mong chị chỉ cách em tu học và giảm bớt nghiệp.
Trường hợp của chị này thì con nói như vậy nha. Chị đã phá thai 5 lần là nghiệp rất lớn nghe. Thứ nhất, khi mà phá thai nhiều lần phước báo cô chú sẽ hết rất là nhanh, và cô chú sẽ mất rất nhiều cái lợi ích của mình. Lợi ích thứ nhất có thể là rất dễ dính vô bệnh thập tử nhất sinh, chạy thầy chạy bà uống thuốc hoài không hết. Bệnh thứ hai, khi phá thai nhiều chúng ta cũng mất hạnh phúc với vợ chồng, con cái cũng lì lợm, làm ăn tán gia bại sản, thất bát vân vân nghe. Rồi và Yến nhắc lại, ý chị này nói tại vì chị đi thầy mở cho bùa cho phép chị uống, rồi chị mới bệnh và chồng chị mới đá gà, nuôi gà, làm gà, hay là tại vì chồng của chị làm cái đó nên chị mới sanh ra bệnh? Thì Yến phân tích cái này cho cô chú nghe. Tại chị phá thai nha, phá tới 5 đứa rồi, 5 nhân mạng con người. Yến nói vậy cô chú nghe. Yến thí dụ nha, trường hợp này cô chú gặp rất nhiều luôn nè. Bữa nay Yến giải thích nhân quả cho cô chú nghe, bù lại mấy bữa like sạch ra trang sạch không like được ha. Yến thí dụ như giờ là Yến lại chị đó đó, Yến không có phá thai, hai chồng Yến nghèo, trời sinh ra hai đứa Yến nghèo hết, nghèo với nghèo đụng với nhau, làm bữa trước làm bữa nay là ăn hết, ngày mai là không có đủ. Tại vì trong đời quá khứ hai vợ chồng của Yến có giật nợ nhiều người, khi đời này hai chồng Yến gặp nhau cũng là thuận duyên, người cạn phước gặp người cạn phước. Thì khi hai đứa vợ chồng Yến gặp nhau thì hai vợ chồng Yến là làm ăn là chỉ đủ ăn thôi, nhưng Yến không có phá thai, thì sẽ khiến cho người chồng của Yến đầu tiên là tuy nghèo nhưng biết thương Yến nè, và Yến không có bệnh, và chồng Yến cũng sẽ làm những công việc nó không có bất thiện, nó không có phạm vô nghiệp chướng và sát sanh hại người hại vật vân vân, là cũng tránh được 4 năm nghiệp, đúng không? Bắt đầu vợ chồng Yến sẽ sống cố gắng làm ăn lương thiện, không có tu học cũng được, nhưng mà vài năm là vợ chồng Yến sẽ giàu, là chuyện rất bình thường. Và cái này đời này chúng ta thấy rất là nhiều luôn, phổ biến luôn nghe cô chú, chiếm lên là 80-100% là nó sẽ là như vậy hết. Nhưng khi Yến lấy chồng, Yến phá thai 4 đứa, thay vì chồng của Yến sẽ là vô giống như Yến vừa nói qua, nhưng không, bắt đầu Yến phá thai xong Yến bệnh nè, bệnh đi thầy èo uột đi bác sĩ uống thuốc bạn hết, cái nghĩ là mình bị dính bùa, cái đi thầy vừa tốn tiền cho thầy ăn mà còn uống thuốc bùa dơ, thuốc lú của thầy nó cho, rồi binh gia tổ thầy theo nó giật, nó nặng hơn nữa, bắt đầu nó sanh ra nghiệp chướng nữa nè. Chồng Yến bắt đầu không có làm ăn đàng hoàng, rượu chè cờ bạc đá gà đá vịt chọi trâu tùm lum tùm la hết. Đây là nghiệp khởi đầu mấy bạn phá thai nha, chứ nó không phải là nghiệp sau khi mấy bạn phá thai. Đây là Mô Phật sau khi chồng bạn là đá gà mới trổ nghiệp, đây là sau khi chúng ta phá thai bắt đầu là nghiệp nó sẽ bùng nổ ra liền nha. Yến nói cô chú để ý đi, những người mà không có dính vô nghiệp phá thai á, cô chú tu rất là nhanh. Còn những người mà dính vô nghiệp phá thai 3, 4, 5 đứa trở lên, trời ơi cô chú tu hoặc cuộc đời của chú nó từ lết tới bị thương, nó không có gì bình an hết trơn. Thì Yến nói khi chúng ta bắt đầu tạo nghiệp mà mạng lấy mạng người hoặc lấy mạng vật, hại mạng sát sanh, nhất là nghiệp phá thai này nó rất là mạnh nha cô chú. Thì Yến nói cô chú phước báo của chú đốt ra nên rất là nhanh cực kỳ lúc y như tự cô chú mà lấy đá đập vô chân cô chú, không có đi đứng gì được hết trơn. Nhưng nhiều người họ hay nghĩ ngược lại, cái bào thai nó chỉ là giọt máu, hai tinh hoa của hai vợ chồng để nó kết hợp lại. Tôi là người tạo ra nó, chồng tôi và tôi tạo ra nó, tôi có quyền phá ABC. Nhưng các bạn đã sai lầm, vì khi một cái sự tinh hoa giữa hai vợ chồng để chúng ta kết nối lại để hình thành ra đứa con, thì đứa con đó nó không phải tự nhiên mà nó đến, mà nó là đã có nằm trong định mệnh của chúng ta từ quá khứ kiếp trước rồi, và nó thêm cộng kết của nghiệp kiếp này. Thí dụ hai chồng Yến tiếp theo nãy nha, nếu Yến chưa từng phá thai 5 đứa, Yến lấy người chồng nghèo như nãy nói đó, hai chồng làm đủ ăn đủ làm bữa nào ăn hết bữa đó. 5 năm sau hai chồng Yến bắt đầu khá lên, cái Yến có bầu Yến đẻ đứa con, bắt đầu là hai chồng khá giả lên, lên từ từ. Nhưng không, bắt đầu giờ là Yến phá thai 5 đứa, cái là Yến bị bệnh bác sĩ chê, cái qua tới thầy làm riết cái không tỉnh luôn. Bắt đầu chồng mình nó chán đời, bài bạc trai gái rượu chè đá gà đá vịt chọi trâu gì tùm lum hết. Rồi bắt đầu những cái bào thai mà cái đứa con á của chúng ta á, nó bắt đầu nó sẽ là nó báo ứng, vì nó có sự oán hận, nó có kết nối cái nghiệp chướng trong đó rồi, nó vừa luân hồi lên không biết nó đến nó trả ơn hay
nó đòi nợ gì hết, vừa nhú lên là cô chú phá thai rồi. Nhưng nó là đại diện cho nhân quả của hai vợ chồng chúng ta của kiếp trước và kiếp này, nó xuất hiện để nó đến với chúng ta nha. Nên Yến nói cô chú, khi cô chú hiểu tại sao chúng ta không nên phá thai và chúng ta nghiệp từ đâu đến, từ thai nhi, nó rất là kinh khủng. Nó không đơn giản như là chỉ một giọt máu. Còn có người lại nghĩ tôi có quyền ABCD thì nói cô chú á, cái đó là cô chú đổ thừa. Nếu tu học mà cô chú không nhìn nhận ra được nhân quả đổ thừa thì cô chú tu rất là không có thành tựu và khỏi tu luôn, đỡ mang tiếng, đỡ lãng phí thời gian. Vì cô chú hay nói chị em đọc kinh đó mà em đọc 1 năm mà chị 2 năm mà em chưa hết bệnh, em giữ giới giỏi lắm, là từ hôm gặp Yến là bắt đầu đọc kinh giữ giới. Cái bắt đầu là Yến hỏi nghiệp gì chị, em phá thai 5 đứa rồi em xin bùa ngải phép tắc thầy bà gì em uống 2-3 nghiệp rồi ha. Rồi chồng em á là đá gà chọi trâu gì tùm lum hết, tùm lum tùm la hết. Rồi Yến hỏi cô chú đọc kinh 1-2 năm làm gì mà bớt. Còn cái người ta đọc 10 ngày tháng 3 tháng người ta trổ phước giàu sang phú quý, vợ chồng thuận thảo, con cái ngoan hiền, trả hết nợ nần. Người ta không phải là nghiệp hàng xa như chúng ta, nghiệp chúng ta nó như cái núi vậy đó, còn nghiệp của người ta nhỏ xíu như hạt cát này nè nha. Nên Yến cũng nói cô chú, Yến chưa bao giờ mà Yến phân bì với cô chú một chuyện gì. Mỗi lần Yến chỉ cô chú ai trổ phước nhắn tin với Yến cảm thấy là mừng, và Yến cảm thấy là mình tự thổ thẹn với bản thân mình. Tại vì mình biết người ta tu sau mình mà người ta trổ phước nhanh như vậy là đời trước mình nghiệp rất nhiều hơn người ta thì mình phải cố gắng tu nữa chứ không phải thôi. Và đó tu mới 10 ngày mà trúng 2 tờ đặc biệt. Tôi tu nay 10 năm mà chưa có gì hết. Nhưng trong khi đó đời này người ta chưa ngoại tình, sát sanh, phá thai, cho dai ghi đề, giật chồng, trộm cắp gì ai hết. Còn mấy bạn cái gì bạn cũng dính hết. Mấy bạn mới đòi tu vài năm, mấy bạn muốn vượt mặt người khác làm gì có. Giống như đi làm công ty xí nghiệp cũng vậy. Cái công việc giai đoạn của các bạn là làm bán thời gian, ngồi cho hết thời gian vậy nè. Trong công ty nó có 2 giai đoạn của chú. Giai đoạn chúng ta mà làm ăn sản phẩm là người ta làm bán mạng người ta. Yến từng làm công ty Yến biết, Yến làm bán mạng, làm lỡ tay lỡ chân lỡ mình, đi ăn đi ngủ đi nhà vệ sinh được không dám đi luôn. Là chúng ta làm ăn thời gian, là 1 tháng lương chúng ta có thể bằng 2 tháng lương người ăn lương tháng. Còn người ăn lương tháng làm 8 tiếng về ngồi cà quẹt cho hết giờ đi về. Công ty có được hàng hay không được hàng gì cũng kệ nó, miễn mình làm hết giờ mình về. Thì cái đó gọi là tiền nào của đó. Tu học cũng giống vậy, nhưng chúng ta tu học không nói là tiền nào của nấy, mà chúng ta gọi là tùy theo nghiệp và phước chúng ta trổ và chúng ta đón nhận, chứ không phải là bắt buộc tôi giống như bà giống như tôi, không nên nha. Trong công ty xí nghiệp cũng vậy. Nên giờ thường công ty chỉ có văn phòng là người ta ít có là làm ăn sản phẩm thôi, còn công nhân thường người ta sản xuất là người ta cho ăn sản lượng hết. Ngay cả xưởng may được vậy. Hôm nay chị may 100 đôi giày, ngày nào chị cũng may như vậy, tới cuối tháng chị thưởng được 1,5 triệu 2 triệu. Còn chị kia ăn lương tháng 5 triệu chứ gì, mà nguyên ngày luôn chị may có 20-30 đôi, chị ngồi chị cứ nhìn trăng nhìn qua ngao du thôi, nói thêm nó bớt, nhìn trời nhìn đất gì đó. Thì tới cuối tháng chị chỉ được nhận lương kiến thức 5 triệu, chị đừng có tha nha. Rồi nên Yến nói cô chú á, tu học cũng giống như chúng ta đi làm, tiền nào của nấy. Còn tu học thì chúng ta là tùy theo sự giác ngộ và phước báo quả báo chúng ta tạo và chúng ta đã hình thành đời trước với đời này nha, không có hơn thua. Phá thai tới 5 lần thì nhiều dữ lắm đó nha cô chú. Yến mong là các câu chuyện của Yến á, sẽ cho cô chú á, là cảnh tỉnh và ý thức được. Vì bây giờ đó là cô chú đời này rất dễ sa ngã, và rất dễ là vừa dễ tu mà vừa dễ sa ngã luôn. Giờ tu học thì Yến dễ cứ ở nhà cầm kinh lên, đi làm công ty xí nghiệp ngoài đồng, ngoài xá, ngoài ruộng, ngoài vườn hay công ty xí nghiệp gì, cứ rảnh là đọc kinh, không có làm việc ác nữa là cô chú trổ phước rồi nha. Tuấn ơi, anh vô coi cái mic này sao nó báo hết bên YouTube hết tiếng rồi nè. Bên YouTube hết tiếng rồi nè. Thì vô đây YouTube. Bị gì? Rồi để chờ YouTube gắn tiếng lại. Mà hết pin nữa. Em quay mic khác cho. Rồi chờ chút nha cô chú, để cho Tấn đi lấy cái mic khác để kể chuyện nhân quả nó khác cho cô chú nha. Giờ rút bên này thì qua bên nó khỏi. Đi về được rồi, nói đi. Nói nghe. Rồi cô chú nghe chưa, bên YouTube nghe chưa? Nghe chắc hơi nhỏ phải không? Rồi. Chị, câu chuyện khác nha cô chú. Chị Yến cho em hỏi, em đọc kinh
Theo chị, chồng em làm ăn suôn sẻ, trả được. Vợ chồng em mắc nợ 50 triệu, vợ chồng em đọc kinh thì cũng làm ăn suôn sẻ nhưng chỉ đủ chi xài. Nhưng mà 3 tháng sau cô em cho mượn 50 triệu để trả nợ, nhưng em không trả hết 50 triệu đó, em để lại 10 triệu để em xài lo cho gia đình. Nhưng em vẫn nói với cô em là em trả 50 triệu. Không quá 1 tháng sau em đặt hàng trên mạng để lấy đồ về bán online thì em bị chuyển tiền cho người ta nhưng người ta không giao hàng, em mất lại 70 triệu. Vậy đó có phải là em không giữ giới nên trổ nghiệp, hay là tại em tu nó mới trổ nghiệp? Rồi, trời ơi khổ ghê. Này là mình không có giữ giới, trổ nghiệp nha cô chú. Rồi Yến giao duyên với cô chú nha. Yến nói với cô chú là bài kinh chú Đại Bi á, cô chú hãy nhớ Yến. Trước khi cô chú muốn tu học bài kinh chú Đại Bi và muốn trổ phước thắng thù bằng và giống những cô chú Yến từng chỉ, cô chú chịu cực vô những cái clip nhân quả của Yến, các bạn chia sẻ rất nhiều trên trang mạng, hoặc có thể vô YouTube Quỳnh Yến, Quỳnh Yến để cô chú coi. Rồi cô chú coi cô chú á, phải là người cần tu học, và cái quá trình của Yến chỉ cô chú có làm được hay không, cô chú hả tu. Vì có rất nhiều người họ tu nhưng họ không giữ giới và họ cũng không biết tu để làm gì, thì khiến cô chú lãng phí thời gian, phỉ bán Phật Pháp và phỉ bán luôn người dẫn đường dẫn đầu cho chúng ta. 3-4 loại nghiệp làm chúng ta mất phước. Yến nói bài kinh chú Đại Bi không dùng và không phát huy thần lực cho những người không giữ giới, không chân chính, không giác ngộ và không có lực sám hối. Bài kinh chú Đại Bi sẽ phát tán thần lực rất lớn rộng và sẽ khiến cô chú tiêu trừ nghiệp trước mắt trong vòng một cái chớp mắt, dành cho những người buông ác thành thiện, chân chính tu học và biết buông bỏ tìm về giới Phật Pháp nha. Là chúng ta buông ác thành thiện chứ không phải là buông bỏ gia đình đi vô chùa tu nha. Rồi rất nhiều người sẽ giống như chị này, cứ vừa tu học 3 tháng trổ phước rồi là tạo nghiệp, xong là trổ nghiệp y như vậy, nó cứ kéo dài. Nên Yến nói cô chú, tu giữa chợ đời nó khó kinh khủng luôn. Vì chúng ta giữ giới không có được đạt. Kế nữa cô chú tham sân si và tham cầu trục lợi rất cao. Cô chú đọc kinh á 1-2 năm, Yến nói thiệt, ở ngoài chợ đời đọc kinh giữ giới là phải từ 5 năm cho tới 10 năm trở lên, cô chú mới tự cảnh tỉnh bản thân cô chú. Còn mà đọc kinh mà không giữ giới 10 năm nó cũng không trả là gì, nó không có thấm thía vô đâu hết nha. Rồi trường hợp này rất nhiều là hay bị dính giống như chị này, cứ đọc kinh vừa trổ phước là chúng ta tạo nghiệp. Yến nói thí dụ như cô chú cứ hãy thành thật đi. Giờ bà cô của mình á, bà giúp đỡ mình 50 triệu, bà đưa mình trả nợ, mà hai vợ chồng đọc kinh thì cũng yên ổn rồi nhưng chưa có trả tiền mặt được hết 50 triệu. Thì nếu mà theo như Yến á, thì Yến sẽ nói với bà cô, bà cậu, bà gì đó là bây giờ cô cho Yến mượn 50 triệu Yến trả, nhưng mà bây giờ cơm áo gạo tiền, quần áo, ăn học các con, hoặc Yến bệnh đau gì đó, Yến để lại 10 triệu, Yến uống thuốc, Yến lo cho gia đình, Yến vẫn lấy 40 triệu để Yến trả nợ. Cái đó là cách chúng ta chân thật và chúng ta nói cho người giúp đỡ chúng ta biết, rồi coi người đó có giúp chúng ta hay không theo cái cách chúng ta đã thương lượng. Và cái đó cũng là chúng ta tôn trọng đối phương giúp đỡ. Giống như là chư thiên hay trời Phật hay gia tiên ông bà gì đó cho tặng chúng ta một người bằng xương bằng thịt xuất hiện, gọi là quế nhân, để giúp chúng ta qua kiếp nạn. Thay vì cái phước chúng ta mới tu 3 tháng làm gì, người nghèo mà kiếm ra 50 triệu như đại gia mà cầm cả chục tỷ vậy đó. Làm gì mới đọc kinh 3 tháng mà phước đâu ra mà được tới 50 triệu trả hết nợ. Nhưng mà sẽ xuất hiện. Vì bình thường khi chúng ta mắc nợ, vì chúng ta nghèo, người thân là người chạy trốn trước, thấy chúng ta là đóng cửa chạy trước rồi đó nha. Nhưng mà chúng ta được người này giúp đỡ, nhưng chúng ta đã thọ ơn, thì chúng ta thường hay nghĩ là chúng ta mang ơn người bằng xương bằng thịt là chính xác nha cô chú. Nhưng mà thường đây là khi tu học là chúng ta trổ phước. Trổ phước là trời Phật, chư thiên hay Bồ Tát hay gia tiên ông bà, cô chú ngoài Bắc hay gọi gia tiên ông bà đó ha, cho người đó xuất hiện. Thì chúng ta tôn trọng là tôn trọng từ phía du di. Kế nữa tôn trọng người bằng xương bằng thịt. Mình có tu học nên trời Phật ông bà mới khiến cho người bằng xương bằng thịt giúp đỡ mình. Chứ làm gì mình tu học có ông Phật hay có cái linh hồn nào xuất hiện mà cầm tiền mặt sẹt đưa mình đâu, làm gì có. Cái đó là mê tín. Nhưng khi tu học thì chúng ta hay gặp là những người tốt, không quen hoặc đã quen, không thân hoặc đã thân, xuất hiện bằng lòng giơ tay cứu vớt kéo chúng ta ra biển nghiệp. Cái đó gọi là trời Phật gia hộ. Vì khi chúng ta cạn phước, người quay xe đầu tiên là người thân của cô chú.
nha, chứ không phải là Yến đâu nha. Rồi Yến nói vậy cho cô chú dễ hiểu. Nhưng mà đây á, là chúng ta gặp trường hợp như chị này rất là nhiều. Cứ đọc kinh xong cái là trổ phước cái là lương lẹo, ngộ trổ phước cái là lương lẹo nha. Nên là cố gắng không có nên lương lẹo. Vì cô chú lương lẹo là lương lẹo với người thường. Còn nếu mà trong khi đọc kinh mà được quý nhân giúp đỡ thường là trời Phật, ông bà gia tiên, chư thiên gia hộ cô chú không đó nha. Rồi nên là mình hãy rút kinh nghiệm. Nên rất nhiều người đọc chú Đại Bi qua kiếp nạn rất là nhanh chóng. Có những người nghiệp cao hơn cái núi luôn, nhưng đọc kinh vài tháng hoặc năm là phước trổ y. Đó là trời Phật, chư thiên gia tiên, ông bà của cô chú á, nhìn theo cái số phước đó hoặc sự ăn năn sám hối gì đó, lòng thành của chú mà gia hộ, chứ không phải là hên xui. Không có từ hên xui đây nha cô chú. Yến nói thử cô chú, có ai mà từng nghèo rồi mới biết. Mình từng nghèo một lần á, người thân mình là người á trốn chạy mình đầu tiên. Họ thấy mình họ sẽ sợ mình mượn tiền hoặc là xin tiền xin bạc. Kế nữa, khi chúng ta mà đang sống bình thường không sao, mà chúng ta có sự mà tranh chấp gì đó có liên quan tới là thư kiện hay gì đó, người thân người ta thấy ta cũng sợ luôn. Ta sợ đụng chuyện, ta cũng biết mình trúng trặc, người ta cũng sợ ABC gì đó vân vân. Thì Yến nói cô chú, nên Yến muốn cô chú cái chỗ dựa vững chắc nhất trong cuộc đời chúng ta là bản thân của chúng ta. Cốt cách là phước đức và cách sống của cô chú nó sẽ hình thành ra cuộc đời của chú. Đừng mong chờ sẽ dựa vô người ABCD. Nhưng khi tu học cô chú có phước báo rồi, không hẳn là người thân sẽ giúp, người xa lạ cũng sẽ xuất hiện giúp đỡ cô chú. Tùy vào phước báo của cô chú mà số phước sẽ trổ ngang và hình thành. Còn chúng ta hay nghĩ, ví dụ tôi chơi với bà này, bà giàu lắm, tôi phải ráng móc óc môi tim suy nghĩ mọi cách để cho bà tin mình phải nịnh bà, mình làm những chuyện bất nhân bất nghĩa. Nhưng cuối cùng á, thay vì mình đừng có nịnh bà, mình đừng làm mấy cái chuyện tào lao bất nhân phi nghĩa gì đó, thì mới chiều mình có nghèo thiệt, mình gặp nạn, mình gặp người khác tốt hơn bả, giúp đỡ nhiệt tình hơn bả nữa. Nhưng không, giờ mới gặp bả, tối ngày đi đâm thọt, nó dốc nó láo, làm chuyện điên rồ cho bả vui, thì chính cái phước của mình nó sẽ mất liền trong cái lúc mình đang chơi với bả làm những việc điên rồ này. Thì sau này khi trổ nghiệp, bả cũng là người quay xe hoặc cắn mình đầu tiên luôn, khỏi chờ ai hết nha. Nên Yến nói cô chú, hiểu được nhân quả của chú rất dễ sống. Không được dựa vào núi là núi sẽ ngã, mà dựa vào người là người phải đi, người sẽ đi. Hãy dựa vào chính chúng ta. Nền tảng vững chắc nhất mà để trời Phật vô vi gia tiên, ông bà trời Phật gia hộ lại phước báo. Những loại nghiệp bóng tối, địa ngục trần gian hoặc là pháp lực vân vân có đẩy cô chú vào hay không cũng chính chúng ta tạo ra, không có ai đưa ra hết nha. Nên hãy cố gắng tu học, chúng ta phải phối hợp chân chính lương thiện thì cô chú mới đi lâu dài được nha. Rồi, và nhớ là khi trổ phước rồi đây không gọi là hên xui nữa, mà đây là ở trên đang gia hộ cho cô chú có cơ hội người khác xuất hiện. Nhiều người hay nói nè, mình tu hay bị người thân nói nè, mày tu tiền trên trời rơi xuống hay gì. Có người nói mày tu cái mày giàu hay gì. Có người nói tu có nào thấy Bồ Tát thiện thân hay gì không. Cái này là đúng nha cô chú. Nếu mình tính theo người vô minh là đúng, vì đây là thế giới vô vi, không có thật, là hư không. Nhưng ngược lại không đúng là như thế này, khi chúng ta tu học thì rất nhiều điều nghiệp chướng tư trừ, những điều may mắn xa xăm và nó không nằm trong tầm suy nghĩ chúng ta sẽ xuất hiện và sẽ xảy ra trong cuộc đời để kéo vớt chúng ta lên. Cái đó gọi là đức năng thắng số. Còn những người vô minh thì họ hay hỏi một cách rất là ngu muội, mày nghèo, mày tối ngày không lo đi làm, mày rồi đọc kinh đó làm gì. Chúng ta vẫn đi làm chứ, nhưng chúng ta đọc kinh giữ giới để chúng ta thắng thù, để công việc suôn sẻ hơn, bớt hao tài tốn của, vợ chồng bớt cãi vã, con cái bớt lì lợm, và chúng ta khỏe mạnh hơn, không có tạo những nghiệp chướng vân vân. Cái đó gọi là đức năng thắng số đó nha. Còn người vô minh thì họ hay hỏi một cách rất là áp đặt về cho thế giới thần thánh tiên Phật. Tôi tu vậy là tôi trúng số mới tu. Bạn tu mà bạn nói bạn trúng số mới tu, vậy cái đó đâu phải là mấy bạn tu. Mấy bạn đang đi chờ rút tiền ngân hàng, mà tiền đó cũng đâu phải của trên trời rơi xuống, có làm mới có ăn nha. Có nhiều người họ nghĩ rất là đơn giản, họ hỏi mình những cái câu hỏi mà nghe như con nít. Hỏi mình tu bộ mày già trúng số, tu chừng nào trúng số thì tu. Thì cái đó bạn tu cái gì. Nhưng có nhiều người ta tu học ta dẫn trúng số, đọc kinh thuyết ta trúng số bình thường. Cái đó là cái phước của người ta. Tùy mỗi người nó có một cái nhân duyên. Có người như chị nãy mới nó đọc đó, đọc kinh 3 tháng đâu trúng số trúng bọng gì đâu, nhưng mà chỉ lại là được bà cô giúp đỡ cho mượn tiền. Cái đó là cũng may mắn. Yến nói cô chú, khi chúng ta mà trúng cái đợt trả nợ mà Yến nói
nợ ngoài nợ trong thôi nha. Nợ ngoài là y như mình nói, mình vay bên nợ nóng nợ ngồi đi, còn nợ trong thí dụ chúng ta nợ mà có theo bên cố định như kiểu tới đợt trả ngân hàng. Mà cô chú nghèo, cô chú không có uy tín, cô chú chỉ cần 50 triệu thôi. Yến từng bị biết 50 triệu thôi đi mượn mà trúng gia đình mình nghèo hoặc người thân không giúp đỡ. Cả một vấn đề đào ở đâu ra được 50 triệu để chúng ta đáo nợ ngân hàng hoặc chúng ta trả cho con nợ. Kinh khủng, rất là kinh khủng nha. Nhưng tự nhiên chúng ta tu học cái là bà cô, bà cậu hay người bạn gì đó tự nhiên thôi để tôi giúp đỡ, tôi cho mượn này, không lấy lời, vay xong ra rồi là trả lại. Cái đó là may mắn của mình nha. Nhưng chúng ta có khi tham vọng thì chúng ta nói ước gì mình trúng số luôn, không có đâu, tùy theo phước của mỗi người nha. Nhưng hãy nhớ khi trổ phước hãy lương thiện, đừng nghĩ người bằng xương bằng thịt giúp đỡ chúng ta xong chúng ta vô ơn hay chúng ta lương lẹo là chúng ta tổ nghiệp nha. Rồi câu chuyện này của gia đình chị này cũng tu học mà giống như kiểu bị cái bằng gì bị tôn sùng ma mị. Mình nói như kiểu là tham cầu. Hỏi chị Yến, mấy người này lớn tuổi hơn Yến hết nghe cô chú, nên cô chú đừng nói kêu bả bằng chị mà sao nói danh nhân. Mấy người này 50-60 hết là tại người ta lịch sự người ta kêu vậy đó. Hỏi chị Yến, vợ chồng của em là một doanh nhân, chồng chị là một doanh nhân. Khi đổ nợ 10 tỷ tu học theo Yến, tụi chị cũng gần 1 năm hôm nay rồi, đã lấy được số nợ cũ, giải quyết số nợ mới, coi như cũng ổn định. Nhưng hiện tại trong lúc tu học trên 1 năm, gần đây nhất là tu học được năm mà cô chú, giờ là hơn mấy tháng lẻ rồi đó. 1 năm đã ổn định lấy nợ cũ trả nợ mới rồi. Nhưng gần đây chồng của em có trường hợp bất an và lo lắng, y như kiểu rối loạn lo âu á. Làm em thấy ảnh như vậy em cũng lo lắng luôn. Hai vợ chồng của em hiện tại đang bị là tư tưởng lo lắng và rối loạn lo âu. Hiện tại tụi em đang rơi vô trầm cảm, cứ sợ đổ nợ như lần trước, khiến hai vợ chồng em không có cơ hội trở mình. Bây giờ giống như kiểu tụi em đang tự nhát tụi em, không biết tu như thế nào để bình an và làm sao để không có bị trổ nghiệp nợ nần như lúc trước nữa. Câu hỏi này cũng hay là vậy. Tức nghĩa là trước khi chị chưa tu học theo Yến là hai vợ chồng chỉ là doanh nhân, là làm công ty xí nghiệp gì rồi đó, có mở công ty thương hiệu gì rồi, thì khi đó lúc đó đổ nợ 10 tỷ. Sau khi tu học theo Yến, hai vợ chồng đều ngồi xuống đọc kinh hết 1 năm thì đã là lấy được nợ cũ trả nợ mới, là giải quyết ổn định rồi. Nhưng mà bắt đầu giờ hai vợ chồng chồng chỉ lo trước, là cứ lo lắng là giờ nếu làm công ty xí nghiệp mở thương hiệu phân xưởng như vậy á, có đổ nợ nữa hay không. Và chị là thấy chồng chỉ lo mất ăn mất ngủ rồi chị cũng lo theo, thì thành ra là hai người là nghiệp chưa có tới là bắt đầu lo trước. Hai người đang tự là hù bản thân mình và rơi vô là trầm cảm và hội chứng lo âu. Và chị hỏi Yến là không biết tu học thế nào để sau này không có trổ nghiệp nữa. Câu hỏi này cũng dễ trả lời nhưng nó cũng lại rất là khó. Yến trả lời theo hai chiều cho cô chú như hai hướng. Hướng thứ nhất là khi cô chú tu học mà cô chú hay bị lo lắng, suy nghĩ và bị hoảng loạn tư tưởng dù đã bình an rồi. Cái này là chúng ta hay bị là tham cầu. Tham cầu thì nói như thế này. Thí dụ như hai vợ chồng chị này á là đã từng đổ nợ 10 tỷ, là số nợ này rất lớn, kinh khủng chứ không phải đơn giản. Nhưng mà cái nợ của chị là lý do chỉ là công ty lớn, chị cho công ty con mượn, thì công ty con nó mượn nó không trả, nên chị không có tiền để đắp vô trả cho những cái mối lớn của chị, riết nó đổ nợ. Thì khi tu học được 1 năm, hai vợ chồng đều ngồi xuống tu thì ảnh chỉ thu hồi được cái nợ cũ để giải quyết cái nợ mới, là thu hồi công ty con để lấy trả cho công ty mẹ, là ok rồi đó. Nhưng bắt đầu hai vợ chồng là lo lắng, nhất là ảnh là chủ cái doanh nghiệp đó, ảnh rất lo là
ảnh sẽ có đổ nợ nữa hay không, và nếu đổ nợ rồi ảnh có trả được nữa hay không, hay nó sẽ dừng lại tại đây. Thì Yến nói đầu tiên á là bây giờ á, vợ chồng chị, nhất là người chồng của chị đã có tu học, ảnh đã có chút một tí là trổ phước, là có sự là giác ngộ rồi đó, có giác ngộ tí rồi đó nha. Trí tuệ chưa có nhưng có tí giác ngộ rồi đó à. Tức nghĩa là khi chúng ta phước báo kém, hoặc chúng ta khi tu học, Yến nói phước báo kém trước đi, khi chúng ta mà tu học, chưa tu học hoặc đã tu học mà phước báo chúng ta kém, thì cô chú hãy nhớ là không nên bung tiền làm những thương hiệu lớn, làm chủ cả vân vân, sẽ khiến cho cô chú là cái số phước đó nó không cân đồng với cái khả năng cô chú. Giống như cái bàn Yến đang ngồi, cái bàn này chỉ chịu được cái lực để lên là 30 kg thôi. Yến để 30 kg nó được nha cô chú, nhưng mà cũng xài mau hư hơn là thay vì Yến chỉ để 50 kg. Nhưng nếu Yến cắt lên 35 kg, Yến để từ đây tới sáng nó gãy một cái ầm liền, nó vượt quá số lượng, nó vượt quá giới hạn của nó à. Tu học cũng vậy. Anh này trước khi chưa có tu học ảnh không có được một cái sự giác ngộ, ảnh cứ nghĩ là bung tiền ra, tiền trăm bạc tỷ là sẽ giàu sang phú quý. Nhưng sau khi làm ăn kinh doanh ảnh mới biết không phải làm lớn là giàu, nó còn đi theo số phước nữa. Sau khi tu học rồi ảnh mới muốn sống chậm, rồi ảnh không muốn là giờ mà mình làm lớn như vậy nữa thì biết mình có bình an hay không, hay nó đổ nợ một lần. Con người ta khi mà ở đỉnh cao xã hội, chúng ta rớt xuống xã hội, rớt xuống đáy, nhưng mà nó phá sản lần. Người bản lãnh là người đứng dậy, 1000 người hàng hiếm chỉ có không quá là 10 người. Còn khi những người ở đỉnh cao xã hội, và nhất là những công ty kết xù, mà khi họ phá sản họ đứng dậy được rất ít, còn đa số là họ buông tay luôn, họ sa ngã hoặc là họ chìm ngủm dưới dũng sình nha. Còn mà bình tĩnh họ có thể tìm cách để họ gầy dựng lại từ đầu là hiếm, 10 nó chỉ có 1%. Đây là những người vừa có đức mà vừa có tài, có trí mới vượt qua được. Còn những người yếu hèn và phước đức kém, chúng ta tạo nghiệp nhiều, sa cơ lỡ giận rồi cô chú nằm dài luôn ha. Dấp chứ không có ngã, chỉ dấp thôi đang đi gì dấp một cái chới giới rồi đi tiếp, còn mà dấp mà ngã luôn, nằm xuống đấm luôn rồi đó thì ý nói cái anh này khi ảnh tu học rồi bắt đầu ảnh có sự giác ngộ rồi đó. Thôi thấy làm lớn chuyện quá, giờ làm lớn phước mình kém quá, giờ làm ra nhờ tu học nó thu hồi lại được số nợ này, chứ không tu học là thôi của sông đổ biển hết. Ảnh lo lắng là lo lắng theo cái kiểu của ảnh, là ảnh không muốn là làm vượt quá giới hạn trí tuệ và tài năng của ảnh. Còn chị này lo lắng, thấy chồng của mình lo lắng quá, mình sợ chồng mình bị tẩu hỏa nhập ma, hoặc là suy nghĩ nhiều quá bị khùng, bị bệnh là rối loạn lo lắng hay rối loạn gì đó vân vân thì Yến nói thay vì chị với anh lo lắng như vậy, chúng ta hãy đổi qua cách hồi hướng và cách suy nghĩ. Thứ nhất, chúng ta hãy đổi qua cách hồi hướng. 30 bài kinh giải quan gia trái chủ nghiệp chứng thai nhi con tạo ra siêu thoát, đổi qua cách này nha. 30 bài kinh nữa xin cho con là làm ăn suôn sẻ thuận lợi và đi đúng đường lối, là cô chú sẽ biết cô chú đi đường nào rồi đó. Thay vì lúc nào chúng ta cũng nghĩ là làm thương hiệu hết, là doanh nhân, nhưng giờ chúng ta cứ nói là xin cho con đi đúng đường lối đi, là tùy duyên chúng ta sẽ đi vô được nha. Thêm nữa là 30 biến xin làm ăn suôn sẻ tài lộc ổn định trả hết nào nè, là 90 biến luôn rồi đó nha, là được. Còn mà khi cái người Yến nói cô chú còn trường hợp nữa, cô chú có tu hay không có tu, nhưng cái tư duy, cái đạo đức, cái phước báo đời trước và đời này nó hội tụ lại, thì cô chú không phải chỉ là con ốc mà ở trong cái vỏ sò đâu, nó không phải như vậy. Tự nhiên trời đất nhân duyên hình thành nó sẽ đẩy cô chú ra tới ngoài cái khả năng vượt của cô chú. Yến nói thí dụ thôi nha. Thí dụ như cái khả năng Yến, thí dụ Yến trước đi, khả năng của Yến trước. Thí dụ Yến hồi xưa Yến tu học, Yến từ bị thế giới tâm linh, Yến tu từ thế giới tâm linh ra, Yến bị ông ứng bà hành trước Yến mới tu. Thì khi Yến tu học ra là nếu mà tự nhiên mà cái giai đoạn Yến bị ông ứng bà hành mà Yến biết được sau này mà Yến tu học thành tựu rồi, Yến lên trang mạng mà Yến bị người ta hại Yến cả chục cả trăm đứa nó giật Yến như vậy, Yến nói thiệt cô chú, mướn Yến cũng làm, lại Yến cũng làm. Tại vì lúc đó là Yến là tài hèn sức mọn, và Yến cũng không biết khả năng Yến nó nằm ở vị trí nào. Lúc đó là ra đường gió thổi là Yến cũng sợ, nó sấm sét cái Yến cũng xỉu ngang. Cái lúc đó là Yến chưa qua một người là
có mài dũa, có rèn luyện và chưa phải là người từng trải. Nhưng cái khả năng nó nằm trong con người của Yến là có, nhưng cần cái gì cũng phải là có học, chứ không ai biết từ trong bụng mẹ. Nó phải có va chạm thực tế, có trải nghiệm, và nhất là những người khi họ có nghèo khổ, họ đi lên, họ có sự chân chính và có trải nghiệm từ những cái sự mồ hôi xương máu, thì họ sẽ là chân chính hơn những người mà họ chưa từng nghèo khổ, họ rất dễ sa ngã và bất thiện. Còn những người khi họ nghèo từ dũng sình, dũng bùn hoặc là đói khát mà họ đứng dậy được, thì họ trân quý những người nghèo xung quanh, vì họ từng có những ngày tháng khổ hạnh, thiếu ăn thiếu mặc vân vân. Khi họ có rồi họ mới cảm thông cho người khác, và họ không biết hại người khác. Còn những người mà khi họ sống trong nhung lụa từ nhỏ tới lớn, họ không bao giờ cảm thông được cái nỗi đau của người khác. Và khi họ từ cái sung sướng này bước qua cái sung sướng kia, thì họ rất dễ hại người khác. Vì họ nghĩ là trên đời này không có gì mà khổ hết trơn. Họ có khổ ngày nào đâu, họ đâu biết khổ là gì. Còn có những người khi họ từ ở dưới, những người mà nghèo hèn khổ hạnh, mà người ta có sự thành tựu hoặc là người ta có cái gì đó, thì họ sẽ là biết thương nhiều hơn và cho đi nhiều hơn. Thì Yến quay lại, khi cô chú có một cái phước báo, có một cái sự sắp đặt an bài gì đó, thì cô chú muốn ăn phận chưa chắc đã được. Nó sẽ đúng ngày đúng giờ, ở trên tạo hóa sẽ là chọn và sẽ sắp đặt cho cô chú. Đến ngày đó sẽ phát huy ra được khả năng và phát huy ra được cái tình thương, cái đạo đức của chúng ta. Giống như Yến giao duyên cô chú một câu chuyện này, Yến kể về cho cô chú đi sâu vô chút nữa. Hôm nay là trang mạng của Yến bị sập, tin nhắn rất ít, nhưng Yến bắt đầu Yến coi qua những bộ phim là nói về những vị vua và tướng mà tướng Trung á, mà bị đi lưu đày. Yến coi những bộ phim đó, Yến coi sáng đêm luôn. Thì coi những bộ phim đó thì Yến thấy hay như thế này, là không phải người nào á sống vì mọi người là người đó sẽ được bình an. Thường những người á mà đem bình an lại cho nhiều người khác, thì những người á mà họ không được sự hô hào hoặc là tôn trọng, thì họ sẽ ghét và họ sẽ muốn hại người đó rất là dễ dàng. Nhưng khi người đó không phải một lần mà họ té xuống mà họ đứng dậy rồi họ đứng vững đâu, hết người này tới người kia dập họ tơi bời khói lửa. Giống như Yến coi một bộ phim đó, một đất nước đó, một vị vua đó, ông tướng đó, thí dụ là Dương Gia đi, ông đi đánh giặc, ông đi Nam Chinh Bắc Phạt, ông giữ đất nước đó. Nhưng khi ông về lại cái cung đình đó, thì các ông vua tham, ông cứ chăm chích vô ông, các vị quan tham, ông chăm chích với ông vua, ông nói là ông này là tướng giỏi, nếu mà ông đi Nam Chinh Bắc Phạt, ông giữ đất nước được, thì sau này về ông cũng hại ông vua là chuyện bình thường. Ông vua cũng sợ quá, ông mới là nghe lời mấy thằng quan thần đó, mới đài ông tướng Trung đó đi ra Biên Ải. Thì trên đường đi ra Biên Ải, ông vua chỉ nói là đài thôi chứ không có lấy mạng. Nhưng cái ông tướng đó trên đường ông đi ra, thì ông đi chung với những cái đoàn người mà tị nạn, và ông đi qua rất nhiều tỉnh thành nghèo khổ, chứ không phải là ở trong thành mà giàu có như vua chúa. Thì khi ông đi qua các tỉnh thành đó, ông cũng giúp rất nhiều người, chứ không phải là ông chỉ an phận là một tội nhân. Và khi ông giúp như vậy thì những cái quan mà địa phương đó thấy ông còn ghét dữ. Vì khi ông giúp là dân nó sẽ tung hô, ông này, ông quan này, ông quan huyện, quan tỉnh này, mà ở đây hưởng lộc của triều đình mà không có giúp gì cho dân hết, mà ông đó là một tội thần hay tội đồ vậy đó. Ông đang trên đường đi lưu đày, nhưng ông đi ngang tỉnh này, ông thấy dở đê là ông đắp đê, ông thấy dân nghèo là nhà sập, ông cắt nhà, ông thấy cái gì ông giúp cái đó. Thì cái đó là cái tài năng, cái trí tuệ, cái đạo đức ông Dương Gia gì đó, ông có trong cái bản năng ông. Thì dù ổng có ở một thế giới nào, ở một cái quốc độ nào, hay ở một trường hợp nào, cái tình thương và cái sự che chở cho bá tánh ổng đều phát huy ra được, và ổng bộc lộ ra được, chứ không hẳn là ở trong triều đình ổng mới làm được điều đó, hoặc không hẳn ổng là một vị dương gia, một vị tướng gì giỏi ổng mới làm được. Ổng đã bị hạ bệ xuống tới là tội phạm, nhưng mà không có xử tử thôi, chỉ xử lưu đày. Nhưng ổng đi tới đâu ổng vẫn reo rắc tình thương tới đó, tức nghĩa là cái đó là bản năng, trí tuệ, đạo đức, nhân văn của ổng, nó nằm trong con người của ổng. Và giống như ổng là, có thể mình nói là người được chọn cũng được, hoặc mình nói là trời sinh cái thiên phú người ta nó là như vậy. Nên là không bao giờ có thể là mài mòn được ý chí, và có thể là mài mòn làm cho người đó gục ngã trước những sóng gió. Nhưng những người như vậy, Yến coi từ đầu bộ phim cho tới cuối bộ phim, Yến coi rất nhiều bộ phim, thì những người đó không phải một kiếp nạn, họ hằng hà vô số kiếp nạn, và không phải một người ghét họ, hằng hà vô số người ghét họ. Đa số là các thằng quan không, quan nịnh nó ghét.
còn mấy quan trung thì ít ghét, nhưng mà được mấy người quan trung nha. Nên Yến nói cô chú, khi chúng ta có tài có đức để chúng ta làm việc lớn, đó là một sự may mắn. Khi chúng ta có tài có đức mà có cống hiến cho đất nước, cho đạo hay cho đời, cái đó là chúng ta làm công đức rất là vô lượng. Chúng ta hay đọc trong kinh đó, kinh Địa Tạng có ghi, có hai vị vua đó ở cái đất nước đó, ông vua lớn ông chỉ cho ông vua nhỏ phải tìm mọi cách cho dân ở đó là không có làm chuyện sai nhân quả, buông ác thành thiện. Hai ông vua đó sau này ông đều thành Bồ Tát hết đó. Nên cô chú hãy nhớ, khi cô chú đã có một cái thiên phú dị bẩm trong người chúng ta, có tình thương, có đạo đức, có trí tuệ thì nó không bao giờ mài mòn được. Còn thí dụ tài hèn sức mọn nhưng chúng ta vẫn muốn là xông pha, chúng ta vẫn muốn làm những chuyện lớn hoặc là muốn hại người hại vật, thì cái tư duy, cái đạo đức nó sẽ kéo chúng ta xuống liền. Giống như nó không có được là quá vô giới hạn, nó sẽ có giới hạn. Y như nãy nói cái bàn nó có 30 kg, cắt lên 35 kg một chút nó gãy một cái ầm liền. Còn khi cái bàn này nó cắt lên là 300 kg, ngày Yến để 1 kg thì một năm nó là 365 ngày, thì Yến phải để là tới 300 ngày cái bàn nó gãy được. Thời gian kéo dài ra tới như vậy. Thì con người, sự tu học và trí tuệ của mình nó cũng giống tương đối như vậy. Nên Yến nói cô chú, chúng ta là doanh nhân, là thương hiệu, thì chúng ta hãy nhớ xem cái phước chúng ta có hay không. Kế nữa, nếu cô chú là những người có trí tuệ, có đạo đức, nó tiềm ẩn trong người chúng ta, thì không có một cái gì có thể bào mòn được cô chú hết. Trừ trường hợp cô chú không có nhưng cô chú giả bộ là có nha. Cái người mà không có thông minh mà giả bộ thông minh là cực kỳ không thể nào luồn lách được. Còn cái người mà thông minh mà người ta giả bộ ngu là làm được nha chú. Còn cái người ngu mà giả bộ cái người khôn là nó khó kinh khủng nha. Nên Yến nói với chú là khi tu học, vợ chồng chị này bắt đầu anh đó đã có sự giác ngộ rồi đó. Anh thấy cái tài của anh nó không có đủ, vượt quá giới hạn. Giờ anh muốn an phận. An phận của anh là không muốn làm quá lớn nữa. Nhưng tại vì khi một công ty một thương hiệu mà cô chú muốn rút lui và muốn hoàn chỉnh, nó không phải là một ngày một bữa. Không phải chúng ta đi làm xí nghiệp nộp cái đơn xin thôi việc cái là thôi đâu. Còn khi chúng ta, cái đó là cho những người công nhân. Còn nếu chúng ta là chủ, là lái chài, nhất là công ty xí nghiệp doanh nhân, khi cô chú muốn kết thúc không làm nữa, cô chú phải giải quyết ổn thỏa hết các công nợ và các mối làm ăn của cô chú hết. Vì sơ hở là chúng ta sẽ dính lực vô chơi chứ không phải giảm nha. Nên Yến nói cô chú, hãy xem cái phước báo của chúng ta và trí tuệ, khả năng cô chú nằm ở góc độ nào, hãy làm việc lớn. Kế nữa, nếu chúng ta đã là được người lựa chọn, người có tài trí và chúng ta là người có tiềm năng dị bẩm, là chúng ta có một cái thiên phú gì đó bẩm sinh trời cho đó, thì Yến nói cô chú là xài hoài không có hết. Cô chú có tin Yến đi nha. Và cũng nạn thì chắc chắn sẽ gặp, giống như Yến kể câu chuyện của ông vua với ông vương gia này đó. Vì khi cái người mà đã biết hy sinh cho đi vì mọi người, thì chúng ta không phải bữa nay tôi hy sinh cho bạn cái tôi gặp sóng gió quá thôi, tôi ước gì ngày mai tôi bình an. Vậy sao mình làm người cầm đầu được nha. Mình là người dẫn đường, người cầm đầu, thì chúng ta phải là tình thương bất diệt, và chúng ta cũng phải là bản lĩnh, và nhất là chúng ta không được bị những chuyện xung quanh bào mòn tâm trí của chúng ta được. Chúng ta mới đi và mới vững chắc được những chuyện lớn ha. Nên Yến nói cô chú, cái câu chuyện này nó rất là hay, và Yến cũng rất là thấy anh này tuy là đàn ông thì khó tu lắm nha cô chú, nhưng gia đình này sau khi đổ nợ thì ẩn vẫn tu với chị bình thường ha. Thì Yến nói là cái quan trọng bây giờ anh chị thấy đủ là đủ, còn nếu anh chị không thấy đủ thì nó cũng không có đủ. Thí dụ xưa giờ mình làm chủ cả, mình cầm cả chục tỷ rồi mà mình không có thấy bình an, rồi hôm nay mình dẹp công ty đó, mình làm gì gọn gọn thôi, tháng mình kiếm 10 triệu 20 triệu, hoặc là nhà đông quá thì tháng 10 mấy 20 triệu sắp bình an rồi nha. Nhưng chưa chắc người đó đã chịu như vậy. Vì thường có nhiều người khi họ mà có chút đỉnh trí tuệ hoặc có chút đỉnh tài sản, thì họ hay muốn là tiền đẻ ra tiền. Cái tiền họ là tiền sống, là tiền xanh, tiền đẻ, chứ không phải là cái tiền như mấy mình nghèo, mấy mình bỏ tiền vô túi là nói tới sáng là còn nhiêu đó. Còn mấy người giàu nó khác, người ta có trí tuệ với người ta muốn làm ăn, bỏ người 100 triệu là thí dụ phải cho vay ra một tháng phải lấy lãi ra là phải thêm 10 mấy 20-30 triệu mới được. Còn cái người nghèo và người thấy sống đủ,
cả đời không thấy dư, bữa nay dư được 1 triệu 2 triệu 10 triệu mừng quá thôi, để dành mốt có bệnh đau hay là nhà con bệnh con đau nhà hết gạo gì có tiền để chi. Tùy theo sự suy nghĩ và giác ngộ từ bi mỗi người khác nhau, không ai giống ai. Nhưng Yến khuyến khích cô chú khi làm việc lớn hãy xem phước báo, trí tuệ và sự kiên nhẫn chúng ta nó được bao nhiêu. Còn trường hợp thứ hai, nếu cô chú là người vừa có sự là trí tuệ, vừa có sự là thông minh, vừa có lòng từ bi, thì không phải là chỉ dừng ở chỗ làm kiếm tiền cho gia đình chúng ta hãy cố gắng có sự cho đi và giúp đỡ một số bà con ở địa phương hoặc ở nhiều tỉnh thành khác để gieo duyên. Vì cơ hội, cô chú hãy nhớ, cơ hội để làm người tu học rất là khó. Cơ hội làm người là khó nhất, cơ hội biết tu học là khó thứ hai, cơ hội tu học mà chân chính là khó thứ ba, cơ hội tu học chân chính mà độ cho bá tánh là điều hàng hiếm luôn nha. Nên là chúng ta được cái gì hãy là ráng lợi dụng cái đó để phát huy ra, chứ không phải thôi bữa nay tôi giàu tôi dư tỷ rồi tôi giái cho trời Phật cho tôi trúng số 10 tỷ tôi đi tôi làm từ thiện. Yến cực kỳ ghét những người như vậy. Bạn Yến hồi đó y vậy luôn, cứ là đọc kinh tháng 10 triệu, đọc phụ mấy năm trời, lên làm chồng nó lên từ cái làm 40-50 triệu mà vàng nó đeo tới nách luôn, mà nó cứ nói với bà xin trên đi, thấy khách bà lợi ai đọc kinh trúng số bà xin cho tôi trúng số đi tôi làm thiện. Yến cực kỳ ghét câu nói này. Yến cũng nói thẳng đó, trời ơi thôi vậy mà đọc kinh mà xin trúng số dễ quá, thôi để tôi xin tôi trúng cho nhanh đi bà ơi. Chứ tôi thấy bà ngủ bà tiền bà còn sợ nó bà ngủ bà còn không dám quên chừng tiền đó. Tiền còn chạy trong đầu và sao bà ngủ được ngon giấc. Yến nói nó tiếc tiền nên Yến nói cô chú là người thấy đủ thì bao giờ cũng sẽ là đủ. Người có tình thương biết độ lượng cho đi với bá tánh, nghèo người ta vẫn biết cách cho đi. Đừng chờ tới thôi giờ còn trẻ quá thôi ráng đi bưởi chải đi, từ từ tu, từ từ hơn ngày mai xe đụng xe tông cái cái mất tiêu rồi lấy đâu cơ hội từ từ tu. Còn không giờ đang khá dư ăn dư mặc, mình không làm chuyện lớn, mình làm chuyện nhỏ đi, dọc đường gặp mấy người nghèo, trẻ em mồ côi hay bán vé số, mấy bà già ăn xin gì đó, có cơ hội cho đi không? Thôi trời nào giàu trúng số cho thiệt không? Hay ngày mai cái tăng xong máu đứt dây ngủm luôn, rồi lúc đó ai độ ai cho ai nha. Nên Yến nói chú có cơ hội tu hãy tu, đừng hứa hẹn. Còn khi người đã có lòng từ bi, có sự yêu thương, có sự cho đi, họ ở tầng lớp nào họ đều có sự nhìn và thương thấu với người khác. Nhưng ngược lại khi chúng ta mới lớn hoặc chưa va chạm nhiều thì cái sự mà kiên định mạnh mẽ và trí tuệ thì nó ít là có thiệt. Chúng ta cần qua nhiều thời gian thăng trầm va chạm hơn thì chúng ta sẽ mạnh mẽ hơn, có nhiều bài học sâu sắc xương máu hơn, nhìn thấy được lòng người hơn, và chúng ta cũng sẽ biết được chúng ta tu để làm gì hơn nha. Chứ đừng tu tối ngày ước gì trúng số nha. Tu là không có ước trúng số nha, rồi Yến giao duyên cô chú vậy thôi. Nên là cô chú hãy nhớ, không phải ai làm doanh nhân cũng là giàu sang bình an trong giấc ngủ, không phải. Cái bình an này nó cực kỳ là khó tìm và khó kiếm, khó gặp. Cô chú đừng nghĩ giám đốc công ty, nhà lầu xe hơi họ bình an trong giấc ngủ, họ không có đâu. Làm lớn tiền thì lớn sống, suy nghĩ càng nhiều thì càng đau đầu. Nhưng Yến không muốn cô chú đi lùi lại. Rồi bây giờ xã hội văn minh càng ngày càng phát triển, nhưng hãy nhớ coi trí tuệ mình nằm ở đâu, coi sự hiểu biết của mình nằm ở đâu, coi sự mạnh mẽ của mình nằm ở đâu, và coi tài năng của mình nằm ở đâu. Đừng giống như Yến nói cái bàn nãy giờ chỉ có 30 kg mà ráng cắt lên 31, 35 kg một chút nó gãy rồi, đừng có than. Trời ơi phải tôi biết hồi đó tôi có dư 1 tỷ 2 tỷ đó tôi làm chuyện biết trước rồi, nhưng tại tham nha, làm chắc kêu được 400-500 triệu 1 tỷ. Có người đời cũng không ra nữa. Tự nhiên mới dư cái đem cho dai chúng giật hết, cái ngồi đó than trời không có mắt. Cái đó là bạn không có mắt chứ không có ông trời nào không có mắt hết. Vì cái tiền mà bạn đang làm ra là tiền bất thiện thì là của kêu bạn gì của sông đổ biển nha. Nên đi nói cô chú tu học chúng ta hãy cần nhất sống chậm cho con. Sống chậm không phải là ẩn dật hay là thành con người thực dật nha. Sống chậm là chúng ta bớt tham lam ha, thì cô chú sẽ trổ phước nhanh thôi nha. Em đọc kinh xin cái này trổ phước cái kia là sao hả chị? Tức nghĩa là phước mình cái mà chị xin mà nó chưa trổ là cái chuyện nó lớn. Còn cái mà chị xin mà nó không xin mà nó trổ thì cái phước đó nó nhỏ, nó phù hợp với cái này. Nó giống như vậy đó nha. Rồi giờ Yến giao duyên câu chuyện khác cho cô chú nha.
Câu chuyện này cũng hay nè. Câu chuyện này giờ gặp rất phổ biến ở ngoài cuộc sống của chúng ta luôn. Bây giờ nói về chuyện tình cảm, tình yêu trai gái, tình yêu vợ chồng, kết hôn nhanh hay mau, ly hôn vân vân. Thường nó hay dính vô là tiền với tình, tình với tiền, hai cái chạy qua chạy lại. Tự nhiên riêng với cô chú là câu chuyện này rất hay. Chị Yến cho em hỏi, lúc trước em có quen một người bạn trai nước ngoài, người đó gửi cho em 6.000 đô. Và tụi em qua lại rất hạnh phúc bình thường. Tự nhiên em bị bệnh, em ngại với người đó nên em mới nói lên lời chia tay. Nhưng người đó có cho tiền em để trị bệnh. Và sau khi hết bệnh, em thương nhớ người đó, em có tìm lại người đó, nhưng người đó dứt khoát đòi chia tay. Và em có nói với người đó em tìm cách trả lại số tiền, nhưng người đó không nhận số tiền đó và trốn tránh em luôn. Em vẫn còn thương nhớ người đó đến bây giờ. Chị Yến hãy cho em biết đây là đoạn nhân quả gì, và nếu em đọc kinh cưỡng cầu xin em với người đó có cuộc hôn nhân thành tựu có được hay không, và tại sao người đó lại thoáng qua đời em. Có thể thương và hạnh phúc với em thời gian nhất định mấy năm và cho tiền bạc như vậy rồi cuối cùng buông tay em, dù chúng em chưa có một cái hiềm khích gì, chỉ là em bệnh thôi. Câu chuyện này rất hay và rất phổ biến bây giờ nghe cô chú, rất là hay. Câu chuyện này bữa nay thấy hay nè, nên Yến mới để chia sẻ lại. Yến nói cô chú là nói về cái này, nó là nhân duyên tiền kiếp gặp lại, có duyên gặp mặt chứ không có nợ trăm năm. Còn thêm một trường hợp nữa, có khi người nam này là bạn trai của em gái này, là khi họ đến với người này, họ đã dùng hết tình thương để lo cho người bạn nữ này, và họ đã chi tiền. Cái này là 6.000 đô trong lúc đang quen, chưa tính thời gian bạn đó bệnh, là người đó chi theo cái kiểu khác nữa, chứ không có tính tổng nha. Thì là khi người bạn đó phát hiện ra, lúc đầu là bạn nữ phát hiện bệnh trước rồi mới chia tay, nhưng mà trong lúc chia tay bạn đó vẫn qua lại, vẫn chu cấp tiền và vẫn qua lại bình thường. Nhưng sau khi bạn đó hết bệnh, người bạn trai đó mới chính thức là dứt điểm chia tay. Nó rất là lạ đúng không? Lúc đầu thì bạn trai đó không chia tay, nhưng bạn gái đòi chia tay trước. Sau khi mà trị bệnh bớt rồi thì người bạn trai đó là cho bạn đó số tiền, rồi xong rồi chia tay luôn. Thì Yến nói như vậy. Nó có 2-3 trường hợp, Yến sẽ đi từng bước với cô chú nha. Trường hợp thứ nhất, trong đời quá khứ, người bạn nam này, hoặc mình nói người tình này của bạn này, có mắc nợ tiền của bạn nữ này. Người đó chỉ đến trả ơn, chứ không phải là có duyên gặp mặt để trả số nợ ngắn ngủn như vậy. Nó có cố định, thời gian cố định, nó không có vô giới hạn, nó có giới hạn liền. Mấy năm như vậy đó, rồi người đã hết, rồi người đã biến mất. Kế nữa, khi đời này cô chú có được một cuộc hôn nhân thành tựu, vợ chồng hạnh phúc, tiền bạc xài thoải mái, và được người chồng người vợ yêu thương cưng chiều, đây là hàng hiếm. Hiếm ơi là hiếm, và rất là khó. 1.000 cặp có thể chiếm lên không quá 10 cặp, cực kỳ là hiếm nha. Còn nói trong tình yêu trai gái mà trong thời gian chúng ta quen á, là đẹp như mơ, hoặc là như một bộ phim tình cảm, hay là như ngôn tình, thì 1.000 cặp có thể là yêu đương á, là mơ mộng và diễn dông và hạnh phúc y như trong phim vậy. Có thể 1.000 cặp chiếm lên là 50-70% là có. Đó là tình yêu trai gái, nó khác với tình yêu vợ chồng. Nên Yến nói cô chú, cái em này nó đang gút mắt là sao bạn trai đó thương bé như vậy, lo cho bé như vậy, nhưng mà sau khi bé hết bệnh rồi, người đó quay lưng đi, dù em này năn nỉ và đọc kinh xin quay lại nhưng không có kết quả. Vì người đó chỉ mắc nợ em số nợ cố định. Thí dụ là người đó cho tổng em là 10 đô đi, ở Mô Phật 10.000 đô. Lúc đầu là cho 6.000 đô, lúc sau bệnh cho lặt nhắc thêm, Yến cho nó 10.000 đô đi ha. Thì trong thời gian quen bao nhiêu năm thì bạn nó không có nói gì, nhưng chị nói là bạn đó quen, có bồ, uống Mô Phật, có tiền và chung chi cho bạn đó ABC. Thì đây là trong đời quá khứ nào đó em gái này có gieo ơn tình với người bạn trai này. Người đó xuất hiện đời này, yêu thương chăm sóc cung phụng tiền bạc đủ số lượng, rồi người đó sẽ là
đứng lại và dừng lại. Đây là chuyện rất bình thường, nhưng chúng ta sẽ hay là hối tiếc. Vì có khi là chúng ta hay nghĩ như thế này, chúng ta quen rất nhiều cuộc tình trải qua nhưng không ai tốt được với người đó. Vì những người kia là những người chúng ta mắc nợ họ kiếp trước, bây giờ họ đến, họ không lo cho mình, dùng lời nói, hành động hay là vân vân, tiền bạc, thể xác, tinh thần, họ làm mình đau khổ. Là những người đó là chủ nợ chúng ta kiếp trước, đời này xuất hiện để đòi. Còn cái anh này anh xuất hiện làm cho bạn này đó là cho tiền, cho tình thương, làm bạn bình an và vô vàn hạnh phúc. Tự nhiên muốn níu kéo mà giờ ông chạy mất tiêu luôn, ông không có quay lại nữa. Người ta chỉ mắc nợ mình có nhiêu đó thôi, chứ người ta không mắc nợ mình trọn đời. Nhưng chưa chắc, nếu đi trọn đời chưa chắc nó là như vậy. Vì nó còn một trường hợp nữa là khi yêu đương, tình yêu nó hay là ở một cái giới hạn, nó không vượt quá giới hạn. Yến thí dụ thôi nha, chúng ta là trai gái nha, quen vài năm đi, mình tính 2-3 năm tới 3-4 năm gì đi, là thân. Tính theo cái xã hội bây giờ là thân như vậy là chúng ta có thể thân. Nhưng cô chú có dám là bà bồ bịch trai gái với nhau á, mà chúng ta dám nhìn những cái lỗi xấu chúng ta có dám ngồi chung một cái mùng cái chăn mà chúng ta xì hơi ra để chúng ta hửi không? Đúng không? Tại vì dù sao chúng ta vẫn là trai gái bạn bè, nhưng khi kết hôn là nó khác nha. Kết hôn rồi 1-2 năm rồi đủ thứ tật xấu trên đời hết, nhưng mà chúng ta lại là chấp nhận với đối phương. Đôi khi lúc đầu chúng ta là không chấp nhận cái xấu đó của đối phương, nhưng mà bắt buộc chúng ta phải chấp nhận. Còn khi tình yêu trai gái nó khác, nó hay bị là thấy có một nửa thôi, chúng ta hay là bị là kìm kẹp bản thân để cho đối phương thấy cái tốt của mình, chứ không phải là chúng ta bung lụa bung xỏ ra hết những cái thói hư tật xấu. Nên Yến nói khi những cuộc tình, ngay cả tình yêu trai gái, nhất là tình yêu trai gái chưa kết hôn, mà cô chú đẹp như mơ, chuyện đó bình thường thôi, không có gì hết nha. Rồi, và khi tình yêu trai gái mà chúng ta được người đó vừa thương về tinh thần, vừa lo về được tiền bạc vật chất, thì đó là người đó trong đời quá khứ nào đó mắc nợ cô chú, hôm nay người đó đã xuất hiện để trả, nhưng người đó sẽ trả đủ số lượng để người đó ra đi. Rồi, còn có nhiều người cũng quen trong tình yêu trai gái, nhưng họ vẫn bị ăn đòn, vẫn bị đối phương lừa gạt về tiền bạc, thể xác, tinh thần vân vân, chứ không phải là trọn vẹn hết. Chuyện này nó cũng có 50%. Còn trường hợp sau khi chúng ta kết hôn là chúng ta đi vào một cái con người thật, việc thật của chúng ta, bắt đầu là cơm áo gạo tiền, vợ chồng con cái, cha mẹ, dòng họ, tai tiếng thị phi, đủ thứ đó. Thì khi lúc này là tình yêu nó không còn đẹp và nó không qua mỹ như giai đoạn đầu nữa, mà chúng ta bắt đầu là chấp nhận, nhìn thấy, nhìn thấu đối phương, chồng hoặc vợ chúng ta, những thói hư tật xấu, và chúng ta phải là nhìn cho rõ, nhìn cho thấu những chuyện của đối phương, không thể nào mà phủ nhận là bỏ chạy được. Lúc đó là chỉ có là chấp nhận và đối diện thôi. Còn yêu dễ ạt lắm. Có nhiều người thương bạn gái hoặc quen bạn gái là không dám uống rượu tới xỉn, vì khi xỉn lên là nó lòi chành té mứa ra đủ thứ cái hư. Kìm quá trời luôn. Tới ngày đám cưới xong, đám hỏi xong, đám cưới xong bắt đầu trời ơi, ông uống vô cái ông ngồi nói nhảm 3 tiếng hồ chưa hết, ham uống vô nói chuyện, nói bậy bạ, nói tục, nói tỉa luôn. Có người thì họ chán quá, họ ly hôn luôn. Vì các bạn là lúc đầu quen, các bạn không có thấy thói hư tật xấu của đối phương, các bạn đang yêu cái sự hoàn mỹ của đối phương, chứ các bạn không phải là có sự hy sinh chân chính. Ở mô Phật không có sự hy sinh và có sự cho đi của đối phương. Chúng ta chỉ yêu những cái đẹp của đối phương. Một khi đối phương trổ ra những cái thói hư tật xấu là chúng ta xách dép chạy trước ngang. Cái đó là như vậy là chúng ta rất dễ là khó tìm được bạn tình. Còn điều nữa, khi cô chú đã kết hôn thì chúng ta có thể nói là bắt đầu mới vào cuộc nhân quả hôn nhân. Còn khi quen người đó tốt xấu ABC gì đó, đây là duyên rất là ngắn. Có người có một đoạn đường đời của người ta có thể yêu vài chục người tới cả trăm người, là chuyện rất bình thường. Y như người ta nói là đa tình đào hoa gì đó. Còn có người có khi cả đời, người 40-50 tuổi, họ có mối tình, 2 mối tình gì, quen người đầu, mối tình đầu cái sau cái lấy chồng. Có nghe chú. Còn có người là quen một mối tình rồi lấy luôn thì nó hơi hiếm nghe. Còn mà chúng ta quen vài người rồi mới lấy chồng lấy vợ thì nó là rất nhiều. Còn nói là có người trải qua mấy trăm cuộc tình thì nó cũng hơi hiếm, nhưng mà vài chục cuộc tình thì chắc là có đó. Nên Yến nói cô chú, chúng ta khi gặp những chuyện bất mãn về cuộc sống hôn nhân, Yến đang nói về tình yêu thì Yến nói ngay tình yêu, chúng ta gặp những chuyện bất mãn về tình yêu thì chúng ta muốn cho nó đừng có nhớ tới nữa, nhớ tới đau đầu đó. Còn khi chúng ta gặp một cái mối tình mà nó đẹp nha, người đã tốt với ta ABC, chúng ta hay bị
gặp người sau, người A, người B, người C, chúng ta hay là lấy hình bóng cũ của người đó để chúng ta gắn ghép vô người này thì không nên. Vì cái đó là chúng ta giả dối và chúng ta đang tìm một cái là hư ảo chứ không phải là con người chân chính. Nhưng có chắc là cái người đó họ thương các bạn, lo tiền tài vật chất như vậy, nhưng khi bước vô chuyện trăm năm họ có gì các bạn hay không? Cái đó cũng là một câu chấm hỏi rất là quyền bí. Hôn nhân nó giống như là mở món quà quyền bí, mở ra hên xui. Có người thì xui cả đời, có người hên nửa chừng, có người xui nửa chừng, đủ thứ hết. Nên Yến nói với chú, do chị này trong cái tình duyên này nó quá hoàn mỹ, nên em này, chị này bị cố chấp muốn có người đã quay về. Như Yến nói, nếu đã đọc kinh nửa năm mà người đó không quay lại thì chúng ta chỉ có duyên gặp mặt chứ không có nợ trăm năm, hoặc có thể nói là duyên phận tới đây là kết thúc hết. Còn thêm một điều nữa, nếu người đàn ông và người phụ nữ đó thoáng qua đời bạn, yêu bạn chút đỉnh, khi bạn bệnh đau họ buông tay. Nó còn trường hợp đó nữa nha. Trường hợp nữa là người ta ra đi nhưng người ta là một người đó là Yến thí dụ nha, Yến thí dụ về cho bạn đỡ đau lòng. Khi mà chúng ta bệnh đau thập tử nhất sinh, ỉa tray đá dầm, người ở bên cạnh chúng ta chỉ còn có hai người này duy nhất. Các bạn hãy lưu ý, người thứ nhất là cha mẹ ruột của chúng ta, người thứ hai là con cái ruột của chúng ta. Còn vợ chồng bạn tình hên xui, tỷ lệ này chiếm có 2 và 30%, không có cao. Có rất nhiều người đàn ông hoặc nhiều người phụ nữ, thường đàn ông chiếm cao hơn. Khi người vợ bệnh đau không phục vụ về chuyện chăn gối hoặc là già cả xuống nhan sắc, họ ngoại tình rất là cao. Đây nha. Rồi loại thứ hai, khi người phụ nữ lấy chồng trước lúc yêu, chưa cưới, ga lăng ABC gì đó, cưới nhau về rồi bắt đầu là dở mộng, thấy chồng mình đó là không có ga lăng hay không có lo cho mình nữa, cái cũng là chán thôi luôn, có luôn. Hoặc là về tật nguyền bệnh bỏ luôn cũng có luôn, chứ không, mình không nói riêng đàn ông. Rồi còn trường hợp Yến ví dụ cái bạn nam hồi nãy chị đó đang nói, chưa chắc là người đó tốt. Yến nhắc lại, vì nếu người bạn trai đó tốt á, thì khi thấy bạn bệnh người đó ở lại ha, ở lại. Nhưng mà khi người đó thấy bạn bệnh, người đó chi tiền ra cho bạn trị bệnh xong người đó ra đi. Nó có 2-3 vấn đề trong đó. Có khi người ta thấy bạn bệnh nhưng người ta không muốn là bạn bị thất vọng, hoặc người ta cũng là muốn ra đi nhưng muốn để lại một cái tiếng thơm. Người ta không muốn gieo một cái đoạn nghiệp duyên, người ta muốn gieo thiện duyên, muốn reo rắc cho bạn một sự mang ơn suốt đời. Thí dụ giờ tự nhiên Yến thí dụ người đó đi, đang xinh đẹp vậy đó, giờ bị bệnh phụ nữ. Rồi bệnh phụ nữ sau lại gần đàn ông, mà đàn ông mà quen biết nhau, vợ chồng trai gái không cần xác thịt, rồi nó bỏ mình. Nhưng mà người đó cố tỏ ra là người từ bi và biết chuyện, trong lúc trị bệnh đó thương lắm, chăm sóc dữ lắm, chi tiền. Rồi chi xong rồi biết bạn tình mình bớt chứ không phải dứt bệnh. Vì căn bệnh này có thể là vô sinh, có thể là không lại gần được xác thịt ABC. Người phụ nữ đó hết bệnh rồi, bớt bệnh rồi, năn nỉ cỡ nào bạn tình cũng buông tay. Thì chúng ta hãy đặt dấu chấm hỏi, người đó có xứng đáng đi với chúng ta hết đoạn đường đời hay không. Nếu là Yến cũng buông nha, Yến buông thiệt rồi. Thì tại vì chúng ta khi mà kết hôn á, nhất là với người đàn ông, chúng ta hãy trải qua một lần chúng ta xấu tàn phai nhan sắc đi, người chồng còn ở lại với chúng ta thì chúng ta có phước đó. Còn đàn ông khi một lần tán gia bại sản trong tay không có gì, người vợ còn ở lại là các anh các chú đã có phước rồi đó. Vì người phụ nữ người ta hay nói là sống với, có chồng là người ta hay trọng về tiền tài vật chất. Còn đàn ông khi kết hôn người ta hay trọng về sắc và thể xác. Đàn ông một lần mà nghèo trong đời tán gia bại sản, nhưng người chồng người vợ vẫn mô Phật, người vợ vẫn còn lại là cô anh chị gì đó có phước. Còn người phụ nữ chúng ta một lần già và xấu đi, tàn phai nhan sắc đi, mà người chồng vẫn còn ở lại là chúng ta phước đức vô lượng nha. Còn khi chúng ta quen ABCD gì đó, tự nhiên trổ nghiệp người đó đi mất, chuyện bình thường, đừng có tiếc nha. Bạn đang thương về cái quá khứ dĩ dãn và người đó đã buông tay thì chưa chắc người đó là tốt. Yến rất sợ các cô chú là hay sống theo quá khứ. Đừng sống theo quá khứ, hãy sống bằng hiện tại cho Yến. Chị này đang bị sống theo quá khứ. Ngọc Hân chút nữa chị nói hết nhân quả là chị trả lời cho. Chút bình luận ra đây. Yến nói cô chú vậy nè, trong cuộc sống của chúng ta, những quá khứ đã qua đi rồi, đừng lấy cái quá khứ đó để hành hạ cái hiện tại và cái tương lai. Nếu cái quá khứ đó tốt đẹp thì chúng ta hãy là học hỏi. Còn nếu quá khứ đó quá khắc nghiệt và bị đối phương hành hạ chúng ta hãy lấy ra cũng là bài học.
Có rất nhiều người họ vì chính những cái quá khứ tốt đẹp, hạnh phúc mà họ lại là quên đi cái hiện tại. Yến thí dụ như giờ là cái chị nào nãy đang nhắn tin với Yến, người đó từng cho tiền, từng lo cho bệnh đau vân vân. Bây giờ người ta chia tay, mình mất tiêu rồi, mình năn nỉ khóc lóc kể lể, người ta cũng buông tay, người ta chặn, người ta lóc hết các trang mạng xã hội, mình không thể nào quay lại và qua lại được. Một người đàn ông khác xuất hiện trước mặt bạn, người đó không giàu, không có tiền đô để cho bạn, người đó không có ga lăng và không có ABC, nhưng người đó chấp nhận cái hiện tại bạn. Biết bạn bệnh nè, bạn bệnh gì tôi không biết, nhưng thí dụ bạn bệnh giờ cái mặt bạn nám đen như là cái lọ chảo đi, nhưng mà cái người đó vẫn thương, là bạn hãy may mắn đi. Đừng lấy cái quá khứ đó mà nuôi để giết chết cái hiện tại của bạn. Vì cái người hiện tại xuất hiện, chấp nhận cái hiện tại của bạn thì bạn là nên thương người đó. Còn có người, cái chị này là đang liếng tiếc cái quá khứ. Đừng sống về quá khứ, lấy quá khứ bào mòn cái hiện tại và cái tương lai của chúng ta. Có rất nhiều người hay thương quá khứ, tiếc cái quá khứ không không có trân trọng cái hiện tại. Còn cái quá khứ, thí dụ giờ người đó hại Yến, nói xấu Yến, chà đạp Yến vân vân, không lẽ suốt cuộc đời Yến tối ngày cứ suy nghĩ về người đó để Yến chết đần chết mòn vì cái tư tưởng đó? Không nên. Mà chúng ta khôn lắm, mấy cái đó chúng ta không muốn nhớ. Còn người nào thoáng qua đời chúng ta hen, nhất là tình yêu, làm cho chúng ta hạnh phúc, hay có những ngày tháng êm đẹp như mình nói mối tình đầu đi, ngồi nhớ hoài. Nhưng thực tế người chồng hoặc người vợ của mình tốt gấp 10 lần người đó đó. Nhưng mà sau khi kết hôn chúng ta đâu có còn qua Mỹ, chúng ta còn cơm áo gạo tiền, thì chúng ta thấy trần trụi con người của đối phương rồi, đâu có còn qua Mỹ như lúc mới quen nữa. Đừng lấy quá khứ để bào mòn chết hiện tại và tương lai nha. Nên Yến nói những bạn trai gái bây giờ và trung niên như cỡ Yến, kết hôn, ly hôn, đổ vỡ hôn nhân, không nên chấp vào những chuyện đã qua rồi. Đừng lấy những cái quá khứ quá tốt đẹp mà gắn ghép cho cái hiện tại để cầu một cái bình an. Lấy một cái quá khứ người khác để đắp vô một cái người hiện tại, mà trong khi nếu người đó tốt đẹp thì không bao giờ ngừng lời với các bạn hết trơn. Các bạn hãy nhớ như thế này, nếu người đó hoàn mỹ và tốt đẹp thuận duyên thì các bạn không xuất hiện người thứ hai nha. Phải có lý do người đó mới kết thúc với chúng ta. Nếu đã kết thúc rồi mà chúng ta quay lại chưa chắc đã thành. Vì có sức mẻ rồi. Người ta hay nói gương dở lại lành đúng không chú? Gương dở lại lành đúng không? Nhưng nó lành theo cái kiểu gì? Yến thí dụ cái điện thoại của Yến nè, cái kiến đi, cái kiến đi ngang rớt xuống đất bể một cái bóp, mình nói gương dở lại lành là nghe theo kiểu ông bà mình xưa nói là đúng không? Nghe rất là hay, ý nghĩa nha. Nhưng thực chất bây giờ cái kiến nó bể rồi đó. Con mua keo cho cô chú nè, keo dán sắt, keo gì đó Yến không biết, cô chú muốn mua keo gì Yến mua keo đó là cô chú, nhưng cô chú dán lại cái kiến nó có liền được hay không? Không, cỡ nào cũng không liền hết. Và nhất là cái gương cái kiến gắn lại rồi nó không có làm, và nhìn vô cái mặt chúng ta nó sẽ đứt đoạn, nó tùm lum tùm la nghe. Cái câu đó là gương dở lại lành, là cái câu đó dùng cho những người là dị tha và chúng ta là đau khổ quá, không thể nào buông và không có lối thoát, chúng ta chấp nhận. Còn Yến nói nếu người đó đã vô ơn bạc tình bạc nghĩa, qua cầu rút ván và đã phủi bỏ chúng ta rồi thì hãy quên đi. Anh này chớp nó hết pin nữa hay gì nè. Sao kỳ vậy? Anh sạc sáng giờ mà không chú pin kìa. Nó nên là Yến nói cô chú đừng lấy những chuyện dĩ dãn quá khứ để bào mòn chết tư tưởng hiện tại và tương lai của chúng ta. Hãy cho chúng ta có cơ hội sống tốt hơn, bình yên hơn. Và một khi ly nước đổ khốt lợi cũng không có đầy, mà gương dở thì cũng không có lành đâu nghe. Cái câu gương dở lại lành đó là cái câu đó chúng ta là tự châm chế cho mình chứ Yến ngộ lắm. Người nào làm cho Yến giận, Yến buồn là lướt qua đời Yến rồi là thiên thu dặn cổ, Yến không muốn gặp lại nữa. Khi xưa ta ở trên trời vì chửi vợ quá nên mời xuống đây. Ghê quá nè. Anh xuống lấy chăm cắm hút anh. Đây gặp vợ. Xuống lấy kem chống hút rồi nằm thấy ngủ mơ thấy đi lạc đường, thấy đó là ba cái quan gia giờ của chị nha. Quan gia còn nhiều, lạc đường là làm gì tính toán cho cẩn thận chứ không có làm chuyện lớn được nha, là làm đường lạc lối luôn đó. Rồi giờ Yến chia sẻ qua câu chuyện khác nha. Anh kể em nghe, anh trả lời cô chú á, ra anh khui chai nước ngọt, mà cái nắp thì anh bỏ trong cái can này, còn chai nước ngọt anh đổ trong thùng rác á. Tại biết anh bị bệnh lâu rồi. Gì?
Không biết bị vậy lâu rồi. Để Em lâu lâu bị hoài gì. để tránh cái này cho được. Rồi giờ em chia sẻ qua câu chuyện khác nha. Có cắm mic với YouTube nữa không? Gắn đi. Tại nãy hết pin thôi chứ giờ có pin này gắn lại đi. Câu chuyện này cũng hay nè cô chú. Ừ. Gắn để anh để kệ cho nó chết được. Rồi giờ em chia sẻ câu chuyện khác với cô chú nha. Em thấy mẹ Quan Âm thì sao chị? Tốt thôi chị, cố gắng tu học. Ông Phật rớt cái rau rớt cái rau xuống đất rồi. Rồi giờ con chia sẻ câu chuyện khác cô chú nha. Cái này là cô chú nghe rút kinh nghiệm. Chúng ta hãy là từ bi nhưng cần có trí tuệ nha. Đây, từ bi mà không có trí tuệ nè. Này, những giao viên cô chú. Khi chúng ta thấy người tàn ác, hại người hại vật trước mắt, chúng ta có nên nhắm mắt xuôi tay hay không? Nếu nói nhắm mắt xuôi tay là chúng ta từ bi, nhưng khi chúng ta nhắm mắt xuôi tay cho qua chuyện để người đó hại thêm người khác hoặc làm thêm nhiều việc là chúng ta là ngu muội và chúng ta không phải là từ bi, chúng ta không có trí tuệ nha. Rồi giờ những giao viên câu chuyện này. Em chào chị Yến, em xin hỏi chị một việc. Em và chồng em có đi siêu thị chơi, vô tình gặp cái chị kia, chị vô đó chỉ ăn trộm đồ, ăn cắp á. Trong siêu thị và chồng em nói là phải chỉ cho quản lý bắt chị đó để cho chị đó, và bắt được chị đó đã lấy nhiều lần như vậy rồi, đã quen thói lấy đồ của người khác. Nhưng khi chị quản lý bắt chị đó rồi, em thấy tội quá chị, và em bị lương tâm cắn rứt chị à. Em không biết em làm vậy có đúng hay không, và chồng của em làm như vậy có đúng hay không, xin chị gieo duyên cho em biết. Rồi thì Yến nói vậy ha, Yến nói vậy với cô chú ha. Chồng của chị đi siêu thị thấy một người phụ nữ khác ăn cắp đồ trong siêu thị, nhưng chồng chị nói chị này đã ăn cắp rất nhiều lần nhưng không có ai phát giác. Thì chồng chị tố giác người đó với người quản lý siêu thị, thì người siêu thị bắt lại thì thấy đồ trong người chị này có rất nhiều. Thì cái anh đó là đúng chứ không có sai nha. Vì cái sai là sai của cái chị ăn cắp đồ. Vì nếu anh đó không bắt chị thì trước sau gì cái người ăn cắp đồ này cũng sẽ bị người khác bắt, và sẽ bị là lòi cái mặt nạ ra thôi, chứ không phải là thương. Tại vì anh này là y như người ta nói là tố giác tội phạm. Vì anh đó không muốn chị đó là ăn cắp và hại thêm nhiều người là tốt. Cái này cũng gọi là anh đó là có lòng tốt. Còn chị này sau khi thấy chị quản lý bắt chị đó lại, chị đó thấy tội quá, rai rứt lương tâm, thì cái này là chị có lòng từ bi. Sau khi chúng ta thấy người phụ nữ đó bị quản lý hoặc nói bị công an bắt cái tội ăn cắp, thì chúng ta thấy người đó bắt đầu là sợ sệt lo lắng, là chúng ta có lòng từ bi mà, chúng ta thương liền. Ai cũng vậy, Yến cũng vậy, cô chú cũng vậy. Vì chỉ có những người ác nhân thất đức, tàn ác và vô tri, họ mới thấy những cái người đau khổ trước mắt họ. Yến nói cô chú rồi, Yến từng thấy clip mà người ta đặt cam bắt những người ăn cắp chó. Lúc đầu ăn cắp thì Yến coi Yến cũng bực, nhưng tới cái khúc mà dâng ra đó quýnh mấy người ăn cắp đó, tự nhiên Yến đau lòng vô cùng. Cái đó là mình thấy họ ăn cắp mình cũng bực mình, vì mình không muốn họ hại người hại vật. Nhưng khi mình thấy người khác xuất hiện bắt trói người đó ABC, tự nhiên mình cũng đau lòng. Vì mình là con người, mình có lòng từ bi và mình có tình thương, nên chúng ta ai cũng sẽ là như vậy. Nhưng nếu tình thương của cô chú mà thấy người khác ăn cắp, hại người hại vật, lấy mạng người mạng vật, nhưng chúng ta giờ mà mình nói ra chắc là người đó bị công an bắt quá, thôi tội quá, thương quá, thôi bỏ. Nhưng cô chú có biết những người khi họ đã quen cái thói ăn cắp, ăn trộm, khi họ ức chế lên, họ có thể phản đòn lại với đối phương rất mạnh, có thể nói là lấy mạng người khác rất dễ dàng. Nên là chúng ta cũng không nên nương tay. Cái từ bi của chúng ta có đôi khi sau này nó sẽ là khiến cho cái người trộm cướp đó quen cái thói đó, và khi họ đến những nơi mà những người thân gia đình của ai đó họ hiền, khi họ đến họ ăn cắp mà họ bị gia đình đó phát hiện,
gia đình đó bắt họ, họ sẽ tấn công lại đối phương, có khi đối phương sẽ mất mạng, què tay què chân vân vân. Là cái lòng từ bi của chúng ta nó sanh ra nghiệp. Nhưng nếu Yến nói thí dụ, nhưng nó cũng là có nha. Thí dụ bây giờ người đó chưa từng bị công an bắt, hoặc chưa từng bị quản lý hay xóm làng bắt, người đó không có một cái sự sợ sệt của pháp luật, hoặc có sự tra tấn của người khác gì đó vân vân, thì người đó là không có biết sợ. Nhưng một khi á, chúng ta tố giác và phát giác họ để cho bên nhà nước hoặc bên quản lý bắt họ, thì tự nhiên họ có một cái bài học cho bản thân họ liền. Vì họ đâu có từ bi, họ đâu có hiểu nhân quả. Và cô chú nói về đạo lý họ chưa chắc đã nghe. Yến nói thiệt, những người trộm cắp khó nói nhân quả đạo lý với họ lắm. Nhưng ngược lại, công an bắt họ sẽ có bài học cho họ liền. Kế nữa, những người đó họ không có sự tình thương nha. Nếu họ có tình thương và họ tốt, họ không có đi làm những chuyện đó. Vì khi chúng ta đó sống bất thiện á, mà chúng ta luôn dòm ngó tài sản vật chất con người và của người khác á, thì cô chú á, chắc chắn là tình người của chú biến mất rồi đó. Và khi chúng ta tha thứ cho họ một lần, hai lần, nhiều lần, thì họ sẽ là coi thường mạng sống và coi thường pháp luật, coi thường báo ứng quá dễ dàng. Nên Yến nói chị là có từ bi nhưng chị không có trí tuệ. Nếu là Yến thì Yến cũng nói thôi. Kế nữa, cái anh đó ảnh á cũng có tốt, nhưng ảnh là có trí tuệ, nhưng mà từ bi thì nói ảnh không có thì cũng không đúng. Thì Yến chỉ nói như vậy. Yến chỉ nói là cô chú hãy nhớ, cái từ bi của chúng ta cần với những người á có sự là tu học hoặc không tu học cũng được. Từ bi chúng ta chỉ dành cho những người là buông ác hành thiện, và những người là sống tốt đàng hoàng thì chúng ta nên từ bi với họ. Còn với những người á, họ coi á mạng người, Phật pháp và pháp lực á như gió thổi mây bay á, thì cô chú không nên từ bi với người đó. Vì khi cô chú từ bi với họ là cô chú á, giống như là cô chú đang trao một cái viên thuốc độc cho họ để họ hại người khác vậy đó. Vì họ có biết từ bi là gì đâu, nhưng mà khi họ được nhà nước pháp lực giải quyết họ, dạy dỗ họ thì họ sẽ biết sợ nha. Giống như người ta nói là gặp chùa tu gặp quỷ trừ vậy đó. Người ta có từ bi, có giác ngộ, chúng ta mới nói nhân quả Phật pháp, lúc khuyến khích họ được. Còn mấy người đó là sao nói được nha. Nên là tình thương thì ai cũng có hết, nhưng quan trọng chúng ta hãy đặt trúng vị trí nha. Rồi chị nói là em bị ray rứt lương tâm quá, vợ chồng em làm như vậy có nghiệp hay không chị Yến? Thì em nói là không có nghiệp đâu đi chú. Trời ơi, 9 giờ rồi. Chị ơi, vì sự ghen tị nên em đã đi nói xấu người khác, nói xấu bạn của em. Vì quá áp lực nên bạn đó đã tự giận. Bây giờ em hối hận quá, có cách nào sửa chữa không chị? Bây giờ em tu học thì nó đỡ thôi em. Còn nếu mà chúng ta dùng lời nói hay hành động của chúng ta đó làm cho người khác á, mất mạng, chết lần chết mòn, chết liền hoặc chết lần chết mòn, thì chúng ta đã là vay nợ mạng ta rồi. Và nếu đời này em tu học á, thì chị nói hai hướng nhân quả. Đời này em tu học á, thì nghiệp á, em có thể là giờ em tu học giữ giới á, thì 10 phần á, là nghiệp nó sẽ bớt được cỡ 2-3 phần, vì nó đã qua tới mạng, lấy mạng rồi. Nhưng đời sau khi em bắt em dẫn xuống bị phạt ở dưới, và sau khi luân hồi đời sau em lên em vẫn gặp đúng cái người đó. Cái người mà em nói xấu hay em làm gì đó để người ta tự giận đó, thì đời sau người đó sẽ lên gặp lại em. Nhưng thay vì nếu đời này em không có tu á, em làm cho người đó mất mạng, thì đời sau người đó cũng sẽ làm cho em là chết lần chết mòn, thịt nát xương tan cho tới ngày mất nha. Nhưng nhờ đời này em tu thì đời sau lên em gặp lại người đó, nhưng người đó 10 á, báo em chỉ có 3 hoặc 5 phần thôi. Rồi cách chị chỉ cho em hồi hướng để em với người đó bớt quan gia. Em đọc cho chị 30 bài kinh giải quan gia trái chủ nghiệp chứng thai nhi, em họ tên tạo ra siêu thoát. 30 bài kinh nữa em xin người đó họ tên được hưởng và siêu thoát. 30 bài kinh nữa xin cho con là có cuộc đời bình an, làm ăn suôn sẻ thuận lợi. Vì em không xin như vậy là quan gia nó sẽ đến nha. Vì khi chúng ta mà làm người khác mất mạng, phước chúng ta mất luôn rồi đó. Rồi, và em nhớ là em đọc kinh cho người đó không phải ngày bữa đâu, em đọc cả đời luôn đó. Em đọc tới khi nào mà em cảm thấy trong giấc ngủ của em đó, mà em mơ mộng gì đó, em thấy người đó về vui vẻ hay gì đó, thì là
nó bớt nghiệp chứ nó cũng không có thoát nghiệp nha. Nên Yến nói mấy cô chú, nhiều khi chúng ta hay nghĩ chúng ta phải dùng vũ khí hay những cái vật gì đó chúng ta lấy mạng người khác chúng ta mới là dính vô nghiệp. Không có đâu. Cái lời nói chúng ta nó còn hơn thuốc độc. Chúng ta nói người đó, những người yếu đuối hèn nhát, họ tự giận cách dễ ạt thì chúng ta lúc đó rồi ta nói lỡ dò còn lấy lại được, lỡ lời sao lấy lại được. Cô chú lỡ bước, cô chú bước xuống dũng sình, cô chú rút cái chân lại được. Còn chú lỡ lời cô chú nói rồi thì cô chú phải chịu lời nói, chịu trách nhiệm với lời nói hành động mình thôi. Lỡ chân lấy lại được chứ lỡ lời lấy lại không được nha. Bạn lỡ lời hay bạn cố tình gì nhưng lời nói bạn đã nói ra làm cho người đó đau khổ tới tuyệt vọng, tự giận, không bao giờ lấy lại được. Dù có tu học 10 nó cũng bớt vài phần thôi. Nhưng giờ ráng tu đi nha ông không tu rồi đợi sao ông khổ ráng chịu rồi em tu cho chị thì cỡ vài năm bắt đầu em phát nguyện thêm cho chị 5 tới 10 biến chú đại bi thêm nữa. Con họ tên xin 10 phương chư Phật cho con là thác sanh về đâu dẫn nương tựa Phật pháp và chân chính tu học nha, nhớ đó. Bên dép Lào của chị Yến là cái gì hả? Bên đó giờ đầy quá tải rồi chị có theo dõi bên YouTube đi nha. YouTube thì chắc không có sạch đâu, dữ lắm là không khóa rồi không cho Yến like bữa 2 cái tính mở ra cái mở được. Chị ơi em đi đâu ở trọ hay ra xã hội đều không bình an, hay bị hãm hại gây gỗ, làm sao vậy chị? Là sao? Là đời trước em á, đời trước em vay nợ người ta đó. Cái nghiệp chướng mà chúng ta tạo ra thì nó không có thay đổi bằng cái môi trường, nó không có thay đổi nha, nó đi theo chúng ta. Nên mới nói là chúng ta sống sau khi chúng ta chết đi và mất đi á, phước báo và quả báo sẽ theo chúng ta từ thế giới này qua thế giới khác, từ quốc độ này qua quốc độ khác. Chị thí dụ, nên giờ chúng ta hay bị mê tín. Yến thí dụ nha, thí dụ giờ là Yến thí dụ lại ngay cái em nãy mới nói là cái nghiệp gì mà em đi tới đâu là bị người ta chửi mắng với không có bình an, bị người ta vừa hãm hại, gây gỗ, cãi mắng nhau. Yến thí dụ trong đời trước á, em á từng dùng lời nói và hành động của em nói quan tình cho người khác, em đánh đập người khác, vừa người đó vừa quan tình vừa bị đòn roi với em nha chị. Thí dụ nhưng cái này là nó có thiệt, vì nhân quả là nó thuận, cứ nhân gì là quả đó, nó tăng lên hoặc nó giảm bớt chứ nó không có vô duyên mà nó đi tới với em nha. Không có khi nào mà tự nhiên em giúp chị rồi mà tự nhiên mà chị lợi chị cắn em hết trơn, nó có nhân duyên hết. Đời trước đó là giờ em giúp chị thôi chứ đời trước đó là chị mang ơn em nha, rồi giờ em đến em trả ơn rồi thôi. Nói vậy nó theo cái vòng tròn tròn vậy thôi, thì giờ chị nói vậy. Nhưng thường chúng ta hay bị thầy bà nó mê tín, nó ma mị chúng ta. Thí dụ đời trước em dùng lời nói của em chửi mắng chị, cho chị là đau khổ tuyệt vọng. Em dùng tay chân của em đánh đập, hoặc là em thuê em mướn em nhờ người khác đánh đập chửi mắng chị. Bây giờ ha, em lợi em ở cái tỉnh này, cái em vô tỉnh đó nguyên cái làng cái xã ai thấy em cũng ghét. Người thì ghét nói xấu, còn người nào mạnh dạn hơn người ta đánh đập em. Cái em nói thôi phong thủy đem hợp, hoặc đi có thầy luôn. Cái thầy bói nói nhà đó không hợp với em, tam tai thấy tế gì đó. Cái em chạy lại em ở cái huyện khác, em chạy lại tỉnh kia. Nhưng thật sự ra em ở đâu nghiệp nó vẫn trổ. Tại vì nó là của kiếp trước, nó đi theo em chứ không phải là của môi trường, và nó cũng không phải là phải ở chỗ đó hoặc cái này cái kia mới được. Nên chị nói là khi chúng ta bị nghiệp đến, hãy cố gắng ngồi xuống tu học. Nghiệp nhiều là cỡ 1 tới 2 năm nó bớt từ từ, còn nghiệp ít á, là nửa năm vài tháng là tụi em trổ phước rồi nha. Và nhớ những bài học của các bạn hoặc là các cô chú Yến chia sẻ lên thì chúng ta hãy là rút kinh nghiệm nha, chứ không bao giờ bình an. Còn một thể loại người nữa, người ta cũng giống như mình, nhưng ngược lại người ta đi vô công ty xí nghiệp, tự nhiên là vô đó là cái người ta là có tình thương, hoặc là ở trong đó người ta có sự che chở lên. Yến nói thiệt cô chú nghe, Yến nói sai trên phạt nó đúng lấy phước lộ chú. Hồi nhỏ mà Yến chưa có tu học á, thì Yến đi vô Yến làm công ty xí nghiệp thì bình thường thôi, cũng không ai ghét mà cũng không ai thương. Nhưng mà sau khi Yến lớn bắt đầu Yến ngồi xuống tu học, rất lạ là Yến đi Đông Tây Nam Bắc, Việt Nam hay nước ngoài gì cũng vậy. Yến vô đó Yến hay lấy cái tình thương và cái sự thông minh hiểu biết của Yến là Yến hay là cứu những người khác trong cái con đường Yến đi. Chuyên gia là như vậy. Nhưng rất lạ là khi đụng chuyện Yến không có chết nhát và Yến không có yếu hèn. Khi đụng chuyện Yến thấy người A người B, dù mới vô chỗ làm ABC gì đó Yến không quen biết, không có lợi nhận gì với nó, nhưng người đó gặp nạn là tự nhiên Yến sống chết Yến cứu người ta vậy.
từ sau khi Yến tu học, bất kể môi trường thời gian nào Yến đến, Yến nói sai lại trên phạt, nói đúng là phước của chủ. Yến khi gặp nạn, người khác gặp nạn trước mặt Yến, Yến chưa bao giờ biết sợ là cái gì, thiệt với cô chú luôn. Dù cho nó thập tự nhất sinh hoặc nó trùng trùng điệp điệp, không có một lối thoát, nhưng Yến rất là bình tĩnh. Bình tĩnh thứ nhất, Yến hay nghĩ cái người đang bị nghiệp trước mặt Yến, người đó là mình hình dung ra, ví dụ người đó già cỡ tuổi cha mẹ mình, cái tự nhiên nói trời ơi, ba mẹ mình mà ra xã hội mà vậy chắc không ai cứu đâu, thôi giờ để mình cứu họ đi, để nữa cha mẹ mình có già ra đường có bị vậy hưởng được cái phước mình để họ gặp. Mình gặp những người nhỏ hơn mình, cái mình hình dung ra cháu mình, trời cháu mình mà giống như nhỏ hoặc thằng này ra đường mà bị chúng ăn hiếp vậy, thương quá thôi mình cứu đó. Mình gặp cái người bằng tuổi mình, cái mình cũng hình dung trời ơi mình mà rủi thời mà mình đi lại chỗ nào mà bị ăn hiếp vậy, mình thân mình chắc mình cũng đau khổ. Nên rất lạ là sau khi con ngồi xuống tu học, Yến rất là lì và Yến rất là gan, và Yến hay là thấy người gặp nạn trước mắt là Yến cứu. Yến chưa biết sợ là cái gì, nhưng Yến cũng tùy theo trường hợp, thuận theo nhân quả nha. Còn mấy người làm sai pháp luật để không có cứu đâu nha. Còn mấy người mà hay bị chèn ép nè, hay bị là cá lớn ăn hiếp cá bé gì đó vân vân là Yến giúp hết. Có nhiều khi Yến giúp là Yến gặp nạn, gặp lương tù tì luôn. Nên Yến nói cô chú, thật chất ra đó là sau khi con ngồi xuống tu học, những đoạn nhân quả đời trước bắt đầu nó hình thành trở lại. Trong đời quá khứ nào đó Yến chưa tu học hoặc Yến đã tu học, Yến đã giật nợ, ân tình, giật tiền, giật ân tình gì vân vân rất nhiều cô chú. Nên ngày hôm nay khi ngồi xuống tu học, cái đầu tiên của Yến trổ phước là Yến gan dạ, Yến bình tĩnh, Yến bản lĩnh. Nhưng cái nghiệp báo nó sẽ đến. Những người nào mà đời trước, Yến ví dụ đời trước Yến lừa người nào đó từ tiền cho tới tình để người đó thân tàn ma dại, nhà tan cửa nát, 1000 người thì trong lúc Yến tu học nó cũng sẽ xuất hiện đủ 1000 người. Nhưng là nhờ mình có tu học, tự nhiên mình mạnh mẽ hơn, mình bản lĩnh hơn, và khi sóng gió tới mình không có bỏ chạy, mình có tình thương với mọi người hơn. Nên Yến nói chúng ta đừng bao giờ bị ma mị. Tôi lợi miếng đất này xui quá nha, sai. Tôi lợi tỉnh đó ở, tôi làm ăn sao mà cả làng cả xóm ghét tôi, nghiệp của mình nó không có liên quan. Bạn đi tỉnh nào cũng bị vậy hết trơn. Nên chúng ta cũng hay thấy giờ sao ở đây người có chồng cũng có kẻ sung sướng, có người khổ. Người ta đi xuyên quốc gia, người ta lấy chồng cũng có người sung sướng, có người khổ. Nó đi theo số phận của mọi người, chứ không phải là lấy ở đây là khổ hết hoặc đi xa là sướng hết. Nó không đúng. Nó đi theo phước báo của chúng ta đời trước đã có tạo ra nhân duyên rồi. Nhưng nếu đời này cô chú có chân chính tu học, có thiện duyên, có trao dồi phước báo, thì cô chú sẽ là tiêu trừ nghiệp chướng và bình tĩnh, bình an để thoát qua nha. Nên Yến nói cô chú, chúng ta bây giờ bị thầy nó hay gạt. Đầu tiên là chúng ta quá tin tưởng vô thầy bà. Tôi mới cắt cái nhà đó lên, tự nhiên cắt nhà lên hai chồng tán gia bại sản. Không phải, đó là nghiệp của mình nha. Rồi tôi mới vừa về đó tôi lập nghiệp, tự nhiên về đó sớm lại kiểu tôi mới vô công ty đó, cả công ty ghét tôi mới cái gì cũng mới không. Không, cái mới là cái hiện tại, bây giờ cái quả nó mới trổ thôi, còn cái nhân nó của kiếp trước rồi đó. Cái nhân đó hồi trước bạn làm, bạn đi tới đâu bạn chửi thiên hạ, bạn đánh đập, bạn làm đủ thứ đòn roi, lời nói tinh thần làm cho người ta thần hồn điên đảo, nhà tan cửa nát vân vân. Giờ có báo ứng, nhưng chúng ta trả nhiều kiếp rồi, chứ không phải đơn giản là thấy đơn giản lên là cứ kiếp là trả một kiếp, không có đâu. Có nhiều người một kiếp họ trả ra cả 100 kiếp. Nên Yến khuyến khích cô chú, chúng ta tu học, cô chú hãy nhớ dùm cho con, không nên đổ thừa hoàn cảnh, không nên đổ thừa tại bị ABC đó nha. Không có tại bị, không có hên xui gì hết. Nghiệp đến là của chúng ta tạo ra từ kiếp trước và kiếp này. Phước đến là do chúng ta có tu học diệu giới. Trong lúc chúng ta tu học có trổ nghiệp chút đỉnh, phước 10 trổ nghiệp 1, 2, 3 phần, không nên nản lòng. Vì chúng ta tu học không phải là một ngày một bữa mà tiêu trừ hết nghiệp hằng xa. Phật A-la-hán tu lên đắc quả A-la-hán, còn quanh lại kiếp người 300 kiếp để trả những tiền kiếp mà ông đã dai ra nha. Nên Yến nói cô chú, khi nào cô chú bất hạnh quá, đau khổ quá, hãy nhớ lại những câu nói này của Yến để cô chú bình tĩnh, bản lĩnh, vượt qua sóng gió. Ai cũng sẽ làm được hết. Vì ngọc muốn sáng là phải mài nha, chứ không bao giờ tự nhiên mà chúng ta sanh ra cái ép cái là chúng ta thông minh sáng dạ gì cũng biết, cái gì cũng hiểu hơn người hơn vật, không có đâu. Chúng ta phải trải qua tháng rộng năm dài, phải có trầm lưng trong biển nghiệp vân vân, chúng ta mới có tình thương, mới có sự khổ hạnh, mới có gian trưng, mới biết tình người vân vân nha. Nên con nói cô chú, có nhiều bạn hay hỏi chị em đọc kinh như chị như vậy mà giờ em mới đọc kinh phụ mấy người, nhức đầu quá trời luôn. Chị chỉ em sao đọc y như chị.
chị Yến đọc cũng như tụi em vậy đó, hồi lúc mười mấy năm trước đó. Ngay cả bây giờ cũng vậy nhưng giờ đỡ thôi. Mấy năm trước ngày Yến đọc cho mấy người là Yến giặt te tua hết, nhưng mà Yến cố gắng. Thứ nhất là Yến biết nếu mà trong một kiếp này Yến trả không hết, Yến cố gắng phải có sự hy sinh và chia sẻ phước đức, tinh thần, sức khỏe mình mới có cơ hội mà một kiếp người trôi qua rất là nhanh, chớp mắt cái là hết kiếp người. Giờ chớp mắt cái Yến cũng không nghĩ là Yến đã tu 14 năm rồi nha. Nên là Yến nói cô chú là con mong cô chú á, bây giờ cô chú tu học theo Yến cũng cả năm mà. Bây giờ bắt đầu chúng ta sẽ đi theo cái tần số thứ hai, chúng ta tu ở cấp độ 2. Cấp độ 1 đầu tiên là chúng ta cầu gì được đó và ráng giữ giới. Bây giờ tu theo cấp độ thứ hai, bước qua năm thứ hai với Yến, thì cô chú không nên than thở và hãy nhìn sâu vào nhân quả, đối diện trực tiếp với báo ứng nhân quả mà chúng ta đã tạo ra, chứ không phải là hên xui, không phải đổ thừa. Yến rất buồn cô chú hay đổ thừa. Đổ thừa là gì không? Rồi chị em đọc kinh đó mà chồng em á, nó nghỉ chơi đề chị, cái hôm qua hôm kia gì cũng kẹt tiền quá, ghi đề trúng được 1 triệu. Mà giờ khổ quá chị, không ghi đề sao trúng chị? Ủa không ghi đề không có tiền sao mà gì? Sao xoay sở được? Vậy nói như bạn, người nào người ta không chơi đề người ta chết hết hay gì? Vậy ai cũng phải đi ghi đề mới sống được. Thiếu như người ta bán cái số lùm dây chai đó, đi làm công ty xí nghiệp đó. Như Yến hồi xưa cũng đi cạo ngủ su, ngủ trong rừng trong bụi, không Yến cũng sống được mà, Yến đâu có chết đâu. Tại mấy bạn tạo nghiệp rồi mấy bạn đổ thừa nha. Tu học không có đổ thừa, mà một khi các bạn đã tạo nghiệp thì nó trổ nghiệp. Bài kinh chú Đại Bi rất dễ để trổ phước, nhưng bài chú Đại Bi không khoan nhượng và không trổ phước với người không chân chính tu học. Nhất là đã trổ phước rồi mà còn lương lẹo là cô chú trổ nghiệp. Nên mấy bạn cứ hỏi nhưng Yến cũng rút kinh nghiệm, nhưng cô chú Yến hy vọng là hồi xưa Yến chỉ ở đây khác, bây giờ Yến chỉ trên trang mạng, vậy Yến thấy cô chú cũng thành tựu rất nhiều, vượt qua hơn sự suy nghĩ của con. Nghĩ là khi con chỉ mấy cô chú ở đây á, người ta khác đạo với mình, người ta theo đạo khác, người ta theo đạo có đài, nên người ta đọc cầu mai người ta không có theo nữa. Còn cô chú trên đây là đạo Phật rất nhiều, thì Yến khuyến khích cô chú như thế này, chúng ta đạo Phật chấm gốc vân vân, thì chúng ta hiểu nhân quả thế nào, báo ứng thế nào, giữ giới như thế nào. Cô chú hãy đi sâu vô thêm, và cô chú là chủ yếu không nên đổ thừa. Vì cô chú thấy có bao giờ tu theo pháp môn nào 1-2 năm trổ phước nhanh tới vậy? Nhưng Yến chỉ là rất nhanh. Nhưng thực chất không phải một cái thế giới ma mị bùa phép tâm linh nào nó ẩn trong bài kinh này để nó ma mị cô chú hết. Mà tại vì cô chú có giữ giới, thần lực chú Đại Bi là có thiệt, nhưng mà phải giữ giới. Còn có rất nhiều người cứ tu nửa chừng, cái tạo nghiệp, cái đổ thừa A, B, C, D. Cô chú đổ thừa là cô chú sai lầm. Vì bài kinh đó của Bồ Tát không phải của Yến. Yến cũng vậy, Yến cũng phải cân nhắc mỗi ngày. Rồi con nói cô chú, nếu mà tu học mà chúng ta đổ thừa và giống như những người ở trên trang mạng họ đọc dăm ba đại kinh, họ bán bùa ngải phép tắc, làm thầy bà ma mị phong thủy, họ bán ba cái bán đồ chai, bán sâu chuỗi, bán ba cái tào lao bóng xế gì đó, nhưng họ vẫn dỗ danh là tu học. Nhưng thực chất khi đụng chuyện họ lại lôi kéo là họ là dân kinh doanh. Nếu bạn kinh doanh thì bạn hãy nói bạn là dân kinh doanh, bạn đừng có nói bạn là người tu chân chính hay lương thiện vậy. Vì chúng ta ai cũng có quyền kinh doanh mua bán hết ha, và ai cũng có quyền nói nhân quả và hỗ trợ cô chú hiểu sâu về nhân quả vân vân. Nhưng chúng ta không được ma mị. Tôi đọc kinh này rồi giờ tôi bán cái bùa này, cái phép này, hầu đồng mở phủ, rồi tôi phải bán sâu chuỗi, bán đồ chai để tôi mua đồ của tôi có tu học là mới thành tựu, tôi là bậc chân tu này kia nọ. Nếu cô chú giống như những người đó, cô chú cả đời tu đều là vô nghĩa hết. Bồ Tát đâu dạy kiểu đó nha. Bồ Tát vẫn khuyến khích chúng ta cố gắng tu học, có thể đi từng cấp độ vẫn được. Nhưng một khi đã dỗ ngực xưng tên là người tu học lâu năm chân chính thì hãy làm cho ra chuyện. Còn nếu không làm ra chuyện thì đừng có đổ thừa. Cô chú đổ thừa, cô chú giống mấy người đó, cả đời cô chú cứ hoài vậy đó, cứ lặng hụp. Nhưng bài kinh chú Đại Bi lại khác những bài kinh khác. Sau khi cô chú đọc kinh giữ giới trổ phước rồi, cô chú lương lẹo trổ nghiệp là cô chú đọc lại cực kỳ khó trổ phước. Yến nói trước, rất khó trổ phước nha. Vì cô chú không có tôn trọng bài, không có tôn trọng thần lực chú Đại Bi. Yến giao duyên với cô chú câu chuyện nó cũng thấy cũng rất là có ý nghĩa. Nhỏ học trò của Yến, nó tu học theo Yến năm nay là năm thứ 4, nó cũng trổ phước. Nhưng cái người chồng của con nhỏ học trò Yến, nó cực kỳ là ghét Yến. Nhưng ngược lại Yến không ghét chồng nó. Nhưng có đôi lúc
lúc con nghĩ tới thằng đó con ghét, còn có lúc thì con không ghét. Nhưng gần đây á, cỡ 1 năm trở lại đây, Yến luôn á là nghĩ tới người nào miễn sân lên Yến cũng giái. Xin cho con là không chấp vô những người mà không có tu học và họ lầm đường lạc lối. Thì Yến bớt nhưng Yến chưa có buông hẳn, tại vì thằng chồng của nó mỗi ngày đều ghét Yến và luôn chửi mắng Yến, dù vợ nó tu học theo Yến, trả hết nợ nần, vợ chồng mua đất mua nhà tùm lum tùm la hết, nhưng nó vẫn không thích vợ nó chơi với Yến. Tại vì từ ngay cái buổi đầu là chồng của nhỏ học trò Yến là nó thuộc dạng là chồng chúa vợ tôi, nó ăn hiếp vợ nó. Sau khi nó tu học thì bắt đầu là vợ nó mới nói nếu mà bây giờ anh không có anh còn trai gái bồ bịch nữa là tôi ly hôn với anh. Thì nó nghĩ là Yến xúi nó, nhưng Yến chưa bao giờ xúi. Yến nói cô chú như thế nào, đọc kinh là không có nên ly hôn, phải cố gắng thay đổi nhân duyên kìm kẹp và kìm hãm cái sự điên loạn của chúng ta, để chúng ta lấy ơn báo oán với người chồng của chúng ta, để chúng ta nghiệp kia mới tiêu trừ được. Quá khứ mình mắc nợ, ổng kiếp trước giờ lên sơ hở cái ly hôn, sơ hở ly hôn chừng nào mới trả hết nợ. Nhưng người chồng của đứa học trò Yến tới ngày hôm nay là năm thứ 4, nó luôn đi nói xung quanh ở đây là Yến là xúi vợ nó bỏ nó, nhưng Yến chưa bao giờ xúi vợ nó bỏ nó. Yến nói, nó nhỏ tuổi Yến nha cô chú. Yến nói là lúc tu học theo Yến cỡ 2 năm trổ phước thì vợ chồng nó có dắt chồng vô nhà Yến, nói như thế này, nhờ vợ nó theo Yến nên là vợ nó bớt là hằng học nó khi đi chơi sáng đi mới về. Thì mình nghe vậy thì mình cũng mừng đi. Nhưng mà tới năm thứ 3 luôn á, chồng của nhỏ học trò Yến bớt thôi chứ không có dứt điểm. Tới năm thứ 4 á, là mới dứt điểm, không có trai gái nữa. Nhưng mà trong cái tư tưởng của người chồng của học trò Yến là luôn nuôi một cái tư tưởng là Yến xúi chồng của nhỏ học trò Yến thôi cái người chồng đó. Nhưng cái đó là tự đứa học trò Yến nói với chồng, nó nói vậy. Chà, hai chồng cái lộn cũng kể, nói sư phụ ơi, con lỡ con nói này sư phụ nghe coi sư phụ có buồn con không. Yến hỏi lại gì, nói em đọc kinh, ông không cho em đọc chị. Cái em mới nói em đọc kinh để em hiền lành đạo đức, em không ghen ổng nữa. Cái tới bữa đó ổng đi hát karaoke tới gần sáng mới về, em điện ổng thì ổng bắt máy, em nhắm chừng em chạy ra chỗ đó thì ổng xỉn rồi. Em chở ổng về, em cự ổng. Cái ổng nói em thì mày tu học á, mà mày còn ghen tuông vậy, mày tu làm cái gì? Cái em mới nói tôi vậy đó. Cái ông mới nói mày bắt chước sư phụ mày, mày bắt chước Biển bả 2-3 đời chồng, mày bắt chước bả nên mày tu học cũng 2-3 đời chồng. Thì con nhỏ học trò nó mới nói vậy này, thầy tao nói tu với thầy tao được thì ở được thì thôi. Cái câu nói này là đứa học trò Yến nó tự nói, nó thêm vô, nó tức quá nó nói, chứ Yến chưa từng dạy nó như vậy. Nhưng rất lạ là đứa học trò Yến nói Yến không có buồn, nhưng Yến chỉ là nói với học trò Yến như vậy. Chồng em nó cơ bản là nó không có thích chị. Thứ nhất, thứ hai nữa là dù bây giờ em tu học theo chị, em giàu sang phú quý, tiền đắp vô đầu gối luôn, nó cũng không có biết ơn chị đâu, vì nó không có tu. Em mới là người tu. Kế nữa, tới ngày hôm nay luôn á, chồng em á là dù đã khá giả giàu sang, mua đất đai đồ được hết rồi, thì nó không có bồ thì bắt đầu làm ăn lạnh lên thôi, chứ có gì đâu. Tại làm tổ trưởng mà, tổ trưởng tiền này tiền kia cũng tháng vài chục triệu đâu. Cái Yến mới nói, cái nhỏ trời mới nói em kêu ổng vô gặp chị hoài mà không vô. Yến nói khi người đã không tin vào nhân quả và không tin vào Yến, đừng nên gặp Yến. Thứ nhất, chồng em không có tu, em là người tu. Thứ hai, chị không bắt buộc cả gia đình em phải thọ ơn chị hoặc đội ơn chị chỉ cần em sống tốt là được. Và sau này tụi em có gây lộn cái gì đừng có kéo chị vô, vì lời nói của em á sẽ là một cái cây dầm, nó sẽ ghim trong tim chồng em mãi mãi. Em chồng em gây lộn ngày 80 lần không sao, chứ chỉ cần nói bà Yến bà xúi tôi một cái đi, nó nhớ câu nói đó suốt đời nó luôn. Học trò Yến cười quá trời, đúng luôn chứ bộ. Chữa lộn chồng con nay 10 mấy năm sao, bữa con nói con câu đó con nói bà Yến bà nói tôi tu được thì tu, ủa gì tu đi được không được, ở không được thì thôi. Mà Yến có dạy nó đâu, nó nói với chồng nó vậy. Con nói cô chú bây giờ đi chạm mặt nhau chồng con không nhìn đi, nhưng mà Yến không buồn, vì thứ nhất người đó không phải là ruột thịt với Yến, thứ hai nó cũng không phải là người tu, thứ ba nữa lúc đầu là con có nỗi lòng tức nha cô chú, tức gì mình giúp nó vợ chồng hạnh phúc, nhằm ăn nhà cửa đề huề, mà giờ nó gặp mình một cái nhìn nó cũng không nhìn. Nhưng mà sau này Yến niệm ngày Địa Tạng và đọc chú Đại Bi riết rồi Yến mới nhìn ra được mình như vậy là mình tham cầu, vì mình là người dẫn đường vợ nó, mình là người trên trước vợ nó, mình không nên chấp nó, và nó là người ngu muội, nó chưa từng tu. Thì Yến nói cô chú
cô chú hãy cố gắng tu học, chúng ta hoàn chỉnh bản thân chúng ta mỗi ngày, chứ chúng ta không bao giờ thấy chúng ta là thánh nhân, là Bồ Tát, là bậc chân tu ABCD, là cô chú sai lầm. Vì chúng ta còn rất nhiều cái tham, cái ngu, cái sân, cái hận mà con người chúng ta sẽ chạm vô rất là nhiều. Và bản thân Yến cũng vậy, cứ mỗi lần Yến nổi lên một cái gì đó là Yến phải cố gắng. Biết quan gia nó đến rồi, nhưng mà muốn tiêu trừ cũng cần có thời gian để rèn luyện và chỉnh sửa mình, chứ không phải ngại bữa mà Yến thoát ra được liền nó dốc, chứ Yến không làm được điều đó đâu. Một chuyện gì để Yến nhanh là Yến tu học giữ giới hay sinh cầu là phải từ từng lễ 10 ngày. Có những đại nghiệp lớn là phải từ 3 tháng Yến mới tiêu trừ đó. Nên Yến nói cô chú, con cần cô chú tu học là cô chú nhìn sâu vô về vấn đề, không nên đổ lỗi cho người khác. Nếu Yến là cái người em học trò đó của Yến thì Yến sẽ đổ lỗi. Lúc đầu Yến cũng đổ lỗi mà Yến nói nhỏ rồi, và tự nhiên hai chồng cưng gây lộn, lôi tao vô chìa. Cái nói em tính em nói chị cho chồng em biết em ai về em nói chuyện chửi em quá trời. Nhưng sau này Yến hiểu ra thì tại vì nhỏ học trò của mình á, nó tính đó là nó tôn trọng, nó thần tượng mình, thì nó tính thằng chồng nó cũng thần tượng tôn trọng mình, nhưng thật chất ra trong mắt thằng chồng nó mình chả là cái gì hết, là người cản trở chuyện hôn nhân của nó vân vân. Nên Yến nói cô chú, tu học đừng nên đổ thừa và đừng mong cầu người khác phải luôn tốt, hoàn mỹ và toàn vẹn như chúng ta. Chúng ta là người tu học đi trước, chúng ta phải là cái gương sáng, không chiếu được cho ai cũng được, nhưng ít ra cho dẫn sáng cho chúng ta đi nha. Rồi thêm nữa, khi tâm sân hận khởi lên chúng ta đều có hết, không ai hoàn mỹ, không phải thánh đâu, có hết. Nhưng chúng ta hãy niệm Ngài Địa Tạng và đọc chú Đại Bi thêm. Thí dụ tức người đó quá hận người đó, cứ niệm Địa Tạng cho Yến. Đó là quan gia nó khảo nha. Nam Mô Địa Tạng Phương Bồ Tát nhiều lên 100 câu cũng được. Con họ tên xin buông bỏ tham sân si và chân chính tu học. Cái tham sân si này nó cũng là một cái loại quan gia, nó đốt cái sự phước báo chúng ta rất là mạnh. Nó khiến mình đau khổ chết lành chết mòn trong cái suy nghĩ của mình. Người ta nói mình có một câu gì người ta ngủ mất tiêu, mình có một câu nghĩ đó mình nghĩ 10 năm chưa hết cái câu chuyện. Rồi nên Yến mong cô chú, bây giờ chúng ta tu qua năm thứ 2 rồi, cô chú hãy ráng. Bây giờ là không hỏi Yến là tu chừng nào trổ phước nữa, mà cô chú hãy là không đổ thừa cho Yến, cố gắng chỉnh sửa và giữ giới cho Yến. 1, 2, 3 cái nghiệp trổ ra lặt tặt lẹo tẹo gì đó thì cô chú ráng tự chỉnh sửa và hoàn chỉnh, chứ không phải chị hồi sáng này nhắn tin Yến nói sao ta, chị hỏi cái chuyện mà nó bình thường vậy lắm. Yến la chị nói sao ta, mô Phật quên rồi. Chị Yến ơi, em đọc kinh trổ phước rồi, có 3 tháng trổ phước rồi, bình an với làm ăn cũng suôn sẻ, nhưng chưa trả hết nợ thôi, bình an với công việc nó không có bị trục trặc. Mà giờ tự nhiên tối giờ em ngủ không được, thức dậy sáng em buồn quá chị, em buồn mà em không biết em bị gì. Cái Yến mới nhắn tin Yến nói mới tu ngày bữa đâu phải cả chục năm nửa đời người đâu mà hết nghiệp, đó quan gia khảo thôi. Và những người tu học đó thì nhiều cái lực khảo lắm. Giờ chị cứ niệm Nam Mô Địa Tạng Phương Bồ Tát xin cho con tiêu trừ nghiệp chướng tinh tấn tu học. Mới nhắn tin buổi sáng xong buổi trưa quay lại thấy tin nhắn của chị đó nữa, hỏi gì chị ơi tự nhiên giờ em không muốn ăn cơm nữa chị. Mà Yến nhìn hình Yến thấy làm như làm việc công viên chức hay gì á, mặc đồ cũng lịch sự lắm. Yến mới làm cho người ta Yến nói trời ơi tu học mà chị làm như em bé, kiến cắn cũng than, gió thổi cũng đau nữa, là sao làm chuyện lớn được. Rồi mấy cái đó là mấy cái chuyện nghiệp chướng mỗi ngày mà. Cái Ninh không trả lời Yến nữa, nó thôi em cảm ơn chị để em cố gắng. Bây giờ mình tu 1 năm trở lên rồi, 1 năm tới 2 năm rồi, cô chú hãy nhớ mạnh mẽ đối diện và bản lãnh cho Yến nha. Mạnh mẽ là tất cả sóng gió gì đến chúng ta vẫn bình tĩnh kiên định là không bỏ cuộc, không thối lui, cỡ nào cũng tu. Kế nữa là bình an. Mình tu học 1-2 năm rồi là mình tiêu trừ nghiệp là cô chú sẽ bình an thôi. Nghiệp cỡ nào đến 10 phần cũng bớt ít nhiều trong đó. Nhưng mà tu mà có giữ giới, có hành pháp là 10 nó bớt được 5 tới 7 luôn, chứ không phải nó nằm cố định một cái giá đó đâu nha. Nên Yến nói cô chú là cố gắng tinh tấn tu học, không nản lòng, không thối lui, và không nên hơn thua. Để bữa nay Yến like tới 10 giờ Yến xuống like với cô chú. Không nên hơn thua nhìn vào những cái phước báo, những cái sự hư của người khác mà chúng ta tự đau khổ dài dò. Không nên đổ thừa những nghiệp chướng chúng ta đã tạo ra, nhưng chúng ta lại đổ thừa cho người A, người B, người C. Nhất là Yến nói chú, đã đọc kinh trổ phước rồi là phước báo đã có rồi, nhưng không được lương lẹo. Lương lẹo là tạo nghiệp đó. Tạo nghiệp rồi cô chú cứ hỏi Yến nói cô chú cô chú đẻ con cô chú nha, đẻ con mình ra đó, thí
Thí dụ ngày nào nó đi học á, nó cũng đúng giờ về, 12 giờ về đi, thí dụ như vậy. Bắt đầu giờ tự nhiên nó thay đổi tính nết, 1 giờ trưa nó chưa về nữa, bắt đầu mình về bực mình quá, mình la nó. Cái ngày mai cái nó sợ, nó không dám, cái 2-3 ngày nữa cái nó làm thêm lần nữa, 3-4 ngày làm thêm lần nữa. Chúng ta là cha mẹ, chúng ta vẫn bực mà. Nên Yến nói với chú tu học cũng vậy, chúng ta lỡ lầm đường lạc lối trước khi chúng ta chưa có tu học là ai cũng mắc phải thì không nói, nhưng sau khi tu học là chúng ta không nên đổ thừa tại bị gì nữa hết trơn á, một đường thẳng mà đi. Nếu cô chú mà theo Phật thì Phật rước, còn cô chú tâm ma thì ma rước, nó chỉ như vậy thôi, không được đổ thừa, không có lương lẹo nha. Yến thấy gần đây bắt đầu là nhiều người đọc kinh lương lẹo, bắt đầu trổ nghiệp mà cứ hỏi Yến. Cũng mừng là cô chú vẫn còn theo Yến, nhưng Yến buồn là cô chú không thấy cái sai của cô chú. Đọc kinh 7 tháng rồi còn ghi đề ngày để nghỉ, trời ơi. Còn người đọc kinh á, cả năm rồi, xin bữa nay thứ 6 đi gặp bồ cũ ấy cái về, trời ơi cái kỳ à. Tu mà cũng có chủ nhật nữa, cũng có nghỉ xả hơi nữa, làm vậy ai làm lợi, rồi sao mà trổ phước được. Rồi cái đó là cái trổ nghiệp rồi nha. Rồi cái cô chú hỏi chuyện người ta đọc kinh trổ phước ì xèo đó, xem không trổ phước gì. Em mới đi gặp bồ em trong nhà trọ, chồng em quýnh cho em trận, chắc em trổ nghiệp. nên em nói cô chú tu là không có chủ nhật nha, tu 24/24 chuyện nha. Tu là lúc nào cũng tu chứ không phải lúc nào cũng tu có chủ nhật nha, có ngày xả hơi không có nha. Rồi chuyện cho em hỏi cái nghiệp mạng lấy mạng mình tu học giữ giới hành pháp giảm được cỡ 50% không chị? Được em, được, nhưng đời sau em vẫn gặp người đó đó. Nhưng mà có hành pháp phải ở cấp độ cao nha. Mạng lấy mạng, em đọc kinh giữ giới và khi em hành pháp là em phải đi cứu mạng người khác, nó phải ngang với cái tần số cái phước của em, hiểu không? Chứ không phải chị thí dụ nha, thí dụ đời này em lỡ em dùng lời nói hành động khiến người khác tự giận mất mạng, cái bắt đầu em đọc kinh giữ giới, ok rồi đó, rồi bắt đầu là cái đó là em chỉ đứng cái nghiệp của đời này thôi, còn cái đời này là em ngoại tình phá thai sát sanh cho dai thôi, nó không có liên quan tới mạng lấy mạng của cái người nam người nữ nào hết. Nhưng bắt đầu em chọn của hành pháp, cái hành pháp đó mới là dư công đức của em đó. Rồi bắt đầu thí dụ em từng lấy mạng người khác nhưng em muốn cái phước để ngang với cái số phước đó, thì không phải là em chỉ là làm mấy cái chuyện nhỏ nhặt đó. Thí dụ em thấy người đó thập tử nhất sinh, người đó vô con đường tử mạng, em dùng lời nói hành động em cứu người đó cho chị, nhưng phải có sự khổ hạnh nha. Rồi em nhớ cho chị như vậy thì cái đó phước đó nó mới kéo lại được. Còn không phải nói chuyện hành pháp mình lỡ lấy mạng người khác, làm người khác tự giận mất mạng gì đó. Cái tới lúc hành pháp, thí dụ nha, thí dụ em đi dọc đường em thấy hai người đó đang đánh nhau mà người kia thế yếu hơn, muốn mất mạng người ta luôn, ngáp à. Em ngừng lại, thay vì em can là được á, em nói thôi lại can ra mất công nguy hiểm lắm, mất công mình dính đạn lắm, thôi bỏ chạy. Rồi cái đó đâu, cái bắt đầu về em đọc kinh niệm Phật, Nam Mô Di Đà Phật, Nam Mô Di Đà Phật. Nhiều người hay vậy lắm. Hồi nãy con thấy hai người đó gặp nạn, xin cho cái người đó bình an, nhưng trên đường em quay xe là người đó đã bị người kia nện cái té tại chỗ rồi đó. Nên chị nói em, cái hành pháp là em phải, nếu em tạo nghiệp lớn là em phải chọn cái hành pháp nó lớn cho chị. Còn nếu em chọn những chuyện nhỏ nhặt và khi đại nạn đến em chỉ trốn chạy thì cái đó nó chưa có bù trừ nghiệp đâu, nó lớn lắm, nghiệp đó lớn dữ lắm nha. Nên chị nói bữa chị có giao duyên với em đó, bé đó nói chỉ là một cái, nó thấy là cái quá khứ của nó là nó chỉ có một cái kiếp là nó nằm mơ, nó thấy nó ngoại tình với người đàn ông đó mà vợ ông đó tự giận thôi, mà nó phải là một kiếp thứ như hai nó bị chồng nó hành hạ nó tự giận, 4 kiếp sau nó đều làm gái hết. Em thấy trả mấy kiếp, 5 kiếp chưa ngang, kiếp này kiếp thứ 5 nó mới gặp chị, nhưng nó cũng làm gái hết 30 tuổi đời, bây giờ nửa đời về sau nó mới tu đó. Nên chị nói em, một mạng người không phải trả một kiếp, nó luân hồi qua rất nhiều và nó dây dưa dây mơ rễ má rất là kinh khủng. Nên bây giờ có cơ hội tu học, chúng ta hãy chọn qua những, thí dụ cái khả năng của em á, nó ngoài sức tưởng tượng, nó ngoài sức tưởng tượng thì em hãy làm những chuyện nó lớn cho chị. Còn cái khả năng em á, em yếu hèn hoặc em chích nhát á, em làm được cái chuyện cái chút xíu vậy nè thì em làm chuyện chút xíu. Còn nếu những người tu học và có phước báo hội tụ á, y như nãy chị nói, em có sự mà trời phú cho em có một cái thiên phú, mà em có trí tuệ và có một cái tài năng thì không có cái gì có thể bào mòn, thì em hãy làm chuyện lớn cho chị, em có làm chuyện nhỏ nha. Em làm chuyện lớn, ví dụ như giờ người ta đọc kinh, người ta giữ giới thôi, là đọc kinh giữ giới là tự tu cho em rồi đó, nhưng bắt đầu làm đọc kinh giữ giới xong bắt đầu là tự nhiên cái em giàu,
hoặc là em giàu sẵn đi, thì bắt đầu em mới là một tháng là em dư, chị thí dụ thôi nha, một tháng em dư 10 triệu, em ăn uống chi xài hết gia đình dư 10 triệu, nhưng mà em không có là đi làm từ thiện, chị thí dụ vậy, nhưng ở trong xóm em người nghèo nhiều đó, em không dám bỏ hết ra 10 triệu, nhưng em bỏ ra 500 hoặc triệu cho chị, em làm từ thiện đi, cái đó là có trong phạm vi khả năng của em. Nhưng nếu em làm được việc lớn nữa thì càng tốt, chứ không phải là thôi tôi đọc kinh giữ giới nha, thí dụ đang giàu có của chất đầy kho đó, thiên tai lũ lụt thảm họa dịch bệnh gì tới, bà con khổ, tao nói đói hả, lăn lóc luôn, mà em thôi để dành, sợ lắm. Mà chị nói em và con nói luôn cô chú, một khi á cô chú hãy nhớ, Yến không muốn cô chú sống chậm sống lùi, Yến vẫn muốn cô chú sống tiến và sống theo cái xã hội phồn vinh và đang phát triển hiện giờ. Nhưng Yến nói khi chúng ta hay tích lũy tài sản và tích lũy những cái vật này vật kia nhiều á, chúng ta sẽ là bị tâm tham rất lớn. Và khi chúng ta tập cái sự cho đi, Yến nói cho đi nó có giới hạn của từng cá nhân, con người và gia đình, chứ Yến không nói là bán nhà cúng dường nha. Cho đi theo cái giới hạn và cái khả năng, cái tư duy và cái phước báo của mình, thì cô chú sẽ là không có chấp vô tài sản. Mà không chấp vô tài sản là cô chú sẽ bình an. Cái bình an này nó rất là khó tìm trong một đời người tu học, vì có người họ tu hoài không có bình an. Tu mà thấy người kia nổi hơn mình nó giải tê tê tu mà thấy ai cũng lên đó là chia sẻ tung hô người đó hết trời, giải tê tê cái đó là chúng ta đang bị là chấp về hình tướng, chấp về tài sản, chấp về danh dự, chấp rất nhiều thứ nha. Nên Yến nói cô chú á, chị cũng rất mừng là em hiểu được là tu học phải hành pháp. Nhưng mà ý chị nói, nếu em là thanh niên á, sức dài da rộng thì em làm việc lớn nữa cho chị không muốn tụi em á là đi càng ngày đi lùi lại. Vì khi tu học ai cũng sẽ, khi chúng ta tu học lâu á cô chú, vài năm trở lên mà cô chú giữ giới như góc độ con đưa ra hôm nay đó, thì cô chú nói là cô chú sẽ mạnh mẽ và sẽ từ bi và sẽ biết thương mọi người mọi vật. Cô chú có tin Yến đây nha, ai cũng làm được điều đó hết nha. Rồi chị đọc chú Đại Bi suốt đời có giảng sanh hay không chị? Chị đọc chú Đại Bi mà chị có giữ giới hay không có được. Cái giảng sanh là nó nằm ở trong cái cách giữ giới và hành pháp đó chị, giúp người á giữ giới, đọc kinh giữ giới là chị tu cho chị. Còn mà về thế giới Tây Phương Cực Lạc, về thế giới cõi trời, cõi thánh, cõi tiên là chị phải có giúp đời và làm những chuyện lớn, giúp đỡ nhiều người và giúp đời nha, giúp đạo rồi đó. Đọc bài kinh nào á cô chú hổng mấy like đầu của Yến của năm trước cũng vậy, cứ hỏi Yến hoài. Chị ơi, người ta nói đọc kinh giảng sanh thì mới giảng sanh đọc kinh, đọc chú Đại Bi không giảng sanh gì tùm lum tùm la còn có người thì lên nói bài kinh chú Đại Bi là thằng chú của thằng gì ô tùm lum tùm la hết, cười xỉu luôn. Người ta niệm Phật thôi, người ta giữ giới, người ta vẫn giảng sanh, người ta vẫn về Tây Phương Cực Lạc, nhưng mà do nghiệp người ta ít và người ta có hành pháp nha. Cơ bản đọc kinh tu học, bài kinh nào có đọc kinh giữ giới giúp đời hành pháp, cô chú đều giảng sanh Tây Phương Cực Lạc hết, nhớ là như vậy. Nhưng riêng bài chú Đại Bi thì phù hợp cho chúng ta cư sĩ đời này, nghiệp quá nhiều nhưng tu lại ít và không có thời gian tu nha. Bây giờ tu nghe nói tu chứ cũng xa xỉ dữ lắm, chứ không phải đơn giản đâu. Vì có nhiều nơi chúng ta tập trung đông đó là tới người ta hay phân biệt giai cấp nè, hơn thua nè, tranh cạnh vân vân. Còn như con chỉ cô chú là chị ở nhà đọc kinh thôi, tự mình tu với mình thôi, không ai biết. Rảnh là đọc nha. Lúc trước em nóng nảy lắm, em đọc kinh giờ thấy nhẹ nhàng. Đúng rồi chị, tu học từ từ buông bỏ hết rồi chị. Mai mốt bắt đầu chúng ta tu học bước qua năm thứ 2, thứ 3 nữa, con chỉ theo từng bước để cô chú. Bây giờ là năm đầu rồi, chúng ta đọc khổ gì xin đó trước nha. Đây là dùng cho cấp độ đầu tiên. Bước qua năm thứ 2 là bắt đầu chúng ta không đổ thừa, nhìn lại cái lỗi sai của mình. Bước qua năm thứ 3 là Yến chị theo kiểu khác, năm thứ 4 Yến chị qua kiểu khác. Yến đi từng góc độ với cô chú, giống như ăn mì cay vậy đó, có nhiều cấp độ với cô chú. Chứ giờ mới ngày bữa ngồi xuống mà Yến đẩy tu thần thánh quá là sao cô chú tu nổi nha. Giờ đọc kinh trổ phước rồi 10 phần mà trổ nghiệp có 1-2 phần cô chú còn nản, nhắn tin khóc lóc kể lể với Yến tối nha. Rồi cảm ơn cô chú nhiều nha. Rồi Yến like bữa nay Yến like tới 10 giờ Yến xuống, mới có 9 giờ rưỡi giờ Yến đọc
đọc bình luận của chú này. Yến ơi cho chị hỏi, đêm nay chồng chị mơ thấy ảnh mất mạng, hồn rời khỏi xác, thấy mình nhưng không ôm mình, nói chuyện với mình được. Ảnh đi tìm người hỏi nguyên nhân ảnh mất được không? Mấy chị mà như Yến nằm mơ chắc mấy chị tẩu hỏa nhập ma luôn á. Tự ảnh nằm mơ thấy ảnh mất hồn ra khỏi xác mà có gì đâu mà quan trọng mà phải đi kiếm người hỏi, đi kiếm là gặp mấy đạo tặc giả rồng giả phụng, mấy tà đạo rồi nói rồi mấy mình bán nhà cúng dường, rước quỷ rước thầy gì về nhà nữa. Yến nói mấy chị á, cái giấc mơ á không phải ai cũng mơ là đúng nha. Thứ nhất, thứ hai, không phải á ai mơ cũng là chuẩn hết. Khi chúng ta tu học hoặc không có tu học, quan gia rất là nhiều. Kế nữa, khi trong những giấc mơ của chúng ta, những người có huệ căn phước báo sâu dày họ mới thấy chuẩn nha. Chứ không phải trời ơi đang sống sờ sờ nằm mơ thấy mất mạng cái đi kiếm thầy giải vậy. Người ta hay nói là mơ mộng ha, mộng mơ là cái chuyện quan tưởng quan đường, nó không có thực tế, đúng không? 100% thường chúng ta hay nói người đời với nhau như vậy. Nhưng những giấc mơ nó có thật với những người có huệ căn phước báo sâu dày là có. Còn trường hợp nữa, khi chúng ta tu học á, mà chúng ta không có giữ giới á, lực khảo ma dương rất mạnh, nó cũng khiến chúng ta, và chúng ta xài bồ ngã phép tắc phong thủy á, nó cũng khiến chúng ta ma mị thấy tùm lum tùm la hết nha. Chứ không phải mới nằm mơ trời ơi mấy chị mà như Yến chắc mấy chị tẩu hỏa nhập ma. Yến ngủ trưa thôi Yến cũng nằm mơ nữa, một ngày Yến thấy ít nhất 10 giấc mơ, nhưng mà quan gia là Yến biết hết. Còn những giấc mơ nói về điềm báo tương lai và cuộc đời của Yến thì Yến biết nghe, Yến biết hết. Giống như mấy bữa con nói cô chú là Yến nằm ngủ Yến thấy Yến trèo lên cây cao, Yến bẻ buồng cao cho người ta đó, không ai dám leo hết. Cây cao yếu xìu mà cái buồng trái nó trĩu quặt luôn, ai dưới cũng kêu bẻ hết mà ai đứng nhìn. Yến leo lên Yến bẻ xong Yến ôm nguyên buồng cao, Yến té từ ở trên té xuống, người Yến dở dụng nữa. Và xong Yến thấy là người Yến thành như cái pho tượng bể ra rồi để lên đó. Sau mà Yến thấy có cái lư hương đốt đó, cái mấy cái tượng, cái hình của Yến nó bể ra, nó ráp liền lại cái thành Yến đó, là sóng gió đến liền luôn. Sóng gió đến bà dụ mấy đứa trên mạng nó bày đàn nó nói Yến đủ thứ. Nhưng bắt đầu gần đây Yến thấy lời giấc mơ khác. Yến thấy những giấc mơ của Yến thì nó lại khác và nó có hướng mở ra rất nhiều. Là giống như là phía trước của Yến đi á, là một cái biển, nhưng mà tại vì á, phải vượt qua cái biển đó, bên kia cái biển đó có rất nhiều người đang đứng chờ Yến ở bên, và những người đó Yến chèo xuồng qua đó, Yến sẽ bỏ những người đó lên cái chiếc ghe của Yến đi, Yến chở người đó qua một cái biển khác nữa. Nhưng cái biển bên kia thì có rất nhiều là đồng lúa đẹp, cảnh vật đẹp xanh tươi mát vân vân. Yến thấy vậy là Yến biết rồi đó, là Yến sắp vượt qua kiếp nạn rồi. Nên Yến nói cô chú, có những giấc mơ Yến nằm Yến thấy 5 năm, 10 năm, 20-30 năm, những giấc mơ đó vẫn nhớ như in, đó là những điềm báo. Còn những giấc mơ lung tung tầm bậy tầm bạ tầm phào quá lát con thấy hoài. Yến cũng nằm ngủ thấy mắc hoài chứ gì, thấy mắc hoài luôn. Yến nằm ngủ Yến thấy nghiệp của Yến nhiều. Đợt trước Yến vay nợ nhiều người lắm, người ta đứng xếp hàng, Yến ở trên đỉnh núi mà người ta đứng ở dưới chặt hết nguyên một cái quyện đó luôn, ghê không. Mà Yến mà không chịu là cố gắng leo lên tới đỉnh núi nữa, mà Yến bỏ cuộc, Yến buông tay, Yến rớt xuống. Là Yến rớt xuống không phải người ta hại Yến mất, mà gió xé Yến cũng mất, thú dữ trong rừng ăn Yến cũng mất, Yến đập đầu vô đá Yến cũng mất, cái gì Yến rớt xuống Yến cũng mất, bằng mọi hình thức là Yến rớt xuống Yến sẽ mất. Tức nghĩa là trong đời quá khứ nào đó của Yến đã vay nợ tình rất nhiều người. Yến phải tu học và Yến không được thối lui, càng ngày càng phải đi lên chứ không phải thụt lùi. Như khi Yến mà thụt lùi xuống thì không phải một cái vết thương đâu, có rất nhiều vết thương, nó sẽ là cấu xé khiến Yến là thân tàn ma dại. Còn những người mà đứng ở dưới đòi nợ Yến, mình thấy đông như cả của huyện người ta đứng, đó là những quan gia tiền kiếp của Yến. Nên Yến nói cô chú á, có những giấc mơ thì nó bình thường thôi, chúng ta tu học chúng ta đừng có trọng vô giấc mơ quá ha. Rồi còn mà cô chú mà bị ma mị quá, cứ nằm thấy gì này nọ cái suy nghĩ nát lòng nát người hết. Giờ Yến nói vậy, nằm ngủ mơ thấy bậy bạ cứ đọc cho Yến 30 bài kinh giải quan gia trái chủ nghiệp chứng thai nhi con tạo ra siêu thoát, 30 bài kinh xin cho con có cuộc đời bình an, 60 biến đọc từng lễ 10 ngày chứ. Rồi cứ đọc nhẹ đi nha, các đừng có sợ gì hết, đâu phải ai thấy cũng chuẩn đâu nha. Giờ cô chú cứ sợ giấc mơ hoài. Mày nói cô chú
Quan gia khảo trong giấc mơ rất mạnh, khảo rất nhiều. Yến kể giấc mơ nữa cô chú nghe, cô chú giật mình. Yến nói sai trên phạt, nói đúng cái phước lậu chú. Cách đây chắc cỡ tuần lễ á, tự nhiên là cỡ 11 giờ mấy 12 giờ khuya, Yến chưa ngủ nha, là thiệt ở ngoài, Yến đau bụng cô chú, Yến đau kinh khủng luôn. Yến đau mà nó đau mé bên tay trái Yến, đau ổ ngô Phật, đau bên tay phải, đau bủng rủng tay chân luôn. Mà Yến nói sao mà nó đau dữ vậy trời. Thế xong cái con mới nói con đọc kinh tới cho nó 12 giờ khuya kém đi, mà Yến đọc tới 2 giờ khuya mà Yến không hết đau bụng. Càng ngày nó càng bủng rủng tay chân Yến, mà em bé nó không có đạp chòi vậy. Là em bé của Yến giờ 6 tháng rồi, nó chòi nó đạp dữ lắm nha cô chú. Cái Yến nói Yến ra Yến nói Tấn nếu mà em đọc kinh thêm nửa tiếng nữa là 2 giờ rưỡi á, mà không hết đau bụng á, thì anh chở em đi cấp cứu đi. Tại vì mình có bầu mà nó đau bụng, mà đau bủng rủng tay chân luôn á, mà không có mắc cầu mắc đi vệ sinh gì hết, mà ngồi đau hoài vậy đó. Cái riết Yến mệt rồi. Cái Tấn nghe Tấn sợ quá, cái Tấn nói vậy thôi để anh đọc kinh phụ. Là Tấn đọc phụ, cái Yến cũng giái hết trơn. Yến nói con xin 10 phương chư Phật cho con quan gia trái chủ, nghiệp chứng tiêu trừ, và những loại tà thực âm binh bùa ngã phép tắc ai theo Yến á, về chùa núi siêu thoát, và cho Yến với thai nhi khỏe mạnh. Nếu mà con bị bệnh bác sĩ á, thì con đọc cỡ tầm 15 phút nữa, 15 phút nữa thì con không hết là con đi cấp cứu. Tại mình thấy nó cũng nguy hiểm quá, mình có bầu mà đau hoài, đau bủng rủng tay chân hoài. Còn nếu mà thật sự con bị bệnh về quan gia khảo hay tâm linh gì đó thì cho con tỉnh đi. Cái Yến ngồi Yến giái làm thầm vậy là Tấn đọc phụ Yến là Yến thấy 2 giờ đúng rồi đó, 2 giờ khuya. Thì con đọc tới con nhắm chừng đâu cỡ 2 giờ 15 20 Yến bấm điện thoại lên Yến nhìn là cỡ 2 giờ 15 phút vậy. Là Yến bắt đầu Yến buồn ngủ rồi đó. Yến ngủ là Yến nghe nó bớt đau bụng. Yến ngủ đâu cỡ tầm tới gần 4 giờ sáng, là Yến ngủ nguyên một giấc ngủ dài sọc vậy đó. Tới 4 giờ sáng Yến mới thấy một giấc mơ. Yến thấy là nó thay đổi hình tướng quan gia thôi. Con nằm mơ con ngủ thấy trong giấc mơ của Yến có một người đàn ông với một người phụ nữ. Họ lấy một cái thai nhi mất rồi, họ cột vô một cái thanh gỗ, một cái thanh gỗ y như là cái hình nhơn vậy đó. Bắt đầu họ đặt cái thanh gỗ đó có ghi tên cái thai nhi đó trong đó, là cái đó giờ ta kêu là thiên linh cái của thầy đó. Cái Yến thấy cái thai nhi đó, nó nắm cái thai nhi của Yến nó lôi ra, là Yến thấy nó lôi cái bụng em bé của Yến. Thì khi Yến thấy nó nắm nó lôi ra là Yến thấy Yến đọc chú Đại Bi. Là lúc đó Yến đọc tới 2 tiếng 15 phút Yến mới ngủ mà. Là con thấy cái thai nhi đó nó thành một cái thanh gỗ, mà nó cứ lôi y như nó lôi ruột của Yến ở trong bụng lôi ra vậy. Mình thấy em bé của Yến nó cũng giải dụa dữ lắm. Cái xong Yến thấy đọc chú Đại Bi thì ở trong miệng Yến nó có cái hàng chữ màu vàng, nó chạy ra bắt đầu cột cái thai nhi lại, nó gịch lại, mà Yến thấy giằng co qua lại vậy. Bắt đầu Yến giật mình thức dậy là 4 giờ sáng đó, là Yến đi ra. Yến đi ra bắt đầu Yến rờ thử coi em bé nó còn đạp không. Yến nói không đạp là sáng đi siêu âm lại nữa. Bắt đầu Yến rờ cái nghe nó đạp. Mà trong buổi sáng đó Yến mất đi làm giấy tờ, Yến cũng không có đi siêu âm được. Cái tới ngày thứ 2 cứ nói đi mà cũng đi chưa được, là Yến mới đi hôm qua hôm kia vậy đó. Và bác sĩ nói là thai nhi của Yến bình thường. Yến sợ em bé suy dinh dưỡng, tại Yến có bầu Yến xuống 6-7 kg luôn. Bác sĩ nói thai nhi bình thường, cân nặng bình thường, không có gì hết. Cái Yến đâu dám hỏi là tại sao bữa đó Yến bị đau bụng tới 2 tiếng 15 phút vậy đó. Và Yến hỏi bác sĩ mình thai nhi mà như thế nào là bị động thai, dù Yến cũng có bầu đứa thứ 4 rồi nha, nhưng Yến vẫn hỏi. Bác sĩ nói thai nhi mà trong vòng vài tiếng đồng hồ không đạp á, thì có thể là nên đi trong ngày đó luôn, hoặc nhanh thì vài tiếng là chúng ta đi siêu âm thử. Và kế nữa chúng ta đau bụng hoặc là chúng ta ra huyết, như chúng ta bị tới cái hành kinh mà ra lệch là chúng ta bị động thai, hư thai gì đó là nên đi khám. Rồi nghe cái Yến ớn luôn, tại cái đêm đó là Yến đau tới 2 tiếng 15 phút, đau kinh khủng, đau bủng rủng tay chân. Yến lì lắm nha cô chú. Yến đi cạo mũ cao su rắn cắn Yến, bộ kẹp cắn Yến chạy nập mà Yến không đi cấp cứu. Mà cô chú biết Yến chỉ nằm đó đọc kinh chờ tới sáng là Yến mới đi vô nước biển. Yến cũng lì dữ lắm. Mà bữa cái thai đó nó đau rung giò rung tay Yến luôn. Mà Yến sợ, Yến cũng nghi quan gia khảo nên con có đi. Thì con mới nằm ngủ thấy giấc mơ đó như vậy. Nên Yến nói cô chú, những giấc mơ gì mà Yến khắc cốt ghi tâm vậy Yến biết đó là quan gia, Yến biết hết. Kế nữa, những giấc mơ nó không có thuận và nó là quan gia khảo liền biết. Nên Yến nói cô chú á, thì như cô chú biết hôm nay 3 cái drama trên trang mạng của Yến đó,
thì mấy thằng thầy bà buồn ngại phép tắc á, tụi nó cũng lên clip, tụi nó nói là tụi nó làm cho Yến hư thai, với tụi nó làm cho Yến mất mạng đồ, tụi nó thề độc rồi dữ lắm. Thì Yến nói với chú như thế này, thật chất ra người chúng ta mà không có phước báo á, thì chúng ta bị người khác á, xài thế giới tâm linh á, nó có tổn mạng chúng ta, Nay like khỏe dữ bệnh đau là có 3 thiệt. tiếng rồi. Còn trường hợp khi cô chú tu học và cô chú có phước báo á, dù ma dương quỷ dương và nhiều người hại, chúng ta vẫn bình tĩnh bình thường ha. Nên là Yến nói với chú, tu học chúng ta cũng không nên mê tín và không nên tin vào tâm linh quá. Hãy cố gắng là đọc kinh giữ giới. Còn những cái giấc mơ á, nó có điềm báo gì đó mà cô chú á, mà có huệ căn á, thì cô chú mới hiểu nó sâu sắc. Và kế nữa là không phải ai mơ cũng đúng hết nha. Rồi. Ủa, em có đụng gì trên này không? Không. Hết hả? Có bị gì? Sao tự nhiên tắt lại, tắt à? Chắc thời gian cố định nó có. Ai ngồi đây nãy giờ đâu đụng. Có gì đâu, chút nữa anh đao lại bên YouTube nè. Bên đây cũng được nè. Facebook nè. Rồi. Nên đi nói cô chú tu học mà chúng ta bị ngủ mơ thấy này thấy nọ thì cô chú đừng lo lắng nha. Chủ yếu là cô chú có đọc kinh dự giới cho chị. Còn khi chúng ta có huệ căn thì chúng ta mới hiểu được giấc mơ đó là điềm gì. Và hay thấy tào lao là nhiều, Yến thấy tào lao nhiều lắm cô chú. Còn mấy cái mà Yến thấy chuẩn luôn. Qua 10 mấy 20-30 năm Yến còn nhớ như in là mấy giấc mơ đó là điềm báo của Yến không á. Trên phở bò có những đoạn clip video coi bài Toro em vô tình nghe thấy và cũng thấy đúng với mình. Như vậy có phải mê tín không chị? Đúng không chị? Giờ em nói mấy người mà coi chỉ tay, coi bói hay coi bài Toro nó hay trùng như vậy, mà cô chú bị tin là cô chú sẽ thấy đúng là như vậy. Như nãy nói gieo duyên là trong đời người chúng ta sẽ trải qua 5 giai đoạn nghiệp chướng. Thì nếu mà coi bói, coi tướng, coi chỉ tay, coi bài Toro gì đó ha, soi căn hầu đồng mở phủ gì đó, thì thường chúng ta hay thế này. Nói thì về cái hướng tốt, mấy thầy cũng hay coi hay nói gì hướng tốt, gạt mình, nói chung chung là dính hết. Mình là người hay bị oan ức nè, hay làm ơn mắc quán nè, hay là giúp người giúp đời nè, và hay tủi thân. Cái này ai cũng có nha. Nói cái dính liền nha. Rồi nói về mặt, đây là nói về mặt xấu nha, nói về mặt tốt. Làm ăn hả? Chắc là Phương lúc này điện nói YouTube hết tiếng á. Điện nhà máy đó gì mới tắt chứ. Điện chi vậy? Đăng ra điện chi vậy? Rồi khi mà chúng ta làm ăn, chúng ta nói về hướng xấu, thầy hay nói vậy nè, chúng ta làm tiền hay vô cửa trước bước ra cửa sau, đúng không? Ai cũng dính. Chúng ta hay là khó ăn khó ngủ, đúng không? Đúng. Chúng ta vợ chồng hay cãi nhau, đúng không? Đúng. Rồi chúng ta hay bị người thân đó là không thương, đúng không? Đúng. Chúng ta làm tới đâu là bị kẻ tiểu nhân ám hại tới đó, đúng không? Đúng. Đó. Rồi mấy cái này cô chú tự cô chú coi cũng được mà, cái nào cũng dính hết nghe. Thầy bà mà coi phong thủy đón hình tướng, cái chuyện đó là bình thường, vì cái đó là dành cho những người mê tín ma mị lừa gạt bá tánh. Yến chỉ đáng sợ những người có đọc kinh, có ăn chay, có cạo đầu, có nương tựa Phật pháp, nhưng họ vẫn lên cái tuổi Tân Dậu này là cái tuổi quế nhân giúp đỡ nha. Ủa vậy trong bài kinh có tuổi Tân Dậu thì hả? Còn mấy tuổi Quý Dậu, Ất Dậu, Mậu Ngọ đồ là ngủm hết hả? Ngủm củ tỏi hết hay gì? Cái này là chúng ta đang ma mị bá tánh nha. Rồi còn có người cũng tu học luôn, trời ơi, cái gì năm nay là tam tai thái tế là giải hạn giải căn, vậy mấy bạn tu làm cái gì? Yến nói cô chú, người thầy bà nó mê tín, Yến không chấp. Yến chỉ lo và Yến chỉ buồn cho những người có hiểu Phật pháp, có tu học, có truyền đạt, có dựa vô Phật pháp nhưng vẫn là đưa ma mị vô, là cô chú chết chắc. Nghiệp mấy người này sâu dày kinh khủng luôn nha. Nên là con nói cô chú, giờ có bó giạc hả, coi đường nào cũng dính hết trơn nha. Nên mấy bạn đừng nói ôi chị ơi, bữa em lên bạn bà đó bà coi em trúng lắm, cái nào không dính nha. Vì kiếp người của chúng ta nè. Hồi nãy con nói con chú sao, thôi cái nữa chút nữa tải qua bên Facebook đi. Kiếp người chúng ta nè, sanh ra chúng ta đầu tiên á, chúng ta hay bất hạnh về hôn nhân, kế nữa thứ hai là con cái lì lợm, kế nữa là làm ăn thất bát, kế nữa là chúng ta bệnh đau, kế nữa là chúng ta
bị người thân hoặc xã hội, bạn bè hay xóm làng hoặc người thân ruồng bỏ hoặc là hãm hại. Rồi dính hết nè, 5 cái này dính hết rồi nè, thầy bói nào coi không dính đó. Rồi 5 loại nhân quả báo ứng này luân hồi chúng ta đều phải mắc vô hết, nhưng cũng 5 loại phước báo. Khi chúng ta luân hồi hoặc tu học, chúng ta trổ rồi chúng ta sẽ may mắn thắng thù hơn người khác. Đọc kinh rồi chúng ta khỏe mạnh, tật bệnh tiêu trừ. Đọc kinh rồi vợ chồng thuận thảo hạnh phúc. Đọc kinh rồi chúng ta làm ăn suôn sẻ thuận lợi. Đọc kinh rồi chúng ta con cái ngoan hiền. Đọc kinh rồi chúng ta tiêu trừ những loại quan gia, thị phi, tai tiếng, xóm làng, dòng họ bà con. Rồi dễ ạt luôn thấy không? Chứ có bùa ngải phép tắc nào giải quyết được mấy cái vấn đề này nha. Nên Yến nói cô chú, em nói như vậy là em sẽ bị thầy nó dắt mũi em dài dài. Cô chú cứ lên giờ lên top giờ giấc này băng đêm top toàn là thánh về không, toàn thầy bà bên đó không. Soi căn, soi tam tai, thấy tế, soi gì cũng soi, chỉ giò, chỉ đích, chỉ tai gì cũng coi được hết trơn, mà toàn xàm. Rồi thêm điều nữa, muốn đúng là nó sẽ cho là đúng, còn em muốn nó sai là nó sẽ cho là sai. Chị nói như vậy thôi. Từ nãy giờ chị đưa 5 cái cơ bản con người luân hồi chúng ta sẽ dính vô, và 5 cái điều phước báo chúng ta tu học nó sẽ tiêu trừ hết nha. Em muốn đi thế nào làm đi, dễ thôi chứ em đừng nói. Rồi xem này, like này chút nữa tính tải lại đăng lại bên YouTube cho cô chú coi ha. Nên cô chú nhớ là tu học không có nên là tin hết vô thầy bà, không có tin. Vậy nhắc lại cô chú nè, cô chú tu học, cô chú hãy để cuộc đời của cô chú nằm trong bàn tay của cô chú quyết định. Không để người khác quyết định, không để cho người khác quản lý, và không để cho người khác thổi phồng ma mị. Đang tu học vậy đó, cái lợi bà kia nói trời ơi bà có căng lắm, bà không phải căng tu đâu, bà bị âm ứng ba hành rồi đi lại kia giải xong bữa 2 cái khùng luôn. Thấy bậy bạ cái thầy cho bùa phép bán nhà bán đất cứ theo thầy luôn. Phải ai quản lý cô chú? Cô chú tin Phật hay cô chú tin thầy? Là cô chú giao cuộc đời cho người khác rồi đó. Rồi thí dụ vợ chồng phá thai, ngoại tình, sát sanh, cho giai ghi đề, giờ trổ nghiệp, thôi thấy người ta tu theo bà Yến, giờ mình đọc kinh khỏi nhắn tin theo bà không được, tự đọc tự trổ phước, thấy không? Đang đọc kinh trổ phước cái bà kia rủ thôi giờ mày dư 300-400 triệu rồi, thôi đưa tao cho giai cho tháng cũng kiếm mấy chục triệu rồi đó. Bạn giao cuộc đời bạn cho cái bà đó, giờ giao cuộc đời cho ác nghiệp rồi, cái đưa cho người ta giật sạch cái quay lại. Tại năm nay tam tai thấy tế, năm nay chưa tu được. Có người tu còn hỏi Yến là cái tuổi này tu được không, cái trời ơi Yến cười muốn sản, tu mà còn coi tuổi còn có tu được nữa không. Nên đến nói cô chú á, cô chú tu học, cô chú hãy để cuộc đời cô chú bỏ trong cái lương tâm, cái lý trí và cái quản lý của cô chú chị nha. Không có đưa cho thầy nào quản lý hết á. Tu học mà cứ bữa 2 trời ơi bà kia mới nói tôi mặt tôi gì âm khí ám đường gì đó, đi lại kia giải rồi khỏi tu nha. Lời đó thầy dẫn mũi mình đi như bò xỏ mũi dắt đi luôn rồi đó. Rồi xong mới vừa đọc kinh cái người ta nói đọc kinh chồng mình quýnh bài quýnh đề, con cái mình phá cầm tài sản, cái là thầy nói con mình dính bùa dông dựa. Rồi bữa con nói dông dựa, bữa lai rồi nói đó, chồng mà đem xe cộ đi cầm với lấy nhẫn đi bán, mà nghĩ sao đi lại thầy nói ma nhập, trời ơi trời. Cái đi thầy giải. Rồi mấy bạn cái đó cuộc đời mấy bạn giao cho ai? Phải mấy bạn giao khó cho thầy thôi nghe. Rồi có người đi cắt duyên nữa chứ, 2 chồng gây lộn ì xèo, quýnh lộn ì xèo quá, không lo nhường nhịn nhau, đọc kinh giữ giới thì mới buông được tâm sân si, không có quýnh lộn nhau đi thầy nói người vợ hoặc người chồng bị dính duyên âm thì đi cắt, rồi cắt mấy chục triệu, cắt xong chồng bỏ nhà đi luôn hoặc vợ đi luôn. Rồi nên Yến nói cô chú, Yến mong cô chú sau này chúng ta hãy để cuộc đời cô chú trong cái phạm vi khả năng, và chúng ta tự quyết định, chúng ta quyết đoán lên, bảo thủ lên. Quyết đoán là chúng ta mạnh mẽ lên, tự quyết định cuộc đời. Bảo thủ là chúng ta không tin vào người khác, hãy tin vào bản thân của mình. Vì đọc kinh giữ giới là tiêu trừ nghiệp rồi nha. Kinh đọc ì đó, kinh Địa Tạng, kinh Nhân Quả gì kinh nào cũng nói về cách học làm người làm đạo hết. Chê bài chú Đại Bi tiếng Dạng không, mà người đọc chú Đại Bi không có đọc qua kinh khác người ta lại hiểu nhân quả, còn người đọc kinh này kinh kia không giữ giới mà tối ngày cứ đổ thừa tuổi, tâm tai, thấy tế, xui này kia nọ không. Rồi chừng nào mấy bạn mới thành tựu đây rồi tu nhất kiếp không bằng ngộ nhất thời nha. Nên Yến khuyến khích cô chú thấy thầy bà phép tắc lướt qua hết chiến, dẹp hết chiến, đừng coi hồi mắt ông bao quan gia với 3 cái tổ thầy dẫn mũi mình vô đó nha.
với anh chị mấy cái cô kia vậy, chị đọc kinh rồi tự nhiên vô đưa năm sinh tháng đẻ của mình cho bà đó, đặng bà soi căng, soi xong về nằm mấy ngày luôn, chóng mặt ói ỉa lum. Cái nhắn tin hỏi chị ơi em đọc kinh trổ nghiệp, hỏi làm gì trổ nghiệp chị? Em đọc kinh 6 tháng. Hỏi chị lúc trước chị bị gì? Nói lúc trước em đó là bị bệnh với em vợ chồng gây lộn, em đọc kinh em hết bệnh, đọc tới 6 tháng hai chồng hết gây lộn. Hồi 2-3 bữa trước em lên tớp thấy bà đó, bà soi căng mà bà nói soi miễn phí, cái bà kia em gửi năm sinh tháng đẻ em gửi qua cho bà soi em xong từ hồi bữa tới giờ 2-3 đêm em không ngủ được, nhức đầu chóng mặt mà đêm nào cũng thấy ma quỷ. Trời ơi, tiếng nói vậy chị qua bển kiếm bả giùm miếng. Nói trời chị tu mà chị nói gì kỳ đó, em nói chị bao nhiêu lần là tu không có mê mị thầy bà phép tắc. Cái bà nói bà đó làm phước làm phước không có lấy tiền cái đó là người ta nhử mấy bạn thôi nha. Đó rồi đây cô về cô soi căng cho rồi miễn phí xong cái làm cho mấy bạn khùng khùng tửng tửng lên, cái là đưa thuốc cho giải, cho mấy bạn dính độc xong rồi đưa thuốc giải độc cho mấy bạn. Cái đó dễ ạt hà, cái đó là cái cách để người ta chạy quảng cáo nên Yến khuyến khích cô chú dẹp, không có vấn đề đó, còn theo lời khổ ráng chịu. Rồi 10 giờ cũng xuống like nha. Cảm ơn cô chú tin nhận và tinh tấn tu học nha. Anh lại chào cô chú đi anh. Giờ tại đó ngồi chờ lâu lắm ai mới đăng được. Thì kệ đi, tải đi, mai đăng cũng được. Có ai điện anh đâu mà nói là. Rồi chào cô chú đi. Rồi chúc cô chú ngủ ngon nha. Rồi khi nào nên hành pháp cứu người, khi nào nên can thiệp vào nhân quả người khác. Đọc kinh mình giữ giới và mình cuộc sống bình an hết cỡ tầm 2 năm. Khi mà có người là tu chậm hơn nghiệp nhiều. Khi nào chúng ta đọc kinh giữ giới mà cuộc sống chúng ta không còn khổ nữa là chúng ta ổn định, bắt đầu chúng ta quay qua là giúp đời giúp người nha. Vậy là được rồi đó. Và khi giúp người giúp đời là phước chúng ta bắt đầu phải lớn rộng và giữ giới cao. Giữ giới cao thì những quan gia của những người mà chúng ta giúp đỡ họ nó khảo mình có cái đạo đức đó, mình giữ giới mình mới có đạo đức đó, mình mới là cao hơn quan gia. Mai Dương không có khảo mình, còn cô chú không có giữ giới là quan gia khảo nha. Rồi cảm ơn cô chú nha, chúc cô chú ngủ ngon, tinh tấn tu học cầu gì được đó hết nha. Rồi chào chú bên YouTube nha, để chút nữa Tấn tải lời Tấn đăng, nếu mà đăng không kịp thì sáng cô chú coi lại bên YouTube nha. Chào chú hết nha. Rồi ngủ ngon hết nha cô chú. Chào cô chú bên Facebook nha, chúc cô chú ngủ ngon nha. Zalo Tuấn Yến còn không? Zalo Tuấn Yến còn mà chị, Zalo cái em nào cũng còn hết. Đây nãy giờ trả lời đó. Trả lời riết mà bắt đầu là khui chai nước mà cái nước thì không uống, Cái chai cái vỏ chai á thì bỏ vào ca, còn cái nước thì đổ vào thùng rác, ghê không? Ghê quá. Rồi chào chú hết nha. A Di Đà Phật.